書館ではお静かに。大きな音を立てないでください。ブルーは赤い。先生、何？ゆっくり食べる暇もない。海での夏合宿、せっかく水着も着たのに全然遊べなかったな。復刻、ひな委員長の夏休み、ブルアカの夏はまだ終わらない。Yo yo. Rồi, vô anh em ơi. Hello mọi người nha, hello mọi người nha. どこからか情熱の香りがするね。フレーフレー。 Hello anh em nhá. Chúc chị có một ngày vui vẻ nhá. Yeah, it's me. Chào anh em đã trở lại với kênh của Huynh Trần. Let's go. Hello ông chú. Hello ông chú, hello. Hello Yuki nhá. Hello John nha. Hôm nay nhìn tươi ác. Nghỉ một buổi ăn nhìn tươi liền em. Qua sữa sợi chi một bữa là tươi liền. Trời ơi. Đâu qua giữ sức cái sủi đâu thấy không? Ủa sủi nào đó đi. Qua giữ sức thôi. Ê, mình đi dạng như sao đó ta? Không có bít gì à? Như là do cái livestream đúng không? Đắt luôn mà. Em đang buồn lắm thầy, mới bị dù mua GTA. Hả? Là sao? Đắt dữ vậy? Chắc chắn là do livestream. Ủa? Là sao? Bị dù là sao? Bị sủi hả? Vãi! Chào mừng đến với kênh Quân Trần CC Liêm Hưng. Thằng cha nào đấy? Gì? Nào đấy tùy sông suối à? Ok. Anh nào tên Si hả? Chết rồi, anh nào tên T tên Si đúng không? Anh nào đấy tùy sông suối. Nói thế anh Ti buồn. À bị vũ hả? Phải. Chịu rồi. Mua GTA hả? GTA 5 đi. Chắc giờ mua GTA 5 chứ. Vái cả cước để bị dụ. CD bị bệnh không like. Bữa ổng có lên bài á. Hello Phi. À hello Phạm nhá. Ủa Phi chưa on anh em à. CD bị bệnh à. Anh này mày bữa gách trà cháy quá. Giờ bệnh mẹ rồi. Nghịch quật luôn mà. Hello Cường nhá. Hello Xanh nhá. Bây giờ tích kịp cho banner Sirocco không anh em? Banner Tara hả? Sirocco Tara. Kịp chứ. Giờ tích là đẹp. Giờ tích là đẹp anh em ạ. Rồi không đủ 200 luôn. Đó đủ. Vì tới đó nó tặng nhiều vé nữa anh em ạ. 4 cái tỷ tháng à. Ôi xì bó. Gần 5 lố bà. Căng nhờ. Khứa nào cũng này vậy. Sao em không mua mấy web uy tín á? Mấy device shop hay là mấy web mà kiểu hay bán code game á. Cái mua của thằng author Facebook nào đó nó scam cũng khó. Hello Đại nhá. Cái gì? Bơ Kayoko lấy Kirara. Bỏ Kayoko.
Vãi, đại rồi, có gọi là thêm gọi là rồi có waifu mới rồi. 強敵たちとの戦いを乗り越えたアリ Ừ, スたち tới như mà anh em 新た lo な gì. クエストへと出発です。今度はどんな Giờ 冒 từ 険 đây が tính でき tới る anh のか đi 3 năm rưỡi bên とっても楽しみ global ですね。 thì dư sức 丈夫ですか先生。 cái tên này thay lâu anh nè. Alice Bữa anh có thấy rồi nhưng mà nay đại mất hội viên rồi đại ơi. ブルーアーカイブ時計仕掛けの花のパ Này ワ đại ー hết の hội 変 viên rồi. 第2章友情と勇気と光のロマン Trời ơi, cho anh 10 đá à. Tích từ đầu rồi. Kịp anh đi. Nếu mà không roll gì đúng không? Chắc là kịp rồi. ブルーアーカイ Đây là series của chính xác là ngày 19 tháng 1 thì tầm đó. Ui, đi về Giáng sinh nè. Tôi 20 roll húp Nagisa rồi nhưng skip Toki chứ giờ không đủ đá cho banner rồi. みんなに幸せをお届けします Sắp tới là banner Ngọc Bang đúng không? Thì giờ anh em roll Nagisa thôi. Roll Toki thì thích thì roll cũng được. メリークリス Không マス skip. Đã sao? 特別のクリスマスにしましょうねこの音とともに希望があらんことを Á đù gần Tết luôn à. Như còn 2 tháng nữa là tới event Tết hay sao? Còn tôi roll Ngọc Bang à. Roll con mèo. Tính ra gọi Ari Free rồi đúng không? Bây giờ mình chỉ roll một là mèo thôi. Hai là em Yoshimi. Thấy event Tết này. Event Tết năm ngoái cắm trại á. Xàm thiệt. 明けましておめでとうよいしょ Cứ anh em cứ tầm tháng 1 với tháng 7 là anh đi. Cứ thế mà vả. Đang like mà thấy quân like để tắt qua xem luôn à. Không có thông báo á. Ủa? Nữa rồi, là bị gì rồi? Hôm nay có Serena gặp bằng một hội viên à. Ok Yuki nhá. Cảm ơn Yuki và 2.000 qua super chat nhá. 心を込めて作りました Sao? Sao có bật mà nó không hiện? Anh em có hiện không? Anh em có hiện thông báo không? Nếu mà anh em hiện thì chắc chắn là bên máy phi có vấn đề. 先生私もブルーアカで話題のコスチュームを身にまとうことになりました YouTube nó kiểu tào lao á バ anh ニー em ガー ơi. ルトキちゃんですイエイブルーアーカイブ白亜の予告状アリス Lâu 準備 lâu はいいですか YouTube bị tào lao. クエスト開始 Even Medo này. 怪盗からお宝を守り抜けです Even Med 今回は遊び人と一緒ですブルーアーカイブ白亜の予告状 YouTube nó gửi tới điện thoại nhưng không gửi tới laptop à. ブルーアーカイブ Thế nó mới là ấy CD bệnh ngồi coi like tôi là hợp lý. Anh này bệnh sủi sủi rồi. お帰りなさいませご主 Cả 人 điện thoại 様 cái PC không thấy rồi. Rồi xong 乗 rồi. らないよ Này chắc phải gọi là reset tại PC điện thoại. Là số mẹ YouTube tải lại. À mình lười vậy. アリス行きますお掃除タ Anh イ này mà mình ム lười thì 行け chuyện ま đói đấy. Lại mua luôn có code không mà. Khỏi cần code luôn. Tôi đốt qua thẳng qua thư. Like anh em global cần tiếc gì code này. Đất mẹ thẳng qua gọi là qua thư. Cần gì ぴょん code. 私は最高のエージェントですから Bên này cứ auto là 10 nháy 装 thôi. 着 Người là thu mấy chú à. Ủa hello anh Mạnh nhá. ブルーアーカイブ アーカイブ Này vô. Hello anh nhá. 2 cái đá. Bữa trước như nó tặng 2 cái đá đúng không? ようこそ船外橋へさて相手はドイツだ Đúng không? Bây giờ game vậy gửi thẳng mẹ qua. Bên kia mẹ nhiều lúc quên nhập cái chích tươi luôn. Quên nhập cốt là đi. Chết Momo em dai à? Ui.
À dạ. よいしょっと。 Anh này chốt kèo hôm bữa đúng không? Ôi trời ơi, cảm ơn anh Mạnh vì 50.000 qua Momo nhá. À dạ, chốt kèo luôn anh ơi. Đã. Nào gọi là anh bận biểu gì cứ nhắn em qua em làm một phát xong ok luôn anh ơi. Có gì sẵn review bắt anh luôn. Ui, mẹ đi bình thỏ rồi. 海とはいえ世界任務は怠らないぞ。 Nóng luôn à, nóng cho em. Ok anh nhé. この水着似合ってますでしょうか。 Tụi đến 4 giờ. Tính ra 4 giờ mới bắt đầu sủi luôn á. À, tụi đến 4 giờ, ok 4 giờ bắt đầu mà, lo gì? Lo gì? Sắp tới nhà hát, hình như còn mười mấy ngày á anh. Mấy ngày nữa rồi reset nhà hát. ここでいいのですか。 Chắc tầm 2 tuần á, 2 tuần reset. Game làm gì có code à? Không, tính ra nó gửi thẳng luôn code. Cứ code rồi mình cứ quên nhặt là chết luôn. Reza có skin Wii. Anh này gọi là lên luôn cái lịch gọi là ngày bao nhiêu cho đến khi Reza có skin không? Ngày 1, ngày 2, ngày mấy trăm. Like Global à? Đúng rồi, Game Chan. Like Global á. Global này có gọi là like kỷ niệm 3 năm rồi. Đừng nhắc đến Risa nữa. Tôi rồi này Risa đã tận 2 con rồi. Ngon. Đợi từ CD 2 phát luôn mà. Quá đã. Bạn nói CD lần sau nó ra Ichika một phần vui nhiều đau đớn. Ê, Ichika gọi là Brin không? Ichika hoàng tử à? Ichika hoàng tử là bú, xong quả sRGB công chúa. Ôi ơi, đồ hình công chúa anh em ạ. Đấy, cái đấy. Ý hay à, thấy có mấy ông ngồi làm gọi là Risa, waifu của mình có bao nhiêu ngày là có skin đấy. Thì họ khó nhất mà còn nhảy 3 tinh thông mà. Ngon. Ôi, melody. Tệ, cái nhạc quá miều. Tôi là gì khi tôi đủ quyết rồi để cho Resa lên con 50. Wow. Này cái thành tích đấy gọi là banner Resa này xả hết rồi. Mà sao thấy anh này nghèo đá vậy? Đủ không? Anh này chưa thấy tích đá rồi roll Resa luôn á chứ. À đây nè. Đây Resa nè. Đây banner một bang mới nhắc tới luôn rồi. Đấy. Lần này một tích giết nhưng mà vẫn chưa có Resa đúng không? Thôi chờ lợt thôi. Tôi là sao mà đây Resa. Ra rồi sư thầy đến sau rồi. À sư thầy bạch chiếu lánh địa à. bữa bạch chiếu lánh địa hết chú lực xong sốt rồi. Izumi đồ bơi. Trời ơi, này nó đang gọi là review mấy cái event cũ lại. Trời lên bon 20. Cái nó có hiệu đúng không? Ông này biết tôi số hay vậy à. Bữa thông báo là chả thấy. Anh này thông báo trên tab cộng đồng xong hỏi. Thì nào tôi chả gọi là lên tab cộng đồng tôi đọc anh em. Lòi ra cái anh này gọi là thông báo trên tab cộng đồng.
こちらを攻めてみましょう。 Cái gì có banner vợ mà không quay á, LCD tệ. Có banner Resa là phải quay á. Xin được số là tinh chuẩn à. ブルーアーカイブ Thì bây giờ sốt, nếu mà sốt mà nóng người á thì nên nghỉ ngơi. さあ起きる時間よ。 Có banner Resa nè mày. Ôi, wow, đã vậy con nợ mày ra Resa vẫn nào á. Con nợ này mạnh anh em ơi. Anh này mạnh á. CD siêu mạnh luôn. Nhưng mà khi nào ra thì mới tính đúng không? 手を尽くします。 Đã ra đâu. あら先生こちらでもお会いしましたね Chắc phải mua cái bài đăng thấy rồi. Thấy cái bài đăng trên tab á. Trên tab cộng đồng á. Thế là tôi cũng đăng ký gọi là kênh anh CD mà. Trời ơi. Trời ơi là trời. Rồi mình nghe thế mà trả được vô ít nữa. Rồi cứ trả từ từ thôi. 状態の変化および接触許可対象を感知。 Editor thì ăn bánh mì. 休眠状態を解除します。 Editor edit xong một video được 20k một cái bánh mì. アリスは長い間眠っていました。 Rồi そ nước ん là なアリス tin を起こしてくれた tin の lòng は đỏ à. ゲームをこよなく愛する仲間たちと Ủa, còn mấy phút nữa vô ta. 先生。 Vô nè anh em ơi. Vô rồi. パンパカパーン。アリスはかけがえのない仲間たちを手に入れた。連れてこられた場所はゲーム開発部。アリス CD は ăn そこ bánh mì で editor 1/2 ổ bánh mì để CD nạp lấy Resa uy tâm. 桃井や緑、ゆずたちが勧めてくれたゲームは Thôi. どれも神ゲームです。この時のゲーム開発部は活動休止の危機に立たされていましたが、 Thì ai to nhất hả? 協 To 力 nhất して cái game này レイドバトルを成功させることができました。も nhiều lắm. うメイドはゴリゴリです。 Nhưng mà nó ai to nhất rồi. Ừ. Hasumi cũng là đối thủ nặng ký à. Ok. Ok. Wow. Vẫn chưa vô à? Anako reset à? 強敵たちとの戦いを乗り越えたアリスたちは新たなクエストへと出発です。今度はどんな冒険ができるのかとっても楽しみですね。 Bậy, con nặng là 100 kg. 先生、 Con nặng 100 kg nhá. 勇者になりたいです。 Con nặng 100 kg là vua. ブルーアーカイブ時計仕掛けの Làm 花 gì の có カバーの Hasumi. 編 Hasumi tuổi. 第2章友情と勇気と光のロマン。 Ồ, volume 2 nè. Volume 2 mới anh. Bên Global. Volume 2 chapter 2. 空気を真ん投げて撃つよ。ね、 Nó sốt chứ Valo. Anh này sốt rồi mới chơi Valo á. 그럼 이제 일단은 형식이지만 Rồi, hello Arona nhá. 하겠습니다. Anestimita. 조금 왜? 절차니까 어쩔 수 없는 거예요. 갑사요. 가까이 와주세요. Ai 씨바. 자, 여기 제 손가락에 선생님의 손가락에 대고 Alona bị hàng xẻn. 네, 확인 끝냈습니다. Con quỷ này bị nhiều lúc gọi là cứ cho anh em mình gọi là chính xanh một vàng đúng không? Cay thì vái bèo. Wow, ra nhạc Ngọc Ban luôn anh em. Ghê gớm không? Chưa gì gọi là ghép nhạc Ngọc Ban vô rồi. Trời ơi mới vô chuyên mục luôn ấy.
Hello, everyone, and welcome. We have returned with another Solocast Live to celebrate the 3rd anniversary. We have our Korean hosts on the screen, but of course, speaking to you live here from the studio, it is myself, Chobra, and of course, our fellow sensei, G-Clef. How are you doing? Doing great, Chobra, and 3rd year anniversary already. So quickly, and of course with new students. Rồi có chay ơi. Enjoying the story, the prologue, Chị hai ông, and a new chapter of Volume 1. A lot of stories. Chị hai ông ở dưới rồi kệ. There's a lot mình to coi ở trên đây, mình đang coi ở dưới. 4, yes, I still got a long way to go, but with all these updates, Này có gì hot không? still on the way. And we already had so many in the recent few months, and we're about to reveal the extra roadmap that we're going to have soon. Yeah, of course, we do have a lot planned, as we always do here at GeForce Live. In fact, I think we have maybe some extra things this time around. Of course, in the past, we've always had things like the developer commentary, which I hear is going to have a different look today compared to the past GeForce Live episodes. We'll have to wait and see. Trực tiếp mà có phụ đề nó cũng gọi ấy. We will have the developers. Okay, we do have the same shirt. Yes, the we Sugar do. Rush. Cái này nó phát trực tiếp hay sao? Chứ không phát lại. Senseis who might be peeking into the future a little bit of Blue Archive. You might know what we're talking about. Sugar Rush, and we'll explain what the Sugar Rush is all about in a bit. Yeah, I mean, again, we always talk about the upcoming content, some of the previews, some specifics as well. I think we might have Yongha PD dive into a little bit more detail this time around, and then we talked about things like the developer commentary. We do have a couple things that we're preparing along with Senseis around the world, so Global thì nó có tiếng Anh là tiếng Hàn á, nên nó mới đầu tư như thế này. Chứ sRGB thì anh em họ toàn tiếng Nhật mà, đúng không? We've got some extra. We just keep adding on more people here. Just live. It might not just be a guest. From what yes, I've seen a number of people in the waiting room. In the green room, not a single person. To lắm rồi á. Multiple. And you might be a little surprised. Tai nghe and we also have cũng gọi là 3rd year we will be reviewing some records, in-game records. And last year we had some crazy senseis who were having like crazy levels of relationship levels. Yes, that was the most shocking one, I think, right? We were all like, is this even possible? I mean, it's still like 32 in terms of closeness. So I don't even know how you get to like 80 or 90. Yeah. It's almost impossible. Still kind of baffles my mind. But that's always fun. It's always interesting. We were talking about this before we went live, just looking at some of the past PVs and things like that, and being like, oh, that was already like a year ago or 2 years ago. Time really does fly, but so much is happening now. More to look forward to. Yeah, exactly. It's exactly the timing. We just hit the first episode finish, and then we're building up on top of that some new volumes kicking in after that. So this is going to be a one stream that you don't want to miss. Well, I think we are getting ready to really kick off now. Done with the table of contents. Hopefully soon enough. So, GeForce Live, as you just mentioned, all of these kind of updates, some review of the past records of senseis, some of the interactions we've had with the senseis around the world. A lot to look forward to. Phụ đề tự động dịch á. Or new events, some reruns, but oftentimes when we have the reruns, we Google dịch lỡ nó cũng gọi là cái gì đó. Add a new student available for pickup, so I think that's going to be very expected. Coming out from today's GeForce Live. Yeah, and then I mean, surely, obviously, as always, the most important part, the surprises from Yongha PD. Yes. We don't need to skirt around. I didn't say it was the most important part, but a very important part. I mean, surely. Again, I'm not the one who's guaranteeing. Tiếng Anh thì you can only imagine. Cũng có thể dịch được. Yongha PD is generally a man of pattern, I would like to say. So, sometimes. A couple thousands would be nice. Really pushing our luck here, are we? Please. Mày chắc đang gọi là tám nhảm thôi, giống đợt gọi là GB mới vào tám nhảm. All the students over there. Just a couple of months ago, and I'm still. Remember, I told you that I was down to 2 digits. Yep. Of prior oxines. I'm still pretty low. still hovering around there. Never quite recovered. Because a lot of new students were
quite special, and I really just had to grab a little extra pyroxene, and I had to swipe little credit cards here and there. All good to go. Got all the pickups done. Oh, well, are you happy with the students you have? Of course. Okay, there you go. That's what makes me happy all the time. Not maybe Thật ra tôi not nghĩ tiếng Anh maximum, but cũng ok. You could always tiếng get Hàn. the full. if I just full one tap squad. and if the list of students come out all the time with the 3 stars, Trong then 2 thứ tiếng trải nghiệm happiness guaranteed. But still the same amount of kiểu là đây happiness. trực tiếp bên Hàn xong rồi and mấy again, ông tiếng Anh as qua we, dịch đi. you know, some of you we mentioned you might know, but we have some special T-shirts on today, going a little bit more in theme and universe here. Hello, Hồng with My nhá. Kivoto, so that's some extra content to Hồng look My. forward to. Obviously, usually coming with new students, so look forward to that, especially because we are going to have people like Young PD and other devs talk about it in detail. Well, the Korean MCs continue to kind of explain what else might be happening on the stream as They're well. talking about the events that we just mentioned, the volume of events and the roadmap heading forward in just next month and a half-ish into December. Quite a big volume. Some stories coming back into game as a mini story, and also an official original story coming back into the storyline, so you can check it. Even if you're you sensei who might have missed the old event story, then you can't check it out anymore. But some of those event stories are coming back into the game, so you can always go back when you have time and check it out again. So those are going to be added later. Yeah, and I think we are going to get right into the thick of things. So, as always, we hope everyone watching at home, you'll join us to kick off this 3rd year anniversary of the Kivoto's live broadcast. So, on the count of 3. Live! Rồi, 7 giờ xạ mà anh em. Lo gì? And no mystery here. Yonga PD already on stage, just chilling. Hey, he's part of the stage now. We used to try to keep him shrouded in mystery, but he's not a guest. He's a part of the host now. Yeah, he leads the show. Yeah, he's pretty accustomed to everything. I remember, the early Kivoto's lives, we used to have him kind of come in and be like, "Oh, like we hope everything goes well." And today he's just like chilling, feeling comfortable. And you love to see that. I mean, obviously, just how much passion Gary puts into it, and how much he loves interacting with all of us senseis. It's always a pleasure. Yeah, of course, for the first time, this is Yonga Kim, the executive PD for Blue Archive, in charge of making a lot of important decisions, I'm pretty sure. And now, just catching up a little bit on the stage before we dive into things. We'll see. Oh no, trying to get some early information out of him, but we'll have to wait. No, we can't get ahead of things. Yeah, just asking Yopi what he's been doing. Yeah, so last time after the Kivoto's live, we actually had a little dev letter, and we told you to look forward to the next Kivoto's live. Ok, chú mong chờ một cái Kivoto's live mới đúng không? We've had to do too much, so it's tôi đã làm overpromising. Cố gắng hết sức. A little overpromising. It's been a lot of content, a lot có nhiều nội dung. Big called bosses to take down. And so để tôi dịch cho anh em. I'm pretty sure all the senseis out there have been doing exactly the same. And which means from the development side, they've been working extra hours, night and day working. Thì ra đợt nào thì nó cũng ghép 2 tiếng với nhau. Development, I'm pretty sure that was extra hours. Yeah, so we'll see how much of it Young PD is confident with sharing today, but always excited. Young PD always does find a way to deliver. But chị mày có gì mới không bác à? Thì chắc là giới thiệu về mấy event mới bên Global á. Oh, this wasn't done for the past 2 years. JB thì hashtag on Twitter events. Mốt mới có. Yeah, so you can kind of share your thoughts as you're following along Kivoto's live. So if you have hashtag 3 years Kivoto's live or hashtag Blue Archive, hashtag along with the tweet, I think. Oh, it's now X. Well, yes, X. If you just X it out, or do you still say tweet it out? I mostly say tweet it out. I just say post it on X to be safe. But yeah, you can tell us kind of what's on your mind and what you were getting excited about. Anh em không nghe được cái gọi là line này á. Trước tôi nhớ anh em vẫn có bình thường. I'll also check it out during the break time. What's your expectation during this for the stream today, or trước tôi live cũng là kênh này thôi, kênh chính chủ rồi. Before, I think the last broadcast was about 3 months ago. Yeah, not too long ago actually. Actually, yeah, this time it was a bit shorter, a little bit more crunched together. Tôi nghe tiếng Hàn nhỏ lắm luôn á. Thật ra tôi nghe tiếng Anh không mà.
But yeah, just let us know. We'll check it out. We'll have a Anh em couple có nghe được tiếng Hàn á? short commercial breaks as well in the middle, so we'll have time to catch up with all of our senseis around the world. Hashtag nothing bad. Okay, Là no sao bad ta? language. Behave. Our senseis Tôi are nghe một welcome. tiếng Anh Oh, nhưng yes. mà Of Điện Hải hôm nay nó course, to all với the I biểu. have faith. I have faith. Yeah, so that's one way. Of course, before we get into more of it, but Yonga PD just gonna await your responses. So obviously they'll be looking at some of the Korean responses as well. But if they ever bring it up, we'll share what the Korean senseis are saying with you. Oh yes, that Chứ event không will anh be em going gọi là on for ngợp. the entire stream. Ngợp chết. Well, and talking Oh, about, okay, talking nghe about được tiếng Anh nhiều hơn thôi. commentary. And he says he's kind of looking forward to the way they're changing things up with the dev commentary this time around. A little bit concerned as well, little but concerned, little extra concerned. This Concerned. time. we'll see. We'll see how they've spiced it up, because that's been a kind of Tôi vừa nghe được favorite. mấy tiếng Anh xong bữa Yeah, kia lại it's nói. always been the big content in the middle of the Có vậy show, ta? right? About sometimes 30 minutes, 45 minutes, a little extra time on 45 top of minutes. added to it. 45. I think we might have a little longer one this time. I think so. I think so. Đợt trước là I don't know 45. what to talk about. Này có thể lâu hơn. So Yonga PD, just talking about the events coming up. Nói về So sự kiện sắp before we tới. jump in, want to share the PV right away. Ok. Ok, BV anh em ơi. ブルーアーカイブ BV ngọc ben. Ai rồi. Nhớ nhờ. Mẹ từ. Hình như mà mới 6 tháng đúng không? Ừ. Ngọc ben tới chơi. 私の演奏が聞きたいの？よく見ててよね。 Thôi. 行くよ。 Úi giời ơi, anh Phi đắc thích それ lắm. じゃ始めよっか。大丈夫。いっぱい練習したから。私たちの歌を聴け。 Mà nó su đâu ta hả? Sao tôi biết nữa? 練習の Năm sau nhá. Sư năm sau chắc luôn. やってよかった。いい感じ。 Mà thích anh. Nếu mà review đúng rồi, thêm một banner Natsu nữa. Hợp lý. Oh wow! Yeah, In there it is. 4 days! Just 4 days. 4 days away from the band update. Yeah, don't have to wait 4 long. ngày thôi anh em ơi. Now, 4 ngày nữa those chúng ta who có banner. Didn't quite peer into the future. You know why we're wearing our Sugar Rush T-shirts as well. But to celebrate the band come in. To get that rock spirit energy, you need some sugar power. There you go. I always felt Sugar that power. way. And Năng with lượng ngọt. me aging a little more, I need like extra sugar power now, not just the caffeine. So that's why we had the sugar rush, The Sugar Rush. right in the middle here. Yeah, get the Sugar Rush. And Yonga PD talking about, of Ah, course, như this đợt is Even going to Thỏ be đúng the I've Alive Chắc chắn. story Đây rồi, coming lịch out. trình đây anh em ơi. And Lịch how trình bên Global is nha. a band coming together? I mean, it's Ngày kind of 22, out of left tức là field thứ ba tuần sau Yeah, đúng so không? after school, Là ra Sweet banner Spot event trying mới. out for the band. Lại banner Ngọc Bang So, đúng không? With the Trinity General School hosting a cultural festival, the Tea Party promises to reward the winner with a legendary dessert called Frederica Selmra. So naturally, you can't pass up a dessert as a sweets. Yeah, So okay. if you do want to go to the festival, go out, try it for the band, and go for the big prize. Gotcha. Now it makes sense, right? Mấy So này có there's Guitar Rock something giới on thiệu the hết rồi. line here. Very, very well aligned with the after Lại là school anh sweets Guitar band. Rock. And so that's why we, of course, have the Sugar Rush. That's why t-shirt it's to called the celebrate. Sugar Rush. Oh, okay, well, it's all coming together. Makes sense, you know. Sweets, Sugar Rush, Chơi này chỉ vui gì prizes, về and ngon. dessert. Love to see it. And now Yonga PD just going to take some time to introduce the students we just saw. We saw 3 students participating in the band right there in the PV, but we'll take a closer look at the details. Nhưng ba đợt này có đá có chứ. Band Có. Kazusa, Chắc là có rồi anh Yoshimi, em. and also Airi. Thấy được nào cũng Starting có. first À đây rồi, with, Ari band 1 sao. Airi. Ừ. Will be available with the event. Anh Phạm mà nói sĩ rất là thích. Recruited as a frontline dealer with a special armor and explosive Phạm. attack type. So it's pretty unique. And I think all 3 of them are actually dealers. Ok, Here's Ari. all the details on Cái gì đấy? Ari bay gì 3 sao đấy. with Irie. And of course, John Yonga PD ơi. also explained as we Ai saw đây in tôi? the PV, Tôi không biết em he's này. managing, the keyboard, right? Cái gì He'll đấy? be responsible for the keyboard, the keys here on the band. Ari mang ba mang 3 sao. You have the Sugar Rush. Sugar Rush is to be the key. The of the hell? band, not just the band
band name. Chôn, It chôn. seems like that's almost like a buff that you can keep. Địt vơ. This is the explosive effectiveness and also the basic skill, chocolate mid Đây skill. chắc chắn Ooh, là that's chôn pretty anh cool. em. Deals percentage of attack as damage to one Ấy enemy. smart, Iri ai? Okay. Tôi chỉ biết Iori chứ làm Yeah, Iri so là ai instead vậy? of having like a second Wow, like cười a quá. time cooldown, it's actually the time of attacks Điệp that you hơn bản actually gốc. do. This is really cool. So it can be slowed if you get CC. Right. Xạ chính tả And giống also, giống one thing to note is in the tổng sub-skills trưởng is if tổng the trưởng user mèo đen currently rồi. owns a sugar rush, so it kind of goes Vậy lại in sai chính tả. time with the sugar rush buff. Quả So quả they ba wanna sao mới make ghê sure chứ. that that's all timed together to be able to use the sub-skill as well. Iri 3 sao Yeah, mang. so like keeping that viên. sugar rush is very Thì anh em cắt important. đâu đó lại buồn cười á. Okay, all right. Đêm Well, now nào let's gọi look là at rảnh rảnh mình cắt lại đâu maybe đó. some of the other students. Wow, Maybe hài chứ. Yoshimi coming out first. Ok, tiếp theo là Yoshimi. Yes, middle position Iri là ai the vậy? same explosive attack type and also special armor. Mà chắc mới anh em ơi, Iri 3 sao chứ bị gọi là có bên global á, độc quyền luôn. Pink guitar that matches GB nếu có anh em. perfectly. So Độc quyền mà. the skill set. And same here. Chồn. And grant 5 sugar rushes. Oh, so up if to anh five em global total. bú. stack it. So, okay, so Yes. sugar rushes, you can stack them. And also, Young PD just quickly mentioning that with the EXO as well. Oh, it's a you 5 can- stack, but it's a Rồi 10 Yoshimi cost. ban. Oh. Tự nhiên mày sai đấy chứ. You need to have the full bar. Ok, for- 3 Oh, sao wow. đèn đỏ. Okay. Well, that's pretty intense. Yeah, but also just the animations Vai as trò well. With the dealer. guitar, you can expect obviously like Tấn the công. performance Oh. coming Đèn through. So đỏ, that's ok. another aspect, Giáp right? là Not xanh. just the numbers, but obviously the actual band performance as well. It's a 10 cost. Đã Very hài expensive, quá, chưa gì but đó it gọi. gives sugar rushes to not just for yourself, Cười but đâu mua. to the allies also. So it's going to be very Tí crucial. Kazusa mất chữ Use K không mà what team, I think will be the key. Kazusa ha, so Kazusa này So it's a lot of like, high investment, but obviously high reward. Yeah, I as think there's well. some risk, but very Kazusa mà tên rewarding. của một yên tóc trắng này. Of course, the reason why it's a 10 cost, you need to have the full bar for her. And rock and roll. Nên lấy increase biến attacks, Yoshimi hay skill, Kazusa? every third Chắc là lấy activation Kazusa of đi. basic skill deals an additional proportional attack damage. Kazusa đa dụng I hơn believe là that is Yoshimi. also related- Yoshimi thì chỉ somewhat cần cầm đánh boss thôi, đánh boss enhanced mới damage thôi. from the sugar rush. Cốt tận 10 mà anh em. Yeah, okay. And Nhưng mà of cốt course, 10 đó the bút ngon hơn sub-skill cái xe can go tăng all 10 the cốt way nào đó. up to an increase of 119% Mà nói chung là đánh increase boss as ok, well if đánh, you boss are able mới. to get all three. So that's a lot of high numbers that you should be able to start to kind of Nếu stack mà up đa together. dụng thì Yeah, I think Kazusa. that's important to have the team matching with her because 10 cost is actually a lot. Well, For yeah. the other students, I think you have to go for a very low cost, like 2, 3 along with it. Chết mày ơi, going. vợ ai đấy, vợ So ai. there's going to be a little bit of math involved there if you want to really maximize Yeah, Ủa, ảo Đức ơi. Yoshimi. And there's Kazusa. Oh, yes. Vợ, She's finally vợ back. thầy Phi mà. And Lại một the ông back ảo position rồi. dealer with explosive Ê ơi, attack type Kazusa rồi. and Mystic armor defense type. And Kazusa bên. each student actually has a defensive position front, middle, and back. Yeah, yeah. And that's Ảo really rồi, cool. ảo rồi. And oh yes, Chắc nhắn thầy thành historic first Anh ấy. attack, increase attack speed with all allies within the circular Thầy area. bị cay Okay. Not just the attack damage, we had a lot of circular area attack buff, but this is the attack speed. Nó tôi okay. đánh chắc sẽ lấy một ban. Yeah, Ban thì chủ yếu là mấy ông lấy đánh boss mới kind thôi. of makes sense, right? Within tôi đã the nói. band, because some of the other basic Đánh boss skills mới chắc that chắn ngon hơn những em khác. So the attack speed comes Nhớ, in. There's a cầm little một bit ban of đánh boss mới energy chuẩn bị there. như là có giáp đỏ rồi or nè. the sub skills. Furia set như bên global sắp ra giáp I đỏ. mean, you know how a band works. You can't just take one piece out of the band and have the Cầm tìm performance. này đánh nhức nách separately. luôn. Yeah, you have to have the full band. Yeah, you hit the perfect mark there, Chopra. As again, Để tôi give lóng it Sugar rồi. Rush, 40 Thì thằng seconds, Vi up gọi to là 2 stacks total. có lòng tự So, trọng ấy chứ. if you have Mẹ. multiple band members in the party, I think you can time it. If you time Tôi it well, đọc you xong should be tôi able cũng to have không muốn đọc cái some từ đó. stacks at least for the entire duration. Okay. I think that's the key. Yeah, and also Hôm qua mới just cầm one Yoshimi extra bang thing bắn to note Summoner here con for mèo giáp đỏ. Kazusa is during the skill animations, Đã vậy? Kazusa kind of looking a little lost when the spotlight comes on her. So there's some fun aspects as well. So Yoshimi has like a nice guitar performance. Ôi, chill anh em and ơi. Kazusa Chắc a chắn little lộ thôi, flustered with chắc the chắn lộ. spotlight there. I would love to take a look at it, and certainly a student that you would love to enter.
And I think all the band members Đấy, are worth thì- the recruiting Ăn lộn đúng because không? they have the synergy. Yeah, You're yeah. missing- Đây. if you're missing one, I think you just get a lot less stacked together, right? Yeah, I mean, listen, if you're going to start a band, you got to get the full band together. You can't be like, well, I like this band and I'm just going to take the keys. You know, you got to get the vocals, you got to get the guitar, you got to have the whole crew. Tôi bảo là vẫn Yeah, dùng được. now they're going ahead. Không ngon nhưng mà vẫn And dùng October được. 22nd, is there Trong any một vài other trường hợp. update? Okay. There's also Vì, ý của em là bút tóc tóc đất. Carnival Growth mini game. Oh. This is also available on the À, cái website, mini game. guys. So if Mini you game mới. missed any of these, Cái mini game mà mình đi training mấy em it's á. also available on the roadmap section on the website. So please check it out. Okay. And also, this is what I'm looking for the most: the web rhythm game. I've seen rhythm games like on PC, on mobile, but Mang ca it's a su về web sưu rhythm tầm. game. Oh. Living on Sweets. I love rhythm. I love that this is all very music themed because I'm very big into music stuff. So this is Cùng là 10 awesome. cốt. Okay. Chỉ thằng một bạn kia All right, guitar. now going through the rest of the list, I think we'll get a Kỳ quick vô tốt, peek at the World web Be rhythm Live. game Okay. a little bit later, but going through the rest of it as well. Yeah, and then we have the Total Assault, HOD, Urban Warfare from October 29th to November 4th. We have the Final Restriction, the Fury Upset. I hope you guys have been having an okay time about. From Fury Upset, it's something new. I think senseis, a lot of senseis were Anh đi nào sim confused. thì lấy, Why còn do we không have so many thì students all of sợ a sudden? kiếp. Trời And ơi, tới đợt you đó charge up roll the cost chắc so tôi nghĩ anh fast. em cũng roll Maybe thôi. this is the place where you use that 10 cost. Ngứa cái tay cũng gọi là bóc bóc so rồi. fast. Hint, hint. And also some new Vậy để đánh furniture. mỗi Fury nên lấy Trinity bí nào? Classroom, cafe Tôi lấy cả furniture will hai. be added. Vì hai em đều ngon. Three-year Đánh anniversary Fury hai em đều ngon celebration hết. login event from November 3rd. Nhưng mà có hai em đánh Fury luôn. And Bắt đi. also, the pre-registration is still, Bao mạnh luôn. actually still available. Right. Okay. I think we still have at least 2 more days depending on the time zone where you live. So make sure to do the pre-registration because that's, I think, at least 1,000 Nhà Fury pirates. đèn tím này. Yeah, Em and chỉ then ra of tới course thời. remember that the login Có được, event hình như có được starts đèn- có on đèn tím November không? 3rd as well. So while we start Có to Fury get đèn the tím. update on the 22nd, you know, there's everything to tide you over until then, and then Lát right qua when thì you're roll- like, roll okay, Fury I've kind nè. of seen some of the new content. You're like, Có okay, ạc but I mà, gotta get có the ạc login rồi. rewards as well to make sure that maybe you can form the entire band of Sugar Rush. Yeah, So. but if you log in every single mà day nếu mà để without ưu tiên missing a ai nhất thì single chắc là day, Kazusa just đi, like me, Kazusa. all the senseis out there, no Trong hai em mà nếu mà You lấy should để be đánh having Fury, everything into your mailbox directly. Just make sure Yusimi có thể gọi là bắt you cúp được. just don't go over 999 energy, and that's what you need sometimes. Oh, extra. Miệng mồm mồi. And Roadmap. I mean, there's just so much. I mean, you can already see on the little stickers on the left À đây that nè. there are going to Kirara be nè. quite a few planned out, but the next one is going to be on the 5th. Sắp of tới cũng November. bên này cũng chuẩn bị ra Kirara. Yes. We'll have the unconcealed heart immortalized, and will be officially added in the upcoming Nhiều. updates for those senseis Tầm who tầm might đó. have missed Như là qua the event Mết, story. I think Mết about half a Momoi year với lại ago. Mết Midori sao? You can still now go back in game and check it out. Check out the event. I think it was a really fun event story. You should always check it out. Cho thêm một And đèn tiếp also vái we game. have the Go Home Club mini story added in game as well. Yeah. And then the joint firing drill Tôi starting thấy bây right giờ on the 5th Hanako with that với lại update. Kikiyo là as đủ well. phá game rồi. And now Nói về đạn tiếp thì hai cũng mạnh. I think Young PD just mentioned Kirara Yeah. will be added. Snuck it right in there, yeah. Yeah, we've seen her from lots of different stories and also some Biết loading đâu một tiếng screen. đầu tiên không ai It will sai. be available along with the updates. Okay. Ê, So just a Shiba, little bit nói of a lên sneak buồn it luôn. in there, but Ấy, talking about a little bit of how Kirara is going to work. Yeah, Kirara. tôi không chọn tôi chả lấy Kirara ai. is a middle position dealer with a sonic attack type. We Skip don't rồi. get Anh a này lot lấy more Ako đúng sonic không? attack type these days. And Tôi I biết think hết. she's the first one with the sonic attack Này type. là with the Ako light rồi, armor. Akao rồi. I think she's the first one. Okay. All right. And then you can take a little bit of a closer look at some of the animations as well, but just kind of talking about the exact numbers on how much Kirara chứ ai. the buffs are going to work out here for Kirara. Yeah, her normal, her EX is going to change the normal attack Kirara into có quả gọi là a cắt much móng more chân. damage dealing attack, and also you reload instantly. And the EX, when you use to activate the Còn skill, mỗi you 5k can đứa enjoy skip nhìn tiếc nuối Kirara bên bên này. watching, having some daily moment on the socials. So I Được think anh it's em going to be roll really chắc cũng cute roll EX Nagisa animation. Toki á. All right. I'm kind of curious on how that's going to work out here. But okay. Oh, we got a special question here from MC Reina.
Học sinh y cũng đẩy tiếu về tế So phế if vật. they're official Nói events thế coming cho back, nó there buồn should be some cái. reruns happening. Nói thế cho nó buồn. Oh, Dragon and Tortoise. Okay. Nhưng mà sự thật là như vậy đúng không? On the 12th of November. Tại sao vậy? Tại sao vậy? Nó xấu. And also Sao mình members làm cái from vật nó Shanghai phun phiền vậy? There are a lot of members and Làm design nhân vật this thì one I đẹp think thật is nhưng just a mà rerun bộ kit thì như cái bèo with ấy. no extra. Well, so far, yeah, he hasn't mentioned anything, hasn't snuck in. Không, nhưng mà tôi nghĩ là về any sau thì surprises in Ichika there, vẫn but mạnh mà. again, this is for, especially for any of the senseis that might have missed it. Tùy mỗi người Hard, xài đúng follow không? along and Nào catch up. up a little bit. Yeah, this Mà is ốc where full các you, kiểu. if you have Ai missed thấy the ngon. Rumi or Mina, and maybe even Shun, I think should be available. You can go back and make sure to grab. Sự thật như vậy Shun, of luôn. course, the backline dealer, very strong solo target. And you can always go back. Shun, one of the first, one of the very old Từ classic tỷ anh em xài students. thôi. Right. Yeah, so this way you don't have to feel một kind tí of sưu tầm. left out when maybe some of the other senseis are talking Nào about thấy some of chán these chán past, lấy ra đánh bot. events and stories. So you'll be able to kind of look back. Oh, Try to catch and up. not to leave her behind. Kokona will also be available from Shanghai Jing Nên là sao không Academy. chịu So cút there tôi will đèn be tiếp. 4 pickup. Chắc gì bữa không có Okay. à. So there's a lot of students to pick up Yeah. right there. So obviously, if you are Qua tháng kind lên of chiều excited luôn for nhiều à. that returning, then you Qua want to make tuần sure chứ. you note that date as well. So Tuần that's sau có a rồi. week right after the November 5th on November Qua 12th. tháng rồi. That's going to be that. Qua update. tháng hết And mẹ. now, is there any other news about maybe some new pickups on top of the returning events? Oh, this is the exciting part. Oh, this is Oh. Alabaster calling card from last year. Yeah, this was at the À không, nếu second mà year banner anniversary, thì if I'm tôi not nghĩ cũng chưa mistaken. hết Yeah, nhờ. Nếu mà qua tháng 11 thì vẫn chưa hết banner ngọt luôn. Yeah, Mà tới đó ai luôn nữa. Yuju and also Bunny yes. with the Bunny Toki. Okay. Hello Pacific nhá. Oh, and now Lại vui chưa? finally Ê we're ơi. getting Midori and Momoe made Yeah. version. Môi That's môi what Yomapi mét với lại just Midori said. mét. So this is a response to kind of new pickups on top of the returning Of course. stories and events. They were available in the story a year ago. I was wondering why they weren't up first. Tháng Because they're nữa là tới supposed to be banner out X first. They're Silicon. early on to episode 2, Banner right? Summer I đúng mean, không? volume 2. Như có. So Có. there she is. Có gì rình nha. Ooh, she's Rồi Sonic mình làm too. cái ảnh mà Wow, mờ okay. thế. The Sonic light armor. All right. Mình có thể làm cái ảnh nó Back rõ hơn position xíu. dealer. So far, all dealers coming out from Yeah, that's especially true, for the yep. new Okay. students Yep. it coming has out been today. Sở trai all cơ. The dealers. band members also Đánh the tím. Midori. And a little bit of a simpler skill Dạ anh use, so up. it's not going to be too crazy. Giờ anh có hay But không? a single target buff, it sounds like, as he's No, single explaining. target damage up to 17. Oh, okay. Right. 1700? Wait, am I? Có gì mới Did I không anh hear em that à? right? That's Vẫn chưa có gì mới. That's like one of the highest damage single target. Mà anh em đổi for gì Sonic mới ở at một least, live I think. global. Yeah, he That's just said, yeah, crazy. it's gonna be a lot. À có Yeah, it's a five cost, but still, đi anh em ạ. 1700 is actually very, Iri ba very sao? high. Okay. That's So without the buffs. Có em Despite Iri from ba the sao EX. ấy. and he explained Nhân that vật there's mới going anh to em be, ơi. a couple other ways to synergize with Bên that as well. bản So, chibi không có. a lot of big numbers that maybe you can look forward Có to. Iri ba Think sao about nha. exactly what content that she would be put in, but Tí- I'm tí- sure tí as cho she anh em comes xem. out, there will be future content where she will be like top tier, Việt Right. Nam Midori à. required, Ừ, basically. Momoy And đèn here's tím Momoy. ngon Yeah, hơn. Momoy went out as a Không, thực ra thì dealer again. hai đứa là đèn Another tím nhưng Sonic mà Momoy ngon and hơn. light armor, so kind of Oh. going in tandem there with Midori. Okay. Anh So em chắc we là had a sự kiện lot nha. of Sonic Bên and global Heavy. thì We had a Yeah, lot of those students bên global thì in the last half cũng a không year-ish. So I cũng think cũng nhiều quá. slightly Cũng nhiều sự moving kiện. away from the heavy into Ngọc Bang làm more đóng into sự the kiện light này. armor now. Yeah, and talking about the EX skill real quick, this time Momoy is going to be just a quick instant reload into Chỉ vì sắp damage tới mà upgrade, nữa là attack một speed tháng 4 upgrade. Like limited. it's just a big buff here for Momoy. Oh, so it basically Không ignores kể the gì hết. regular normal attack intervals up to 100 times. Ê. Oh, wow. So you have a bazooka. Not Đó just a vậy anh bazooka, em. machine gun just Cứ rồi straight thôi. up rolling in. Chắc. Hmm. Cũng lắm Okay. So lấy really một going em. all in on the attack there. Yeah, even the sub skill, it actually just Có gì vì mới thấy Isaku-san chưa replenishes chưa biết nữa, ammo chưa thấy đề consumption cập by nữa. normal attacks. So
you reduce Cái a đấy lot đề more cập cho time in the reload. giờ đang gọi là giới Okay, so thiệu mấy Momoi's event của game trước. overall skills really focusing on Ủa, hello just đi chơi never dạo stopping. nhá. Lâu rồi That's mới what gặp I'm getting. anh này luôn á. Yeah, Anh just này dưới go, cờ lê go, go. lặn lâu thế. Okay. All right. Yeah. Well, Cái anh cờ lê này Momoi, nặng we hơi know, lâu quite ấy. different. Momoi just shooting Tối thứ everywhere tư all trùng lịch around. nên Right. chả xem được And các Momoi, ca it's phát actually nào. Midori. It's actually the other way. Just single target, one Khó big lối, push khó down. lối. yeah. So Ui. kind of fulfilling different tối- roles, but. Nhưng mà All tối thứ right, tư thank chứ. you, Yong Piety, for going through all the details about some of these new students that we're going to get to meet. Because that's all. I mean, we've already just Cái covered này với what, in the idol next chưa month biết or nữa. so. Nếu mà Five nhìn qua sơ qua new background students thì that nó we get to meet là on top lễ of, hội of trường course, Trinity. learning pickups as Nên well. cái mà trong BV5 ấy nhìn là giống lễ hội trường hơn là And of course, idol. you know, I think the Korean MCs Mà cũng có thể là also idol. bring that, you know, Nhìn seeing background chưa chắc đã đón được two đâu. sisters Ơi, in the để main mốt version as well, biết very rồi. exciting. Because I think that's the big part is Nè, not sợ just like luôn the làm chúng battle ta bất skills, ngờ but mà anh em. also just how the characters continue in these different Như roles. đợt Yes, I'm như sure đợt there live will be trước lots of Mỹ love, hai anh but, đi ấy. that will complete the main Bố nào ngờ set được. from Alab as the calling card. And not just that, we also have the later November, we have the total assault. Ah, okay, You yeah. mentioned the cat. Yep. Cái này đang mê chơi A9 có ai chơi không? Có. Trời ơi, trong này có mấy the reaction. còn sư tổ A9 so không? Ghost is coming back indoor. Dick Nielsen nè, it's anh indoor Kỳ this nè. time. Ôi ôi, toàn dân tổ A9 không? November to into December, Mày I toàn believe. Dokuta. Yeah, it sounds like Mày đợt yeah, Dokuta looking mày at gửi our tôi sheet here, Acron right at the end nhiều of quá. November. So November 26th. He-Man So, nữa nè, okay, He-Man well cũng that's chơi, something that Jack you'll cũng have to think chơi. ahead for. Yeah, goes. Chắc bữa mới mua ẩm always cũ á, find the phải right đây. target. So I Tính still ra get trong confused trong sometimes viewer if I kênh get tôi unlucky. nhiều ông chơi A9. I pretend like I get unlucky. It's not the skills, it's the luck. So you know you got But to it convince happens a yourself. lot for some reason, right? Somehow it's consistent, but it is Làm quả luck đĩa ông surely. chú phạt hâm mộ thì hút bạc. That's how I confuse. Ôi ông chú bây giờ nhiều rồi. Okay, Ông chắc so there's a lot. QUAN làm There's em a khác lot rồi. we've just covered already, right? In terms of the upcoming events, starting Thì ông right. chú có tận mấy next banner. week, or just 4 days, right? Starting from the 22nd. Mấy gọi là mấy and then, skin luôn like, rồi. all the way Hai through. skin gọi là So kỷ this is a niệm mà. lot. So hopefully we can take a quick like summary. Để xã hội here, luôn 'cause ấy I think chứ. We've kind of yes. just rattled this up. Yong Giờ PD còn just like skin nữa thì rattled mũ off đấy. all these numbers So and all many these numbers. names and all these students. All the skills, the normal attacks, and the sub skills, and everything in detail. So let's see. He's, Ông này chơi ấu dâm Yong liền. says he has something prepared. Just Ôi, quick one. Đây look. rồi. Also, There we we have a go. pickup screen. Beat up. Okay. Love it. This is going Banner. to be the big focus for a lot of people, of course. Đấy, So hồi the nãy có 22nd in just 4 days. Ủa Iri đâu? Sugar Rush Band, Yoshimi. Tôi nãy thấy Kamsa, Iri 3 band sao version. mà. And you can see their Sao lại types. qua Iri rồi? Akko, if you don't have her, Yep. Chả tổ Iri đây. Iri 3 sao đâu. Not just go for the band members. Akko is a must if you go forward. Yep. And- And then Cloud. November 5th. Rồi. Talked Banner tiếp about, theo là the Kirara return luôn à? as well. Ồ. And then Yeah, Kirara, the new one Banner coming out there. banner tiếp theo là Yes, you missed ngữ là any of chung those heroes. và cuối cùng là Yeah, and then of course November 19th Mid. is when we are going to see Momo and Midori joining Ừ, in. Iri trong and Discord new anh em. pickups Đi nào muốn along xem. with, Để the tôi main vô and Discord. Bunny Tuki versions. Yeah. Có anh em Also, cấp lại rồi. yeah, whole lot of pickups, but there's one if you Thì hai banner này in the đúng middle. đấm nhau. So if you go for the reruns, Yes, you're right. so there's Iri. also some reruns coming Ba back into sao? it, so not just Quá the tệ I luôn. think you still have some Mấy time, cái some gì? extra time to gather your pyroxenes Yeah. for the big mark. Yeah, this is going to be a big month. I know. Trừ lương mấy For a anh lot gọi of là edit senses. ảnh. So if you're either catching up or whatnot. But okay, so now we're moving Okay, on. We talked đây là about the pickups. even. You know how to plan your month ahead. You know how to plan your pyroxenes. Ủa? But the special rhythm Ê, training. even này khác với lại bên Okay. GB anh em ạ. Oh, so it doesn't start Ê, today. bên này khác anh em ơi. No, I think it Ah, starts today. đủ. Until- Yeah. Okay. Yeah, I think as soon as we're done Có with thêm the event Kivotos mới nữa. Live, you can go check it out Even yourself. gọi là game âm nhạc à. It sounds like Why our on? MCs might try their hand here. And he's actually mentioning it right now. Rahim à? PD, for those who don't know, actually has a little bit Also. of history in rhythm games. He was big in one of the big old rhythm games and kind of had some moves named after him as well. Even Vip. a bit of a Nó thêm legend even within the Vip Korean rồi, rhythm chơi game nữa. scene Vui himself phết. now. Vậy GB thì mình có mấy event helping đó. develop a- Now I'm a little worried. What if the difficulty Chán level quá is a bèo. little too high for all the songs? Yeah, Bất he's ngờ testing chưa this, nhìn trai. like, well, this is pretty This easy. is Like, easy. I can do it with my toes. I'm like, no, that is not the same for me, sensei. Một bất ngờ. well, now I kind of want to see Yonga PD try it. I want to see him try it.
trên bùa đá, nhưng mà ít It ra sounds thì like nó we vẫn có might- content nó we chơi might ấy. get a- we might get a chance. I want to try. Cái đá thì chắc chắn I là want to cũng burst tầm the door tầm open cỡ đó and go thôi. to the main stage. Ý là nó không phải là To check this out, chỉ but có it một sounds like event it's going đấy. to be MC Dongmin checking out and Nhiều lúc gì cũng hay, showcasing. tụi mình chi ra có mấy Mini event game. mới. Ê, nhưng mà cái đánh ô su thì cũng hay ấy chứ. We're gonna take a Nhà look đâu, at it. chibi làm miếu thì we're có. getting ready. Oh, that's Alright. what it was all Yeah, about. Sensei Dongmin sleeves up, ready to get on rhythm. Vô à. Do we have to Rhythm I mà, wanna chuẩn bị chơi cái see the screen. ô su anh em ạ. Yeah, Đấy. Here we go. Wow. Oh, it's Thấy không? very retro pixelized. Vãi, sao chibi đã đếm con. Ôi. There's the speed, 4x. You also want to go at least hit the 3x or 4x. This is, The score Hay chưa? seems a little high. Ừ, nghề của tôi mà. Yeah, PD. Mania nữa, mắt đi. kind of the background Wow. development of this. You know, whenever they were talking Yeah, about đúng mini chứ. games, he always wondered, like, okay, rhythm game, surely it comes Đó là at chơi some Usu point, surely Mania. it's something we can plan together. And now, including some of the tracks that they want to hear. Có So, 3 mức độ. this Easy, is normal going to với be lại it. H, phải có chỉnh Don't tốc độ, mean saying, BGM. It's my first time, but I will be honest and I will try a normal mode, not hard. Oh, he's checking it Vì out. cút Come name on, là go for the sợ. hard. Yeah, I have faith that MC Dome Ê, can nào do đánh better, ngồi but qua bên này we'll tôi chơi showcase thử it cái. for all of our senseis, Vui phết right? nhờ. It's just a good standard on the normal difficulty. DFKJ, so Vãi hồn, Keyboard. biết sale luôn mà. Wow. So you got 2 keys on each side. okay, 4x a little fast. but Sugar. not bad. Yeah, but if you're a rhythm game Nè, enthusiast, normal you đúng know Yeah, that Này 4x chắc is tầm the hai you right- gotta go sao. with the higher speed because Hai that's sao- how you hai get sao used to rưỡi. it. Yeah. So sugar seems like it's perfect, Okay. and then there's great. Wow. Ê, đứng sau mà nó còn nhảy nữa, hay luôn ấy. Yeah. Okay. Này có combo nữa là We're đẹp. still going. Can he do the full combo? Can you do the full comp, not miss a single? Really? Okay. Normal seems a little Wow. okay. I mean, I think okay. Normal seems doable. Này dễ đúng không? Này You normal want me to dễ. say, I think he's got snuck in some practice. There's Hát no thì chắc tôi way nghĩ là tầm he's 3 getting sao. full combo right now. But I'm yeah, sure he's gonna be. I'm Đi chậm he's chân got rung. tearing it he down. did get a couple. Vì hồi đó tôi greats chơi in there, cũng though. gọi là It's 9 tiếng đá mơ Yeah, cho đến lúc mình bị lòn. full sugar. Oh, he's got full stack. Không biết bấm mẹ luôn ấy. Wow. Oh yeah, and we can see we covered it up with our cameras here, but you'll see some of the characters, Yeah, right there. the students. Our characters right here. Yeah, Các coming ô su out về to cơ, cái cheer này us dễ mà. on. Cái này là There you go. You see mod one side, Mania. cheer you on. Mania as your thì, performance is so Oh, great. and then on the Cái này là do mức laptop, độ nó dễ there's a thôi. bar Chứ Mania điếu dễ đâu. letting me Nghe. know how long the song is. I think. Ah, yeah, I imagine. Có nhiều thể loại mà. Mania chuột, tay cô, Okay, nearing 400. the combo. hai hò bắt Does he bướm. get like? Oh, Ui, biết rồi. I was about to say. Dở. Curve. Oh, Ờ, so nó I dễ was này saying, mà does không he biết. get like a special dessert at the Giá end là of the no. podcast if he fully combos it? But that's out the windows now. Ah. Oh, it's getting a little harder. Oh, it is Yeah, getting so hard chắc tổ lắm actually, này. even for Hard normal. and doubles. I would say for Yeah. people who aren't used to rhythm games, normal would already be, I think, a fun challenge for Mania sure. thì This chịu. is, this is Mania ramping up a thì, little bit towards the end. là chơi nhiều nó quen thôi. Oh, but man, so okay, it sounds like towards the end, you're That is a there's almost miss. there's almost like 600 or something. I think if you count it Đến in thấy chờ total. ông vừa cứu à. Anh em nào muốn tôi Full cứu even combo. nữa. All right, but Young PD saying, I Anh respect. em nào nhờ tôi cứu even cứ liên Is it my hệ. turn now? Oh, is it your turn? How confident are you? How confident are you? I can do at least this well. I Okay. think. Mid 1 à, Look at this cây chúa. ending screen, by the way. Này normal anh the em ơi. 8-bit Chơi hát thì pixelized, it's so mà good. cái nốt này hơi chậm á. Colors, too. Tôi chơi nốt nhanh Art hơn. style. Oh, can we Em do quốc it là one more 50k. Oh, Dongmin wants Ồ, to phải try như anh nào đó đâu. hard mode. time? Một hội viên thôi. Gì mà 50k vậy? Oh, Haru, Một hội viên let's là đẹp go rồi. for it. The main song. Có bài này luôn mà. Có bài Aharu I luôn. anh mean, em. listen, if you feel so confident, Dongmin. Không mà tôi thấy cái And is it only cái for 4 ad keys? Do you Bezel have, này like, 5 như keys, đi 6 phết. keys? Maybe not because it's the. Độc lạ vậy. This is only on the web. Yeah, that's true. It Cái is này on để the đá không web, mà. but we'll Chắc have là to có see. rồi. We'll see Tại if vì hard even is web just hả? like Even web thì có đá mà. just at the key combos. Có nha. So I usually play 5 or 6. Yeah. Quân đỡ sang So chơi a đỡ lot nếu of the other rhythm games. giỡn Let's chứ. go, Dongmin. Let's go for the hard.
Dongmin's trying to Đồ interact cứu with our anh em senseis. gọi Also, là it doesn't mention like the difficulty level. Osuer với một thằng Osuer mấy năm từ hồi cấp This 2. is a web mini game G Club. I Cách guess you chơi go in cũng and gọi là feel it. Yeah, there you rất go. chỉnh There rồi. you go. Listen, we got our Blue Archive rhythm mini game. That's what Ai matters. cho thử mua đá I đi just à. want to see Dongmin Mà nó fail chơi mua đá thì miserably. đúng là Okay. Oh, right off cũng the hay bat. thật, Okay. nhạc hay, Oh, nhạc siêu missile hay on luôn. the left. Mà tôi Okay. chơi không quen cái mua đá. The combo's still going though. He barely catching on. Ok. Okay. À Hòa Rư đúng. But yeah, this is just the intro. Oh, the Lượng sống snap, này a có triple. lượng sống. Oh wow! Oh! Ôi cái này khó nha, cái này như hát này. Oh, he's already Này missed chắc a tầm 3 couple sao times. đi mà. The tap combos are very hard in the rhythm game. 3 sao rưỡi. Yeah, this No, is. he's actually pulling it Cái off này khó really hơn á. well. He's missing a couple. Nhìn chóng mặt đấy. But this is his first time playing Thì these games. Yeah, ba. exactly. Đấy, mid liên tục luôn à. Giving up on the bars here. Đốt xuống nhiều But we thế. know that Aoharu, continues to ramp Cobra, up, right? this is hard. This is Cái này hard, like actually. tới This thế. is like Có extra hard. This is like the EX hard difficulty. có like sở The chim mà. dev's cooked. I played a lot Like of rhythm games, the but this is Bulu. actually really hard. Me too. Yeah, Is he now- Chơi good? Super Miss, Hexagon good, chưa? great, yeah. Chưa. Lâu rồi tôi không chơi mấy game and nhiều now lắm. it, I mean, you know the song. It doesn't. Trời ơi, biết hết. It doesn't let off from here on out. You gotta keep. Lú rồi, vô cái thế quý rồi. Lower right. We thought it was just a web game from the normal difficulty, but hard. Cái này không có gọi là thua anh em mà. Nên anh em có thể chơi bao nhiêu điểm cũng được. Yeah, he's done. He's trying to close the Cái window. bên Usu mà như này là thua ấy. Really hard. Gãy rồi. Yeah, Oh this man. This is intense. I think this is gonna be fun. I Chơi think xấu this is sao gonna be thấy fun easy for any vậy. senseis that love rhythm games. Xấu xa bên Usu là một cái gì đó. He pressed the ESC just because he's Dạ, a cũng Doesn't- hết little rồi. impressed, Yeah, it embarrassed. doesn't quit. Ôi. You gotta keep going. You just gotta. Oh. If you want to escape your embarrassment, you have to quit the entire thing. Mất nhịp là cái là mid hết. Oh wow. Quýu á. Yeah. Wow. Nhịp Okay, tê that's phết pretty rồi. exciting though. Aoharu? Of course the main song, but that was pretty hard, Chopra. No, that was. I would say that was pretty difficult. Đây này tôi chơi được Yeah, rồi. it was. So. Mania thì tôi thấy cũng có một số He ông might chơi have to nữa. buy coffee Mania here for thấy the rest phổ of the biến. crew. Chuột chứ là Mania. But yeah, Dongmin's saying exactly what I was thinking was that, listen, when we hear about like event-based Mua đá mini cũng games, được. we think a little bit of an homage, Mà right? chơi mua Just đá a- vào đây chơi cũng được okay, mà. here's something for people who like this kind of stuff, but it's nothing too crazy, right? It's just a little Chuột còn teaser. kỹ chương trình But và this tới is xong like muốn tới nơi. this is quite frankly like a full-blown rhythm game. But the hard mode leaped into nightmare mode from normal. Easy Một cái mode gì will mới be hơn very GB easy đấy. for Cái hồi nãy là một anyone cái who mới is đấy. new to rhythm game. Cái hồi nãy là GB Easy, không có. normal, it's pretty casual. But for the Cái mà hard mode, đánh nhạc theo nhịp điệu ấy. you want to try hard mode? sự Okay, chuyển web. you get hard Không mode. có đá mà. That's what I felt. No, I love that. I love that. So that. Oh. Now we need a Blue Archive collaboration with a rhythm game. There you go. That's what I'm Collaboration. looking for. Full- Like okay. a full album, full full soundtrack. album of like 12 songs Okay. into like some DJ games. You're Like cooking. maximum Cái ông DJ kêu là kiểu games that's on hợp Steam. tác You're giống cooking. như là mấy game You're kiểu cooking, DJ. sensei. I'm expecting it. I'm expecting That's it. actually Nhịp kind of điệu á. exciting because we know the tracks are good in Blue Archive. They already had couple because Yeah. they had a next Ui, album. dần đánh thuê. Yeah, Tới đó anh em nào Also, separate Blue muốn nhờ tôi Archive đánh would be thì very, very nice. gửi ảnh vô tôi đánh Totally cho. buy it. Full price, not on sale. Mặc dù lâu rồi tôi cũng chưa chơi lại So Osu you anh need em. just Muốn luôn reiterating nhưng mà again, thôi. there are three Chắc là vẫn đánh difficulty được. levels, so hopefully everyone can find Ít a ra way vẫn to được. Nếu enjoy mà it. không But không as không we just, I think full this is combo definitely mình cũng worth gọi checking là out. Even ép if chứ. you're not like big on rhythm games, obviously it is Blue Archive, so go Tôi and order. take a look Okay. at the soundtracks and how they're represented. Anh này order. And have some fun trying to break your own high scores. Lại But chi bánh that's thuê. for you to enjoy, of course, after còn or maybe during the tiền. breaks here for Nội Kivoto's cháu Live. hay Go bị check that ca. out. But now it's time. It is our 3rd year anniversary. Yên tâm, We're tới đó going có to nhà start đầu tư taking nữa. a look at our Nhờ. records so far. Wow. Oh, these records. Oh boy. My bar of Ủa, khác 3 năm hả? expectation went up very high after Very last high. year. Yes. I mean, we're expecting ridiculousness. That's what we're expecting. So let's take a look at these Rio, records. what Rio? It's going to be. Oh, Lực tải Bulu 96 triệu 502.216 lực tải. Thời gian chơi trong vòng 3 năm là 25.360 giờ. it's almost Tính từ ngày ra mắt luôn. Tới hôm ngày 30 tháng 9.
Wow. And we're taking a look at most players by country. Đây có Việt Nam. We see, I mean, Taiwan right chơi at the nhiều top, nhất anh em. Taiwan, then Korea, but Hong Kong, then going Việt all the Nam way chẳng to mẹ the có đâu States, chơi. US, and then Indonesia as well. So a shout Taiwan, out Hàn, to Hồng our Kông. senseis across these five regions. Anh em Indo chơi But khác á. this is like all around the world. Anh em Because now Indo that we chơi have, đăng năm luôn rồi. the US represented there. Má, anh em nước bên cạnh chơi khác quá anh em ơi. Population and the ratio. Anh em Yes, Indo there are a mẹ couple cũng that vua are đấy. traded. There's a few servers that are very concentrated. Ở with đây raw Rin type Mario. downloads. And wow, look at this. Ê, 69 Indo updates since Indo đăng năm launch. vãi bờ. And the average update frequency is just Oh, about oh. 2 Thì weeks. bị tính riêng rồi app Việt Nam mình thì updates. tốt. Yeah. Official Taiwan với updates. ASEAN. Ah. No wonder we have so much content to cover all Every the Tính ra time. đó Việt Nam mình chơi Taiwan And thôi. then we keep on Thật ra thì nó mới nhiều vậy going chứ. back and forth with the 2x and the 3x. Mà Indo cũng ghê gớm. Oh, Enigmas. Yep. The most purchased, 3 million. And for Valentine chocolates, Ayumu Ui was dồi, gifted tổng Enigma 400,000. I also 3.830.000. did because it's rare to see Ayumu. Chocolate Only gift the 400.000. Fair, So fair. I wanted to check out what she would say when I gave the okay. chocolate. Okay, all right. Well, that's fair. Yeah, instead of raising yeah. the relationship bar, we had a mini story-ish kind. And I always wondered if she will ever be released, maybe in the Mấy chị thì future chơi later. Super Hero đấy. Wow. Chơi Well, I mean, mấy those cái were này some Super just Hero. broad Thì cũng là overall Osu ones, hay là but, Super I mean, Hexagon. already very impressive. Cái Just Super the Hexagon amount như of tôi nhớ time là spent nó together kiểu một cái hình in vuông xong Kivotos, rồi nó but mình also phải for me, nhảy as, hai bên đúng không? You know, two senseis ourselves who Cái get to hình thoi á. relay some of this information at Phải Kivotos không ta? Live. The Nghe fact tên that Nguyên we've Nguyên. had basically Hesa là 70 xấu, lục updates giác á. since launch. Đúng One không? every Hesa 2 là weeks, lục giác. basically. Lục. Yeah, it's That's- also that is just the app. nghĩ tới cái trò đó, updates, không biết within cái đúng the không? week after week, there were some contents Sure. healed. Sure. Because the app update actually takes some review from the À store. đúng rồi đúng không? So you can't do it every week. So you have a big update every 2 weeks. And then a week Taiwan after, you em have hoạt something thì else luôn nhiều. open up at the right Yeah. perfect time. So that's crazy. So a big Tính ra shout Taiwan thì out kiểu nó mặc to định á the đi. dev team as Định well, hơn. and all the senseis trên that have nhiều. been enjoying it and enjoying all of this. But now we're gonna have a special little Q&A time Có iPad là một with lợi thế. Yoha PD. We're gonna call it Có the iPad cho Tea màn hình Party to dễ Q&A. chơi. Okay, And Chơi where's điện thoại Nagisa? chơi mẹ We nó need chút xíu. Nagisa and Mika. Chơi Sit cũng down được nhưng mà comfortably and with Khó. the tea. yeah, and so we had some nhấp nó questions bị- come in ahead of time nhấp nó bị nhầm á. online, and Yohan PD will provide some answers. So we'll take a look at our first Nhưng mà có question. tablet hay là See iPad where á, it came chơi out dễ. from. Looks like this one was from the Mika Korea nè. region. Ti What is Party. the story behind the TS writing feature getting added? What difficulties were there with What its difficult implementation? occurred? Okay, This one with the Ibuki and Iroha. Because when Iroha comes out with the tank, right. Câu chuyện đằng sau. Ibuki writing is gì? supporting role. We've Được seen thêm it from vào. the TV image that she's Yeah. next Độ on the khó tank xảy together, ra right? sau đó. Okay. So how did that happen? The hell. So you're saying Vợ ông cha đúng rồi. obviously, you know, we saw it at Chi on Party the rồi TV, CA đâu but rồi ha. we agreed that we want to see this in the game as well, and same with the senseis. Everyone's thinking CA hey, it'd be chắc great rồi to là ở see it nhà in the rồi. game itself. Yeah, so when you have both students in CA the có nói chuyện được party, đâu. when you have the Đang bị skill, mua but tim mà. at first we actually nhà didn't realize that could be done. So Yeah, didn't quite have it planned. Có nói right? được đâu mà it lên wasn't như gọi là happening chương before, trình so- anh em. and also it's really hard to have the student move into Bây giờ chúng ta phải đợi chủ nhật thôi. object, a tank. Basically, Ê, yeah. cũng phải đúng cái line này mày. Tôi tưởng là ra CA đi mà tại vì Trinity đúng không? Ra Trinity mẹ cuối cùng ra Ngọc Bang. There were lots of hard obstacles that we had to climb Đúng buồn over, cười luôn. but we made it happen. Yeah, and at the end of the day, Đó just tôi có looking làm at cái how video gọi là all the senseis liệu CA có really playable. appreciated it. So now that we've figured it Well, out once, maybe in the future we can think of other ways to try to implement this thanks to the senseis enjoying that feature. All right, well, next question. This one, another one from the Korean region. Ôi, What's the được process rồi, of biết finding rồi, biết không có inspiration CA. and writing for the events? Cứ hiện thôi. Oh, so What where does the cái idea, này kiểu mấy câu hỏi á. the để mà- beginning ideas come from? Yeah, and Young PD is just saying, obviously the biggest thing is we want to focus on
things that you don't see in the sRGB main story, right? How do we Ichika. portray Vẫn đón the đúng other không? Hoặc là parts? cứ That's đón where thôi. we start. Mà chắc là lễ hội trường Then thì we khả năng start cao. talking about, Khả năng cao là một là you know, we also kind of Ichika, consider sRGB, sometimes maybe in terms of the timing cycle, should we và represent, you know, certain clubs, mấy you know, em or khác. certain students, things Nhiều like mà. that. And then we also have to consider, of course, the overall game cycle as well. So there's a lot of this that goes into the brainstorming aspect. Yeah. The brainstorming Mà has anh em also vẫn has mong to CA match đúng up with the story inside the episode Mong and also CA. the mini event stories Yeah. as well. So depending on the timing, sometimes the student comes later or earlier. I think they have to Thì put ha, thì all còn that hết into the aspect Kuroko before á. releasing anyone. Rồi đó Yeah. bật bàn, So đặt then bàn that's luôn ấy when chứ. you get, okay, now these are Cái the đó tụi hiện students xin we thành are gọi là represent. bài diễn cáo luôn Then anh em you mà. start writing it out. So that's just the brainstorming Git aspect. này rồi. Then it goes through. Cô rất So git với lại the đúng git brainstorming luôn. is really the most important part, and it sounds like that's what they focus on. Yeah, you have to gather lots tụi of hy sinh brains thành ba together giải cáo to get luôn. all that together and lined up. All right, and then sounds like another kind lúc of đó là fun research thì hài. question coming out. Let's see. Không mà Another khó one anh from the em. Korean region. CA Kikyo Cat nhân tố bí ẩn 008, rồi. the player who left good reviews Nên on soạn nó phải Tales chứ. Saga Chronicle 2. Okay. À mà Rio có voi như Okay, CA so, chưa? Hình như có rồi. Bên Trung có rồi. Now this was Rio có chưa? Có voi rồi. this was just part of the line. Ủa có chưa ta? Hình như sắp có đúng không? Sắp có, không biết chưa có. And sắp Yoma có. saying that a lot of people think that Nãy có it's volume 2, Kikyo chapter just 2 á. because of the birthday of Kikyo being Không có rồi, vậy là saved. sắp có rồi. Tại vì Also, nãy nó giới apparently thiệu our save is the international chấp cat mới day. của So, Is it? I Vô 2. never- there's I never knew. I and don't there's know some the cat. correlation here Okay. that you have to. Em You thích have to cáo know bên this. Bà That's Lê. why it's Cáo cat tim mà. Cáo tim 0808. Bà Lê Omo. So Cá it just tim. lined up. Mà It chắc là wasn't- sự kiện này không có cá tim. it wasn't- Yeah, it was a little bit of a coincidence more Okay. than anything. Ủa cá thì còn lâu. Oh, and I think we're talking about the Eastern Alchemy Society. Okay. Voi như And CA I miền think Trung they có just voi had lên the- trên. Oh yeah, this one has an elixir that can make us someone younger. Dữ They lên also thôi. have one, like a chemical of growth. Mà bên The Trung công other- nhận đầu tư voi nhờ. Yeah, other elixir in a Kiểu way. mình xem cốt truyện có alright. tiếng á, có lòng tiếng á, cũng hay phết. Here. So he thinks just because Nhật of mà the nó chịu mission đầu tư cái right, đó and cũng the hay. vision from the alchemy, probably not, right? Probably more going Nhật mà nó chịu towards lòng making tiếng vô someone cũng hay younger. giờ. Mẹ, tiếc là không có lòng tiếng. Yeah, I can't guarantee that it's Hơi not tiếc. possible at all, just because of what side effects could happen and all the trouble you could go through. Rồi Yeah, thì I ai think they were lên được. looking for the younger. And then here's another question: when creating Tôi cũng ra students, đường mà. does the student's background come before the design, or does the design come first before elements of their background, like their personality? Okay, that's a good question. Đúng không? Ai lên thì ai giá lên được. Okay, so think about the order Ôi. of designing. The background generally does come first, right? Because you have to decide where they're coming from, what organization, what club they're a part of, and things like that. Chung mình đấy đầu tư dữ lắm. At the same time, there have been times when Chịu khó đầu tư từ gọi là MV từ là BV các kiểu đúng không? and then we work around that Cho as tới well. lòng So it tiếng. does happen. BV thì đẹp The vãi background miêu. is setting Ê, the environment first for the character. làm and hẳn then một the gọi là một design cái comes a lot cái earlier. video luôn mà. Yeah, and of Video course, gọi a là big short- part, and short usually what you animation try to nữa. follow is, and then you kind of write out the story Tự ác. and get the personality, and then they actually design the student, so it all comes together. But nothing's set in stone. That's just generally the track and the standard they try to go through. So Biết là chúng And không the biết ảnh designers keep on luôn. having the Bên đó meeting, không có ảnh exchange luôn. opinions of how the design should be. They keep on fixing and making alternations. So what the finalized version would be of a Chắc nào ra BV là okay, and then riêng we chắc have another question nhân vật from đó the luôn. NA Riêng region. em học sinh đó luôn á. Can Sensei touch the students' tails, horns, wings, and so on Tự freely ác. as they please? Okay. Tiền đâu à? And so Ta Yoma có Pini vẫn saying, lòng tự thôi. I mean, I imagine the students probably Muốn lòng được wouldn't thôi. allow it, right? Because Yeah. to them, this is just like, Tiền if đâu it à? was their hand or their arm, it's a part of their Bây giờ ra body. banner So bùng I nổ don't có think they tiền would ngay. just allow Rồi. it. I mean, I think especially whenever you imagine, like, if if any type of character, or if maybe mà công nhận VA Nhật whoever mà or muốn animal vào đầu tư has, lòng like, tiếng wings cũng and stuff, khó. you always want to try to pet the wings. Yeah, and even things from like the that. sensei. Yeah, it, so- it can be rude. Chắc So a little Right. curious, but yeah, Yonga saying, well, it's probably considered a little rude. Ở đây vô giờ lụm Probably đá. don't Đúng rồi, want it to đại. stretch out your Ở đây hand. vô lụm đá luôn. Okay, and now we're going global again Mà nếu mà chịu đầu tư kiểu đó thì to a Yeah. question người ta from cũng coi Thailand cốt as truyện well. All the way rồi. from Thailand.
Okay. Oh no, the Taiwan region. What is Sensei's daily workload like? Oh, Okay. always Nhập phi đắt nhưng overloaded. mà voi nghe kiểu nó cảm xúc hơn ấy. Okay, so Cảm xúc hơn. obviously there's a lot of administrative things and consulting and Ừ, counseling. chủ nhật mà ra CA có tiền. And Lòng just tiếng like liền, in lòng tiếng reality, luôn, lòng tiếng cho CA whenever luôn. you finish Trời one ơi. thing, you have two more things you have to Cốt solve. chuyện có voi CA. There's Ui. repetition a lot. Mẹ tháng đó gọi là lên So lên đỉnh while luôn anh there, em ạ. is a lot of focus on helping Tháng đó vượt tốt doanh thu. solving, the concerns of the students. Tuy là không lại nhà mi thôi nhưng Obviously, mà there's a vẫn lot gọi là đứng more, dính chết. that you have to solve on Charlie, so there's just a lot Tôi of mua work. voi Yeah, There's Echo never ending. And ngon. not just signing papers. I think Sensei has a lot to do interactive with the students all out because there are Ghi lots of zombie nào? academies FGO. to visit. Là bà nữ mới là top 1 doanh thu Another trong question. tháng. Chuẩn luôn rồi chứ. Oh, interesting. Never quite Do they thought about it. realize the halos? Okay, the first of all, Voi the Echo students thấy đúng are rồi. aware of the fact that they have halos. Oài. Yeah, but Chướng à. they don't Nghe mỗi ngày, necessarily mỗi buổi know sáng the bật lên nghe. details. So they're aware of the halos, but it's not like they can see all the Còn gì bằng designs or đúng the không? colors or anything like that. They just know it exists. So they can't really guess an identity based Ta on có the shape xem of mấy the hồi trước khi có halo. lồng tiếng. So Okay. put in a simpler Sure. way, it's like a person's breath. It's natural. No one really. Okay. So we all know. We all know, like, you're breathing, I'm breathing. You Yeah. have a way of breathing, I have a Lúc way ngày of nào cũng breathing. live But, stream. It's different, but no one cares Cũng about buồn it. yeah, đá. and I don't see it. It's not Cũng like I bú can đá. identify it right away. Although Ngày nào if cũng you- live if thì you ngủ want, quá. you can whisper into my Oh, ear and I that's could- right. No, So it's more. No, I don't want you to be closer because of my breath. It can be stinky a little bit. So it makes sense Rồi, không, because Chủ nhật rồi. when they go to sleep, the halo. Chủ nhật có event When mới. they're unconscious, the halo goes away. Biết cái So liên dịch it's không? like Khả năng cao it's thì like breathing but cũng being có thể là lý dịch conscious đấy. at the Okay, same yeah, time. it's like a lifeline type of deal. Mhm. Okay, all right. Right? So it makes a lot more sense. Okay, thanks for the explanation. Thì số có chữ hay That's a good xe. question. Actually, I really like Hãy đón xem vào Okay. buổi live ngày Chủ nhật The last vào lúc one, 5 giờ chiều sounds nhá. like this one's a bit of a tough Dạ question. tối. See if Yonghwa PD is able to answer. Hay nào this tàu khi one. nào Playable. Chiều. Tôi This one's cũng a big không one. biết luôn. This one's a Ngày nào có big event one. của hai yểm thì có. Okay, so there's banner. There are some fortune tellers of Blue Archive, especially from the Japanese server. yeah, there's a little time traveling Trời, going không on. biết được. And so is there? Nhưng mà nếu mà dead cỡ đó tôi nghĩ là có. It's a little unfortunate. So just wondering what Nhưng the mà response is. không biết khi for nào Yonghwa. rồi. So we still have about a 6-month gap, and Nozumi với Hikari saying it's been about 3 years, so maybe there's a chance of tu xịt reducing xịt. down that time frame, not from 6 months down to a couple less month of gap in between the Japanese server and the global server. Yeah, and so he's saying there's a lot to Chú consider. CA But mày. obviously we've found stability CA nhóc so luôn. far over the last 3 years. And while he can't guarantee anything right away, but something they're really heavily considering is starting next year, trying to truncate that time không muốn just người a làm bit tiếng more. cho But CA there's a cái lot cả to là consider chắc in buồn terms of nổ. like how events align with Oh, each yeah. other and chứ. things like that. And so just wants to say that it is strongly in consideration, but can't guarantee anything just yet. And next, Okay, all right, and now we do Rio have Playable some với extra ra trước xe. celebrations here for the 3rd year anniversary. Hả? Let's check it out. Chưa biết được anh em It ơi. looks like it's going to be Nào có Event nào? celebration. oh, even the new dress Đẹp Nina nhờ. and Akko, Oh, right yeah. in the middle. ở chơi là Ngọc Ban à, ở giữa là Arona với Blana Representing. Yukari, we got the với whole lại pack of students here. Hina the Red, That's so Akko the cute. Red. Arona Plana, of course, centered. Ở dưới là Chủ nhật à, okay, ở trên so- là This is from MX Hội báo. Studio, creating this for us directly themselves. And just to celebrate the 3rd chắc anniversary là together poster. of Blue Archive with all the Chắc là senseis. poster anh em ơi. Even the band member, I can see that pink guitar Oh yeah. already. Okay, so they have all the students kind of represented in the past year. À, coming rồi Red through. bài ngoài à đứa con rồi.
But surely we do have like videos as well, right? We've always had celebration videos. Of course, we should have some more videos, not just an image. Yeah, some of the senseis, of course, always working hard to celebrate with us. Các em chưa playable. Provide with the rest of the senseis around the world. So it looks like we are going to have 2 videos, one from a bit of a regular, one from another new sensei, bringing out celebration for the 3rd anniversary. So after this, we will be going to the dev commentary afterwards. We'll see you then. 지는 사람에 대해 Alo. 얘기한 적이 있었죠. Gì? 어른, 책임과 의무. 어? 그리고 그 너머에 있는 당신의 선택. 그것이 의미하는 바까지. Wow. 그러니까 선생님, Wow. 내가 믿을 수 있는 어른인 당신만이 Nhá hàng anh 이 đi. 뒤틀리고 일그러진 종착지가 아닌 Gì ba? 다른 결과를. 그러니까 선생님, 부디 Wow. Biết hay nha. Đâu cái BB này mới mà anh em. Wow. Cháy nhờ. Wow. Mượt ác. Úi xồi ôi, chị Bi Good Never. Khó nói. Xoáy chưa? Wow. Game development. Từ ác đấy. Wow. Cũng có cả gọi là chỉ qua gây luôn mà. Damn boy. Ấy vậy. Mượt ác. Này là chỉ phó luôn. Wow, qua volume 5 luôn này. Hừ đốn. Wow. Lại cứ xa thì tét. Ui dồi ma. Mẹ chưa bị đúng con ghẻ. Cứ nào làm được mấy cái cười anh gọi là video như thế này giờ. Ui, ôi có xe à. Hello có xe A kìa. Hay à, ai điệp chứ ta. Chảy chưa kìa. Wow, ai ngầu dữ vậy. Đắc bủ là mau. Còn cá ướt never. Wow. Ui đoạn này đúng cảm xúc luôn ấy. Wow. Đẹp vãi ấy. Vẫn hơn chibi mà anh em. Ê nhưng mà tôi thấy cũng gọi cháy luôn. Ngàn cm nữa chứ. Kiểu một ảnh đời mượt luôn á, kiểu cách có xin mượt cái kiểu luôn. Chuyển cảnh siêu mượt luôn. Đúng bây giờ chỉ có gọi là chibi con ghẻ thôi. Global bây giờ người ta còn bắt chước giống gọi là tung của rồi. Chibi tư bản anh em. Chủ nhật này tư bản nữa. Nét giống của mấy ông SS quá. Chibi chỉ có tư bản thôi. Làm được. Ấy mẹ Chibi làm được nhầy mẹ cũng hay.
Địa chú kìa. Wow. Alo cái 소중하게 kiểu. 간직해주세요. 소중한 것들은 Hiểu mẹ á. 절대 사라지지 않으니까요. Mẹ tiếng Hàn cay đó nhờ. 마치 기적처럼. Hãy bảo vệ những kỷ niệm này nhé. Chắc thế. Ấy xì bá. Nesmayo. Halo Rock. Chỉ bị từ bán nước của lộ bộ có tiền là AV. Ấy. Đột phát. Akira ở đây vậy. Ê. Nét gì của tê vậy? Ai xì bá. Toki bèo á. Toki bèo váy bèo. Gì thế mẹ? What the fuck? Ui. Bèo quá này mà. Tu tê vậy. Lucichi hả? Không, Lucichi đâu có biết nè đâu anh. Lucichi nét không như thế này. Này có hôm nào vẽ nhá. Lucichi nét khác cơ. Qua từng event. Mình đăng ký kênh này á. Này có ốm nào á. Có Lucichi đâu. Lucichi làm gì bêu như thế này được. Bèo váy bèo. Nét này giống kiểu cái game gì á. Địt vợ. Chen ít chen đúng không? Ichika. Ui, bắt Sharingan. Béo cỡ này thì đỡ thấy biết rồi. Còn hacker đi cắm trại. Và là bị gói đuổi á. Xì quá. Hello Trần Tuấn nhá. Giờ Yuka tăng thêm gọi là gấp đôi số ký. Cái gì nè. Hồi số 8. Bengia Sissu. Bè béo quá. Úi trời ơi, sao ri bè béo. Đầu hàng à đâu. Vừa là tu tê mà. Thời em lại như thế này. Bruno Akai kỷ niệm 3 năm bên Global. Mày giới thiệu Galaxy Store rồi. Cũng gọi là chạy quảng cáo anh em ạ. Hôm này thích Sauri à? Lắm mà không nhớ tên. Ngỗng nào nít của ông nào cũng biết. Nít mới. 갤럭시 스토어에서 혜택을 택해. 혜택은 서포트. Thằng rất quá nhiều tiền tôi bill và lời. 갤럭시 스토어. Trong gọi là video lúc nãy ai cũng bill á. Cái việc mà đợi 10 phút à? Không thế. Đợi 10 phút nha anh em. Chiri Burger à? Wow. Nghe tên là thấy béo rồi. Nghe tên là thấy gọi là béo rồi. Như tổng hợp hàng phiên mắt. Nhưng mà hiểu rồi. Thì
nó lấy mấy cái video hay hay á vô nó ghép vô kiểu để kỷ niệm mà. Kỷ niệm thì nó cũng nhờ là viết fan chứ. Hầu như là vậy. Nay không biết có kèo gì không đi tôi sủi à. Thì tí có NTR mà. Anh em lên kèo ấy chứ. Vẫn là một Wakamo, vẫn là nãy Yuki là một Serena là một hội viên vậy á. Nhiều hóng tuần sau xem animation của Sunday Tiên Jun nữa. Tuần sau có được marketing bên Honkai rồi, Honkai Stereo. Tranh thủ kệ nói với trong lúc chờ. Giờ anh em gọi là đây có đây game gì gọi là đây chơi dở thì cày á. Hello Văn Bằng nhớ, chào em. Chào mừng em đến với kênh của anh Trần. Để coi Tinh Jun đẹp à. Tôi thấy thì chắc cũng lấy lại design của Tinh Jun thường, xong rồi thêm gọi là skill mới thì chắc chắn mới rồi đúng không? Thêm xíu gọi là đuôi họ tí chết đuôi cả hạn. Chắc cũng gần giống với lại Tinh Jun thường hơn. Em xài mấy năm vừa kèo xem mà. Quá đã luôn á chứ. Thầy đánh giá cao gọi là em gọi là vì em có hai máy gọi là coi livestream thầy và vừa chơi. Rồi nghỉ xíu anh em ơi, chiều xíu anh. 7 phút nữa. Còn đại gia hả? Đâu giờ có hai máy bình thường mà anh em. Thế giờ có hai điện thoại bình thường mà. Tôi cũng có gọi là cũng 3 cái đây mà tôi lười xài quá. Tôi xài một cái luôn. Tóc sờ 7 phút à? Cũng được. Bữa anh roll giúp em là 170, còn thiếu 30 roll nữa. Cày xong phát thử 200 ra Nagisa rồi. Nửa Toki luôn à. Đấy thấy chưa? Anh kiến tạo cho em gọi là có kiến tạo để em lấy hai em mà. Nói có tính toán rồi em ơi. Đã chưa? Thế là em Tuấn vẫn bú anh em mà. Chỉ kiến tạo thôi. Còn chủ yếu là em phải gọi là coi thử là em có kèo nút 30 roll cuối để em roll luôn. Đấy. Kiến tạo tốt anh em ơi. Có 4 màn hình PC à? Ủa. Một cái laptop, một cái điện thoại thì cũng được. Một cái laptop thì coi live, một cái điện thoại chơi game. Trời ơi. Hoặc là điện thoại chơi game. Đó, hoặc là điện thoại coi live. Laptop chơi game. Trời cậu hết à, đúng rồi. Trời ơi. Kiến tạo mượt vái biểu. Thầy này có giờ cam đá bị ơi giỏi hơn. Sờ cam mà. Sờ cam tốt. Sờ cam là hay ấy. Anh bớt một điều. Roll Nagisa lệch bò sữa với yêu. Ơi ngon ấy chứ. Ê tính ra cũng ngon mà. Lệch bò sữa với ui là cũng ngon ấy. Cũng được, nói chung là lệch này ngon. Lệch này 4 Nagisa mà lệch được hay đó thì cũng gọi là ôi ơi. Ai cũng muốn lệch. Tức là chuột với hamburger mũ á. Hay là gái tập gym ấy. Mũ luôn á.
Má nãy coi like quên xem anh Quân like không rồi. Cái đợi mới. Ủa, nhưng mà chắc là em cũng có nhận thông báo mà đúng không? Nhiều lúc có một số người không có thông báo. Đang kiếm quả UST trong vít đầu nghe phê quá. UST gì vậy? UST trong vít đầu à? Người kỳ đế chăm bé phước rồi cô. Bố à. Rồi, tuần sau vẫn còn kèo mà. Tuần sau còn Ngọc Ban. Anh em gọi là Iron Ngọc Ban thì đặt slot nhá. Anh buồn hiến tế hết. Xì bá. Anh Quân là chỉ thắng kèo là thắng, gọi là có kèo thắng là búa rồi. Tôi trước luôn à. Ok, phi slot đầu à. Đấy, đây là phi là slot đầu đúng không? Ok, nhà này cũng gọi là ấm quay full trước, không để gọi là anh em gọi dắt về trước anh em à. Tôi sẽ là người đầu tiên first time lấy về đấy, kiểu đó. Trên kênh của anh Quân Trần. Tôi trước à, thì mỗi người roll một phát mà đâu ai với ai đâu, một người roll Ako, một người roll Kazusa mà. Ai roll trước chả được, roll có giống nhau đâu. Mấy anh này bắt đầu dành cho anh đó. Mày giống với cái video giống trên Facebook đó, hai ông va nhau. Bây giờ va nhau luôn rồi. Ấy xì bớ. Ai trước cũng được, cái va gì hai ông roll hát banner cứ va thôi. Chịu ấy. Ông thì roll Ako, ông thì roll mèo ngọt. Em đợi anh em hiến tế hả? Đó rồi. Sao cũng mà là mấy debut thế à? 4. Chúa ra 11 mèo trừ 10k. Cái đấy thì tắm quá đi mà. Nhưng mà không sao, chúng ta có kèo là ra mèo còn một hội viên. Ê, nhưng mà ra mèo trong banner không tính nhá. Nếu mà lệch thì ok, trừ 10k tôi tính. Nhưng mà trong banner không tính nhá. Trong banner nó ra nó gì. Nếu mà nó lệch cho nếu mà Kazusa lệch ở banner khác thì tôi thì trừ 10k chứ. Chứ anh em nào roll hết mũ à. Sao Ako chứ một hội viên. Đầu chưa. Ok. Trừ hết rồi. Đấy, thế là trừ cho nét giá. Trừ chết luôn. Bị chuẩn bị đá cho anh mua Saka mà anh mua Saka bèo lắm. Saka 10 đá, Saka 10 nháy là ok rồi. Không Saka nhiều đâu. Mua Saka có tâm lắm anh em nhé. Quay xa cho đi ai cũng là hút 100 mà. Kiểu này là tôi là khó làm được rồi Free ơi. Không thể nào làm được rồi. Kiểu này gọi là mang ơn anh em quá. Biết đâu tới đó mình húp 100k. Luôn rồi là hết rồi. Húp 100k. Muốn sờ lúa luôn rồi. Mẹ. Cộng 100k trừ mẹ. trừ cái chục viewer. Ngủ á, cái đó mà ngủ không được. Rồi Ako là hết 7 hội viên rồi. Ngon. Là hết rồi. Làm được trời. Ê, tại đó có mỗi AK roll Ako thôi đúng không? Chắc là không ai roll Ako đâu. Gì?
과감하게 이번에 Một là không ai Roaco nhá, chỉ có mỗi ca thôi, ca. 저희가 방송인이 다들 아니라서 Đó chắc anh Ron Ngọc Ban mà đúng không? 그다음에 이제 말도 더듬을 수 있는데 그런 부분에 대해서 Ui, 양해 ông nào mà 부탁드리겠습니다. ông nào cuốc về like kia ra. 소개를 Mẹ quá 부탁드릴게요. tốt. 네, 저부터 할까요? 네, 안녕하세요. 서브 디렉터 이준호입니다. 개발자 코멘토리로 인사드리는 ui. 건 처음인데요. Umika con à. 아카이브 시스템 니코 마키. 계획으로 런칭 전부터 와우. 일해 왔고요. Game Director anh em. 와 블루 아카이브를 우주 최고의 게임으로 만들어 보고자 합니다. 감사합니다. phát triển game. 안녕하세요. 전 기라다. 애니팀장 그리고 현재 아트 부실장으로 còn đây cầm cái halo mà anh em. Phải cả đó. 다른 시 나오셔야 될 분들이 많지만 어쩌다 보니 대신 나오게 됐습니다. Kim Hin So. Ok, đi bắt 네, mình. 안녕하세요. 시나리오 라이터 남민철이라고 합니다. 주로 이벤트나 네, ủa? Mấy anh tiếng Anh đâu hết rồi? 이번엔 어쩌다 보니까 남민철. 가지고 대신 나오게 되었습니다. Ok. 부탁드립니다. Mà Hiền viết à, viết kịch bản à. 안녕하세요. 2D 캐릭터 팀 파트장을 맡고 있는 기라라 này chịu. 그래서 제가 왜 나오게 Ồ, 됐냐면 ông thầy à. Ông nào nhìn buồn cười ấy. 나간다고 하셔가지고 제가 Artist à? 저도 À, ông này vẽ 시나리오 많이 들었어요. Coco Sando. 그래서 제가 힘들게 많습니다. thiết kế nhân vật. 이런 그건 왜 잘 쓰고 있어요? 부탁드립니다. 네, 카메라를 보시면은 어딘가 한쪽 끝에 Còn tiếng 굉장히 Hàn 이제 tôi có học qua 낯설은 chút. 모습에 한 분이 계실 텐데요. 자, 자기 소개를 좀 부탁드려도 괜찮을까요? 기라라 này. 여러분 드디어 때가 왔습니다. 제가 Oh, shit. 나왔습니다. Nhân viên mới à? 여러분, Ờ. 제가 주구장창 Cháu này nhân viên mới 개발지야 내보내달라고 항상 말씀을 드렸는데 기라라 này chê 캐릭터 á. 모델러 파트장 Anh 송찬입니다. 기라라 rượu quá. 혹시 Song Chan 어떤 Jun này. 의도로 입고 나오신 Senior 건지 artist 알 수 này. 있을까요? Chắc này mới đúng không? 캐릭터 모델러 nhìn đâu 파트장으로서 저의 진심을 항상 피력하고 싶었었는데 선생님 여러분께 이 진심을 Kilara không 전하고자 có halo. 내가 캐릭터 모델러가 되고 rất mỹ halo. 캐릭터 모델링이 되겠다라는 마음으로 했는데 사실은 더 웃겨 Lần này ra 보입니다. banner mà ra banner Yume à? Khó thế. Yume khó quá. 리허설 때부터도 qua 계속 막아보려고 qua 했는데 qua story lâu rồi, bây giờ ra banner đi ngủ. 자, 저희가 이제 공식 방송이긴 하지만 저희가 방송이 Mấy ông 처음이다 cũ là đi 보니까 저희가 막 말하다가 Như bữa 실수를 có một người rời mà, 말씀드렸습니다. có mấy ông 저희가 rời. 다 이루어진 것도 아니고 사실도 아닐 수도 그 전부가 다 이루어진 것도 아닐 수 있기 때문에 생방송 실수 정도로 이해해 주시면 감사하겠고요. 그 다음에 이제 Mấy ông xin 앞으로 Kilara 저희가 này chửi. 이번에 개발자 코멘터리 3주년 생방송을 또 하면서 이때. 준비한 게 되게 많아요. 그래서 이제 너무 길게 시간을 끌기보다는 바로 시작하면서 진행하도록 하겠습니다. 자, 그러면은 첫 번째 이벤트부터 소개를 드릴게요. Rồi làm 첫 với 번째 MVK à? 소개드릴 이벤트는 트립 Có gì 트랩 ta? 트레이닝 À đây chắc là đang 일명 TTT라고 하죠. trò 이 chuyện với đội 부분에 ngũ phát 대해서 triển. 시나리오를 이제 남민철 시나리오 라이터님께서 작성을 해주셨습니다. Đang kể về 한번 gọi 소개를 là 부탁드려도 될까요? sự kiện chip 아, chain. 예. 이거 같은 경우에는 이제 제가 이전까지는 주로 트리니티 쪽에 이제 일상적인 거나 밀레니엄 뭐 바니그 이런 가벼운 것만 쓰다가 물론 이것도 가볍긴 Nhiều 한데 yếu mẹ. 좀 더 이렇게 우당탕탕 하는 것도 한번 써보고 싶어가지고 일상물이랑은 조금 다른 Cái ông này nói về sự kiện nhưng chả biết à. 라고 해서 그런 쪽으로 좀 참고가 많이 Này đang 됐어요. chắc là đang nói về mấy sự kiện về cách phát triển cái 이제 많은 선생님들이 mấy cái sự kiện này á. 눈치채 주셨는데 막 영화 패러디라든가 막 영화 악역이라든가 À, 그런 đang nói về sự kiện hồi trước với 컨셉이 bạn 많이 sự kiện 들어가 mới à. 있고, Ồ. 그리고 제가 아까도 말씀드렸지만 개인 학생이 나오는 시나리오를 쓴 게 이게 처음인데 제가 좀 개인적으로 카스미가 되게 애정하는 캐릭터라서 이 학생한테 들어간 공수가 좀 많습니다. 뭐 나중에 그건 뒤에서 말씀드리도록 할게요. 여기까지. 그리고 시나리오는 사실 다들 보셨잖아요. 근데 여기까지 나왔을 때 그래서 이제 시나리오보다 띵해, 좀 막 다른 거를 말씀드리고 싶은 게 있어가지고 좀 한 장 넘겨주시겠어요 혹시? 이거 기억나시나요 이런 거? 한 번 더 넘어가. 저렇게 시계 초 넘어가는 Úi 거라든가. giời ơi. 그 다음에 또 하나 넘겨주시면은 이런 Kéo 거 ra. 있잖아요. 이거 처음 나왔을 때 이제 선생님들이 막 와 연출이 막 뭐가 기능이 생겼다, 막 연출이 막 좋아졌다 이런 말을 하셔가지고 Bên này nó tập trung vào mấy dev nhiều hơn anh em. 뭔가 사실을 Vì 여기 와서 vừa Hàn với lại vừa 저게 vừa quốc tế mà. 저런 Nên 특수한 tập trung vào 무언가를 한 번에 mấy anh 해주는 dev hơn là 기능이니까 bên 저게 kia là 진짜 nó tư bản. 1000분의 1초 단위로 그 사람이 수동으로 연출을 kia 하는 làm 거예요. màu thôi. 그래가지고 이제 저희 컨텐츠 팀의 선웅님이 저거를 처음부터 하나하나 다 잡아가지고 넣어주신 거라서 아마
이 말씀을 여기서 드리는 게 좋을 것 같아 갖고 왜냐면 제가 이런 거를 말씀을 드려야 나중에 또 제가 작업할 때 편하니까 그래서 Thấy rồi con ngất đầu tắt luôn. 따로 갖고 왔습니다. 이야겠다. 저도 맨날 컨텐츠 팀에 맨날 야근하면서 그렇게 만드는 ra 거를 lạ 보고 quá. 있는데요. 이 자리를 빌어서 컨텐츠 팀께 다시 한번 감사드립니다. Hên quá không có ông nào cốt Mika đi mà cốt Mika ghi ra chat nữa chắc tôi xỉu á. 다음번에는 꼭 데리고 나올 수 있도록 하겠습니다. Ơi 자, mà cũng đúng vậy. 그러면은 이제 다음은 캐릭터에 대한 얘기를 Mika phải đô đô đấm nó mới sướng. 일단 저부터 말씀드리겠습니다. 저희 Úi giời. 온천 개발부 카스미 Chắc là đây nói về extract của 특유의 광기가 Kasumi. 매력적이죠. 저희 캐릭터 모델링 제작 시에서도 Sao ý mặc cái áo khá là dài xong mặc một cái quần nhỉ? 노력했습니다. 그리고 특히 소악마 캐릭터고 vãi rồi. 목소리가 나중 가가지고 Có cả mô hình là 3D mà. Chibi luôn á. Bá. 왠지 저 Đầu tư vậy, nay đầu tư vậy. 저 삐져나온 Chứ chỉ đưa cái hình thôi đi mà không có cái kiểu như thế này. 잘 표현하고자 노력했습니다. 네, 저로 삐져나온 부분 같은 거 보면은 원화가 입장으로 보면은 Bật được cái phụ đề tiếng Đức lên nè. 발명이라고 해야 Tôi bật được, tôi bật rồi chứ. 느낌이 들거든요. 다른 캐릭터. 나온 저 와이셔츠 말하는 거. 네, 그죠. Nó không có gì tự động 볼 luôn á. 수가 없는 그런 느낌이어가지고. 저도 처음 보긴 했어요. 저도 처음에 저 메모리얼 로베아 캐릭터 Kiểu bên này nó tắt dịch rồi, nó tắt dịch phụ đề luôn. 맨 처음에 không cho dịch tự 보다가 động. 몰랐는데 저게 이제 삐져나온 와이셔츠인 줄 나중에서 이제 Này 알게 mà tặng 됐어요. game có có nhưng mà kiểu nó sơ lên quay dưới này nhìn cũng hay, kiểu nói về phát triển mà. 저 눈을 보시면은 Thì 좀 chắc 다른 trong game mà có 색으로 rồi. 이제 표현이 되어 있는데요. 이거는 Mấy ông hay lấy 어떤 trong game ra. 의미로 만들게 되었을까요? 예, 저희 스킬 컷인에서 눈이 반짝이는 그 저런 Sao tự nhiên 모델링이고요. review Kasumi làm 저 gì à? 모델링을 Thì 이제 애니메이션 thích. 팀에서 스킬 컷인 thích 사용 review 시 thôi. 그 Đang nói về sự 수업을 kiện 해주셔서 chip 이렇게 chat mà, 출력되게 chip chat thì có 만들어 Kasumi. 모든 저런 특별한 리뷰 프로 같은 thôi. 경우에 다 모델링 팀에서 다 제작해주고 계십니다. 감사합니다 모델링 팀. Đấy, 그러니까 Em 애니메이션 Tuấn 팀에서 gọi là lên đời liền. 맞았어. Trời ơi. Review gọi là 카스미 같은 경우에는 되게 waifu của Tuấn thì là trai thích. 그런 모습들의 연출이 많은데요. 이거에 대해서 한번 민철님께서 소개해 주실 xuất sắc. 수 있을까요? 아, 네. 카스미 ui. 총소들 같은 경우는 이제 카스미가 온천 개발을 하는 Tuấn là thích coi mấy đoạn này 거 thôi. 외에도 약간 그 갱스터 같은 느낌이 드는 그런 게 있어요. 그래서 한번 눌러주시면 대본도 같이 뜰 텐데 제가 가져왔거든요. Cái đứa này em mặc cái quần áo khó gì xong em cầm cái súng bắn hay vậy. 분들께 녹음을 처음에 보내드릴 때 최초로 가이드로 이런 분위기가 나도록 해주세요라고 해가지고 Đại thì khó nói. 그래서 저 그립도 그렇고 그런 말투도 그렇고 Không sao anh Phi. 전부 이제 좀 개발 단계 때부터 생긴 건 저렇지만 그렇다라는 기분이 의도가 매 thở. 처음부터 들어 있었다는 거를 여기서 또 말씀드리려고 갖고 왔습니다. 카스미 보니까 한 가지 생각나는 게 있는데 보면은 손이 안 Đâu để tôi 보이잖아요. coi thử dịch. 소매가 À, 막 tôi đang tính dịch qua màn 그래서 thôi. 애니메이션 팀에서 뭔가 애니메이션을 잡는 데 있어가지고 어렵거나 그러시지 않으신가요? 사실 손이 안 보이는 부분은 오히려 손이 안 보여서 더 작업하기 수월했다고 작업자분이 전달해달라고 하셨습니다. 그러면은 손이 안 보이면은 좀 더 캐릭터를 빨리 만들어낼 수 있는 건가요? 다른데 시간을 쏟다 보니까 그렇지는 않네요. 아쉽네요. 좀 더 많이 Quá trình 지원했으면 tạo ra animation 좋겠는데. khá là khó nhưng mà nó thành 그러면 công. 다음으로 넘어가도록 하겠습니다. Khó thì 자, chắc là khó 그러면 rồi. 이제 이치카 Khó điên luôn á. 이치카 학생에 대해서 이제 얘기를 해야 되는데요. Mà làm được thì đỉnh, 이치카 làm được thì 메모리얼도 gọi là 되게 잘 나왔어요. 예쁘죠? 네, 엄청 아, 예쁘고 아, 화사하고 오케이. 진짜 그 분위기가 진짜 예쁘게 잘 나온 캐릭터입니다. 자, 다행히 그러면 그런가? 이치카에 대해서 이제 좀 얘기를 해봐야 되는데 이치카에 대해서는 Ichika nè, 좀 John ơi. 주실 게 있으시다고 들었습니다. Đẹp chưa? 예, 저희 이치카 저희 담당 Anh 모델러 nào đó sẽ thích. Quá đã. 특히나 사랑하는 아이인데요. Muốn luôn. 본인이 전달해달라고 하시기를 Xì đi cố gắng gì cho 이치카를 em mà. 아주 본인 Ê, dead 딸과 같이 생각을 하신다고 말씀을 dead của 해주셨습니다. Ichika 그래서 này. Wow. 이치카는 사실 또 경주이시의 chìm một khúc rồi. 이치카다라고 씨발. 말씀하시곤 합니다. 모델러 분께서 Ê, 이씨시거든요, 경주이씨. 그래서 이치카 맞습니다. nó cũng giống cái ở trên. 근데 그러고 보니까 근데 그거 이치카. 제가 알고 있기로는 이치카 없으신 걸로 알고 있는데 맞나요? 네, 아직 못 뽑으셨는데. Mấy ông bán tiếng Hàn nhìn quá tôi ý dịch được. 근무 태만이죠. chịu. 일정이 부족하시네요. 아마 Kiểu nói từ ngày của họ mà. 빌고 계신 걸로 알고 계십니다. 그러고 보니까 이치카 관련해서 이제 또 말씀드리고 싶은 게 있었는데 이치카 설정 같은 거 보면 이제 Xì đi dịch tiếng Anh. 제가 시나리오 보고 나서 이제 느꼈던 것 중에 하나가 이제 이치카가 시나리오상 그 이오리를 한 방에 쓰러뜨리는 장면이 나와요. 그래가지고 이제 뭐
이효리가 한 방에 이치카한테 쓰러졌으니까 막 이제 이치카 그런 적. 하시잖아요. 누가 더 세니 이런 얘기가 보통 나오곤 Gì 하는데 mà 사실 역으로 시나리오상 cái 거기서 gì đây Khánh gì 이효리가 đây 쓰러져 tiếng 줘야 gì đấy 되는데 tiếng Hàn nữa rồi 이효리를 không 한 biết 방에 쓰러뜨리고 안녕하세요 à 이효리가 300kg đúng không từ đó là 안녕하세요 하고 대포를 정면으로 chắc 막 thế 그런 식으로 mẹ 시나리오를 넣었던 거예요. tôi chỉ biết từ chào xin chào 저는 약간 오해를 풀고 싶어서 안녕하세요 Khánh sensei đó 누가 더 세다 이런 건 아니고 비슷비슷하다라는 느낌으로 생각하고 있습니다. 그리고 xem có 이치카 mất chan 같은 không chắc tôi nghĩ 경우에는 có đấy 나올 tại vì trong sự kiện này 때도 không có mất chan mà đúng không 다른 애들이랑 같이 chắc có 나왔던 게 nè 이제 보통은 chắc có mất chan 저희가 동아리별로 시나리오를 짜게 되거든요. 그래서 이제 서로 ấy 동아리가 bắp thì 다른 tôi đọc được 캐릭터들이 nè 결혼하면 cô đi chi qua bắp nhớ 그렇게 많지 않은데 이거랑 비슷한 경우가 tiếng Nhật này đọc được chứ tiếng Hàn ngủ 히나타 그런 느낌이었죠. 그래가지고 괜찮을까 하면서 고민을 하는데 막상 해보니까 동아리별이 아니라 다른 애들끼리 섞어서 하는 건 mà mấy ông này đang review gì anh đang giới thiệu về từng tại vì mấy ông này là game gọi là phát triển game mà thì mấy ông sẽ nói về cách phát triển của từng nhân vật và từng em học sinh trong game thôi. Đấy. Như kiểu nó được lấy cảm hứng từ khẩu gì ở trên nè đấy như anh em thấy lấy cảm hứng từ khẩu gì Ichika sẽ cầm khẩu gì mà gọi là liên quan tới gọi ngoài đời thật nè hay là cách bắn với lại design thiết kế đầu chọc 시나리오 많이 작성해 주시면 감사하겠습니다. đấy 체크하면은 또 스킬과 그 전투 연출에 BB làm gì có mấy cái này đâu. 해볼 수가 없는데요. 굉장히 이제 기존에 나오지 않던 연출이 들어갔어요. 한번 같이 보시도록 하겠습니다. 자, này 보시면은 chắc hơn từ bản về 여기에서 GB 원래는 보통 스킬 연출에 나오지 않는 아, cái này là lúc mà 하는데요. 모브에 대해서 render ra đúng không? 있으시다고요. Wow. 네, 모브 와우. 같은 경우는 이번이 처음으로 표정이 들어간 모브고요. này giống Blender nhỉ. 이번에는 공수를 위해서 표정을 다 빼고 뭐 세팅을 đâu 하지 tôi thấy cỏ 않고 này hay hơn tư 모브를 bản 제작했었는데 이치가 같은 경우는 mấy cỏ này cũng hay mà 그 의도로 thì 표정을 tư 전부 bản 제작을 quá 했습니다. đầu 그 전에는 얼굴은 있는데 표정만 없었던 거죠. 그쵸. đó màu gì đây 모브 vậy? 같은 như màu 경우에는 trắng 이제 luôn 모든 얼굴을 일단 제작을 하는 걸로는 알고 nãy 있습니다. lướt qua thấy màu trắng rồi 다음 장면 보시겠습니다. tôi lại 이런 ôi 식으로 전부 다 제작을 anh này gì vậy sao á tôi tôi lại 다 만들고 있고요. 안 anh này 나올 cứ 뿐 soi ban sư của 그리고 waifu 이치카 cho 뽑으면 thôi 손해 아닙니까? 플러스 원. 이치카를 사면 màu 모브가 trắng á nãy tôi thấy rồi màu trắng đây màu chan đây anh em đấy tôi 이 chắc có màu chan mà 모브가 같이 옵니다. 그 돌아가셔가지고 이치카 사랑하시는 경주이 씨 그분께 꼭 뽑으시라고 말씀 전장 치셔야죠. 알겠습니다. 네, 이치카 모브 같은 아, 경우에는 이거 아까 좀 나오는 썼다. 스킬 커딩과 다른 곳에서도 이제 나오는데 여기 승리 연출에서도 정말 나와가지고 화제가 많이 됐었어요. nó có Ichika y hệt nhau 연출에서도 처음으로 등장했던 tiếng hó đấy 그 작업자분께서 từ mốt chan tiếng hó là Ichika đi 가지고 싶어 하셔가지고 설정상 문제가 없이 작업자분께서 엄청 이리저리 물어보시면서 썰. 다녔던 기억이 있습니다. 아, 네. 저도 질문을 받았었어서 제가 그 질문 받았었거든요. 뭐 일하는 건 제가 아니니까 괜찮다고 했습니다. dịch thực tế chưa có cái gì hết này. 보통 이런 식으로들 많이들 진행되고 있죠. 그렇죠. 다들 안 된다는 얘기는 하지 mấy 않아요. ông bảo quá trình vẽ tóc còn hơn súng mà wow 저희가 즉흥적으로 다 된다고 ừ 해서 vẽ tóc còn khó hơn mà vẽ súng biết sao không 게다가 vẽ tóc mấy ông phải nghĩ là cái tóc để vẽ còn súng thì có sẵn mô hình rồi 남아 계시고 그런 trời ơi 많이 발생을 đúng 하더라고요. mà mấy ông nói thế đúng gì nữa 감사하게 생각하고 있습니다. 좋은 그림들이 많이 나오고 bây giờ súng thì mấy ông tái chế lại lôi sơn màu cái 다음 kiểu 이벤트에 대해서 얘기를 해보도록 우와. 하겠습니다. mẫu có sẵn rồi 오페라로부터 0068 còn tóc này mấy ông phải tự nghĩ ra một quả đầu mới quả tóc mới mà 이벤트인데요. 이 à 이벤트 bây giờ chúng ta sẽ nói về event 시나리오께서 설명 68 부탁드리겠습니다. gọi là Spy 네, 이거 같은 경우에는 이제 아까 전에 이제 này không là Haruka hai 이벤트에서 쓴 거 hai dạng 그랬으면 이거 같은 경우는 제가 처음으로 쓴 개나 Haruka có hai skin luôn 이거 같은 경우에는 ngầu 제가 ác 저희가 헛소리 문제 이런 말 해도 되는지 모르겠는데 이제 딸내미라고 그러죠. hai mốt bằng Ichika 딸내미가 저 중에선 제가 사실 하루카밖에 없어가지고 나머지는 chỉ đối tàu ghép một chân 이제 제가 쓴 게 아닌데 제가 이렇게 원래 쓰시던 라이터가 쓰신 게 아닌 mốt chân đầu tiên được tiếng 나면 안 hố 돼서 그 부분을 되게 좀 열심히 쓰려고 노력을 야. 했어요. 그리고 이 전이 Ichika là mốt chân đầu tiên được tiếng hó 이벤트기도 해서 새로 오신 선생님들도 많을 거라서 hiện giờ chưa có mốt chân nào được tiếng hó như Ichika được 한거 쓸까라고 하다가
nói thế mới hợp lý. 힘순서 닫고 우당탕탕하는 이야기를 써서 보여드리는 게 좋겠다 생각해가지고 대신에 이제 좀 대사나 그런 상황적인 연출 시츄에이션에 대해서 làm bạn với mấy người 그걸로 học 재미를 3D tôi 느끼셨으면 chọn họ. 좋겠다라고 생각해서 Tôi 그런 부분을 chọn vái 신경을 많이 biểu nữa chứ. 썼어요. 아 그러고 làm 보니까 3D 연출 khó điên nữa. 생각에 그 한번 좀 넘겨주시겠어요? làm được là quá đỉnh 여기도 đó. 하나 있거든요. 예, 넘기도록 하겠습니다. Đúng rồi, vẽ tóc. 이렇게 뒤에 뜨는 거 있잖아요. 이것도 아까랑 똑같은 개념으로 Mẹ, 이제 như quả đầu như chó thì abedo thôi chê quá mà tóc trắng mấy biểu. 없었는데 그냥 알아서 해오신 거예요. 아까 전에 그 Tóc của mấy em học sinh hiện giờ tôi thấy đều ổn hết. 뭐 제가 일하는 거 kiểu 아니고 mỗi em một kiểu á. Hay. 알겠습니다라고 넘어갔습니다. 지금도 아마 아직 퇴근 안 하셨을 텐데 저는 Một cậu sẽ 이야기했습니다. to 앞으로 잘 부탁드립니다. 사랑합니다. Voilà. 인간 기술이라고 불리는 그쵸, 걸로 사람 만들고 기술이죠. 계신 장인전 휴머노이드가 대신 기술로 돌아갔다. 네, 컨텐츠팀 정말 감사합니다. 지금도 일하고 계실 건데요. 자, 그러면 이제 드레스 아로로 Mốt chỉ 넘어가도록 thì mốt chàng 하겠습니다. Evo. 드레스 아로로 넘어가도록 하겠습니다. 아, 메모리얼 로비 이것도 정말 예쁘게 너무 잘 나왔는데요. Nhiều lúc mà Ari thì lúc ngầu cũng có lúc ngầu mà cũng có lúc bị ngố ngố cười. Chắc là khi em gọi là nói chuyện nội tâm của mình á, nhìn ngố. 당연한 건데 자꾸 그런 말이 나와서 좀 곤란할 때가 있어요. Chứ ngồi lâu lâu cũng ngầu 술을 mà. 마시지 않으니까 이거 맞습니다. 저 다 우롱차고요. 자, 넘어가도록 mà 하겠습니다. ngố nhiều hơn ngầu anh em. 그 드레스하루 같은 경우에 모델링 팀에서 얘기를 주실 게 있다고 들었습니다. Chắc dinh dưỡng dồn vô hết gọi là ở dưới rồi. 아, ở 얘기할 게 giữa. 많죠. 아주 저희가 항상 모델링 작업을 하면서 중요하게 생각하는 Nhưng mà 포인트가 đẹp, 있는데요. đấy Ari công nhận đẹp thật. 배 음영이라든지 아니면 마음이라든지 아니면 뭐 여러분들 Mấy ông này đang cười. 아시는 뭐 Mấy em này đang cười chắc là quá đầu. 중요하게 생각하는데 특히 중요하게 khi ra 생각하는 ra 부분 중에 한 부분이 발입니다. 그래서 저희가 스킬 Ờ, 카드에 나오는 chỉ bạn là cái sự kiện hả? 바꿨죠. Ừ. 다음 거 넘겨주시면 감사하겠습니다. 이게 그 스킬 카드시군요. 네. Thì đang nói về 저 sự kiện 뒤에서 gọi là dead 나오는 nhân vật của 약 sự kiện đó đúng không? 0.2초 초반에 나오는 발이 있는데요. 저 부분을 위해서 Xin lỗi tôi không nhìn được cười. 넘기겠습니다. cái ông bên kia ông cũng cười 아, cười. 약간 Biết ông cười mà. 처럼 보이기도 하지만 네, Ui dồi, tại sao lại có một cái chân vậy? À, chỉ là tập trung vào gọi là cái đôi giày, cái gót giày à. Mang giày gót. 네, 제가 Ừ. 직접 만들었죠. 제 의지로. 네. Tổng thể thì không có nhưng mà quen tập trung vào cái đôi giày à. 키라라 쪽에서 또 얘기가 있습니다. 오늘 발 이야기가 많습니다. 아, 네, 넘어가도록 하겠습니다. 드레스 Nghe 카요코에 được ông 대해서 Dead tạo ra Ari 얘기를 thích sự hài hước. 해볼게요. Ừ. 드레스 Thích kiểu gọi là 카요코 vừa ngầu vừa ngố ấy. 모델링 Ừ. 쪽에서 얘기 주실 게 있으시죠? Hài hòa. 예, 저희 드레스 Mà ngố thì nhiều hơn cho nó hài hước anh 스파이 em. 같고 뭐 요염한 모델링을 ngầu 하기 quá 위해서 nó không hài hước 작업자분께서 đúng không? 매우 Phải 노력을 ngố 많이 lên. 하셨는데요. 선생님 여러분께서 좋아하실 만한 Xú nè, 부위에 xú nè. 대해서 어떤 게 있을까 하면서 Cà vô cô 상상하면서 con. 작업에 임하셨다고 하십니다. 그리고 선생님 Dễ 여러분께서 sợ. 아주 궁금해하셨던 Quân dịch cho view à. 점이 Tôi học tiếng Hàn đâu ông. 있었잖아요. Tôi dịch được chết liền á. 넘기도록 하겠습니다. Chịu á. 아, 우와. 저 끈의 정체. 저 끈의 정체를 도대체 무슨 끈인지 담당 작업자 Lấy ý tưởng từ 하셔서 예, gọi là 직접 spy. 가서 보셨다고 합니다. 저 끈의 정체는 언더 아머가 맞았습니다. 언더 Ari cute mà. 언더 아머입니다. 저희한테 hơi 있어서 ngố 모든 nhưng mà 게 다 cute. 방어구 최종 결정 병기죠. 네. Nhiều người thích vì em ngố á. Ừ. 제가 파일 보내드렸는데 Thì nó mới vui đúng không? 것 같은. 네, Thì 그 trong một team thì có một đứa ngố vui đấy. 사실 제가 저 PPT를 취합하고 있을 때 Hello mì bé năm cũ nhá. 그 카요코의 속옷에 대한 설정화가 따로 있어요. Mì bé G97. 옆 해가지고 이제 그 속옷이랑 입고 있는 그 부분만 이렇게 돼 있는 설정화가 있어가지고 주셔서 PPT 넣을 때는 넣을 때 넣어야지 해서 넣어놨다가 이제 방송용으로 제출하려고 이제 이게 검토를 하다가 이거 나가면 방송 여기서 끝날 것 같은데 싶어갖고 그래서 막판에 어제인가 빠졌어요. 마지막에 넣으셨어야죠. Nhưng mà cái dây ở bên cái dây ở bên phải đó chắc chắn là 여기 오시면 볼 수 있겠네요. là Bansu đúng không? 아트웍에도 안 올라가잖아요. Cái dây đen đen á. Hở hở. 좀 많아요 저희. 네, 많은데 못 올라가는 게 참. Chắc chắn là cái dây đó rồi, đúng không? 저희 개발실에서도 이제 대화하거나 뭔가 이런 식으로 다 아트로 그려놨는데 공개되지 않는 것들이 진짜 많아가지고 설정이 다 있습니다. 네, 맞습니다. 보고 Nhìn 싶으시면 cầm 입사하시면 됩니다. alo bật ấy. 네. Mình đừng cái chú ý cái anh bên trái nữa, mình chú ý mấy anh ở bên kia đi. 화면 넘기도록 하겠습니다. Mình đừng chú ý cái anh bên trái.
Wow, đây rồi. Đây, cái này mới là cái quan trọng anh em ơi. Cái này không được nhắc ở BGB nhá. 제가 두 장을 해달라고 해서 두 장이 나온 게 아니고요. 저는 글 쓰고 있는데 두 장이 왔어요. Dead của sRGB. Mẹ. Alright, senseis, we've escaped. Cái này mới là cái quan trọng này. Supposed kidnapping. I don't know where I was kidnapped to. I found the key. Vì hai ông bị bắt cóc rồi. But we are here, so giờ hai anh mới gáy. Before we Tôi are biết able mà. to relay some of this information, I just want to take this chance to let you all know that this whole commentary is Sao to vậy anh going em? to be uploaded with subtitles. Officially on Yeah. our YouTube channel. So later on, so right now, obviously the devs are here Mày live. đúng mượt luôn á. So some things might come up that we weren't expecting. Có quả con dao chỗ. We'll try to Chỗ summarize cái it as đuôi much đó as we kìa. can. But for the most accurate backstory, and if you really want to know everything in detail, then please ask that you check out the VODs afterwards when it is Ra cái chơi lại uploaded game. separately. But I saw some of the senseis helping each other out Váy của dâu à. with quick summaries on what Nó they've đúng là váy talked của about. dâu mà. Yeah, thank you, senseis. Appreciate it. We're not the devs, so we don't actually have the Nếu mà details đổi thêm cái down to mũ gọi all là the của dâu characters. nữa. Even if we had played the story, we're at the Thật same sự là đâu ra tiếng Anh but rồi. we here Hai ông kia nãy kêu là bị bắt cóc anh em mà. Kidnap. commenter to get the in-depth Chả hiểu. analysis, right? And some of these might be missed from the translation, but we'll give you a Giờ gist hai anh of lại quay what's lại. happening on stage for the dev commentary. Ở đây là mấy ông tự until nhiên lên we bên nết rồi. finish. Thì bắn anh Alright, đi, it bắn does vào sound trái like tim we anh are đi. gonna move on to another segment, so just in time. Alright, so the next topic. Đục một cái lỗ donut lên trái tim anh. Wow. So covering Phải không? Hay em này có hai dạng design luôn. choices of students. Haruka với lại. Or dress students and Wow, suits that đẹp we nha. just had. Bị Haruka nhìn ngầu phái liền chat với About biểu. 6 weeks ago, I think. Or What has it the been 2 hell? months already? Little bit. Chat but dữ em. The devs talking about Này, gái ngầu nhất tôi từng thấy. the suits look so nice, and they're wondering, Haruka đẹp actually, trai. did we Đẹp ever trai với decide biểu. like if we're official on maybe them able to, we're having a little bit of different versions, in terms of different outlooks with the suits, Cảm ơn and gọi là những they're not anh quite aligned, so nhạc sĩ đã that's- đếp ra những that's chat đẹp như thế này. internal Em cảm ơn discussion, Yeah, anh dress rất and nhiều. suits, Cảm these rất are nhiều. not like final versions. I think they're getting a sneak peek of what could be. Úi trời người tốt. later on. Chuẩn bị combat Now game. talking about the return. Ra phép combat game luôn là đẹp. Nhưng mà tôi nghi là khi mà đi lên lại sự kiện Spy 68 á, ra có thể là ra Sauri Dress đấy anh em. Xì. Tính chủ nha. And this was one of the images they liked a lot. Có thể thôi. Whenever we're talking about Mặc dù mình biết là cũng ra được em hai em kia rồi đúng không? back at the illustrations or we see them coming up, Nó thòng xuống. it just makes me so proud Thế là nhanh. about our designs. Ra là thầy làm UE50 luôn rồi. Ôi. Hợp lý. Yeah, so as you can see, even for the illustration, we've really spent a lot of time trying to Người tốt anh em ạ. decide, how do we portray Quanh ta đều có những học sinh người very tốt. elegant and very high quality, elegant kimono. So we were trying to figure out how do we make sure that this looks polished, right? Especially when it comes to Cái mắt tôi không rời được cái chỗ đấy anh em. Yes, sometimes Bây giờ mình có cái máy gọi là nhìn vô mắt vô trung tâm là chắc là chỉ nhìn vô chỗ đó thôi. Không rời ra được. Wow, dead của Akari New Year. And work from the team. Yeah, Wow. the designs, I mean, obviously very intricate. Cái design xe mà. Just looking at it here, but that's something they. Oh, the EX. Design xe. So that's saying, yeah, obviously we zoom in on the texture itself on the kimono during this animation, and we had to make sure that we don't see any textures kind of cracking or the pixels showing. So that's something that we had to put a lot of effort into to make sure that the quality of the kimono stays uniform. 네, 맞습니다. 모든 뭐 표정이나 저런 오브젝트들은 아까 아루의 발이라든지 전부 다 교체식으로 제작하고 Trình độ tiếng Hàn loại mê. tôi Tôi còn không biết một chữ luôn chứ. Explaining that they use Sao đi vợ modular cả. designs here. Wow, design to của animate separately. Akari. So for instance, this animation, you take
just mấy anh this nặng đầu hết. this separately, right? So in a different to make sure that once it's zoomed in that the Yo, Kirara nhìn and màn then you animate it and then you tie it in. nắng So cực that's a à. lot of extra work to make sure that the quality Xì ba. stays together. Yeah, depending Trời on the ơi. scene, you need to add some Kia ra feature bên or trái mà nhìn nắng cực là chết rồi. to have it flow naturally with the animation, and they've added that part. Thế nào ông Hề nói cái khác mà tôi dịch một nẻo à. And Thôi nghe tiếng Anh we'll thử. take a look here. We'll explain it as we're showcasing here, but Showcase à? Ok. Showcase mấy cái talking about the food as well. đồ ăn. Now, this is also very precious, right? Literally a food Precious. truck. Yeah. But apparently a lot of senseis showing concern about Thầy tóc rồi. these flying off, and so explaining that actually biết đâu có Fuka, mẹ Fuka bị nhốt ở trong. these are actually empty. So, Sao lại có Fuka ở trong cái xe đó giờ? Never knew. I thought they were all filled. Có chắc có Fuka liền. Nhưng mà chúng ta không thấy được. yeah, they made sure that they collected all the Vì không thể nào mà riêng Fuka lại lòi cái thì sao Fuka lại còn lòi trong đây được. Chắc chắn là bị nhốt ở trong hầm xe rồi, cốp xe rồi. Different animation part now. 그 데스크션이 원래 아카리가 따로 있었는데 그 어른의 사정으로 삭제된 버전인데 한번 보시죠. 다음 페이지. something that was removed. 이 아카리의 경우 내부에서 Úi dồi ôi. Mẹ xe chạy luôn. 어른의 사정. And due to unknown reasons, this animation Suối. was unused in game. Yeah. But this was Bỏ actually lại got a Fuka một pretty, mình. pretty nice feedback from Bỏ luôn cái túi ở trên xe mà. inside. Yeah, so internally voted on quite a bit, but just explaining that this actually happens pretty often, and just saying that. But if you want to see all these features that don't make it into the final version, you can actually apply to join the. Cái này nó kiểu nó chuẩn chỉ that's the way. hay. So that you Thôi tới sự kiện mới gần đây nè. One too. Put in your ideas. Sự kiện hướng dẫn viên du lịch. Akari Cute vãi. Rồi trong này em là trái Cute đúng không? Alright, so now moving on, we've taken a look at the previous event Trừ đồ hình. of the students. Tôi thấy ông nào mà sim đồ hình cũng mặn đấy. Event with the script. This Real one was the shit. new Tsubaki. Ông nào mà thích kiểu gọi là style gái gọi là đồ hình. Mặn phết. Okay, so just giving a Sao quick Umika mặt summary. đỏ à? Ngại chụp hình đấy. Chỉ em này hay nghi ngại mà. For anyone who doesn't quite know, but basically Nhưng mà kind of chắc chắn là taking a còn look nghĩ at gì kind of, phía sau đúng không? you know, the inside and then now the outside, and so trying to Sao show em two lại different mặt perspectives through the different events, to the different stories. It's always Thì sẽ có nghĩ gì phía sau. he's holding the camera, getting that big, big picture captured for social media. 괜찮을까? 좀 걱정되잖아요. 그때는 많은 Also 사람들 Erica in that picture. 읽는 데는 재밌는데. Cập nhật được tần số trăm euro chán nhỉ. And I will say as they're kind of joking back and forth, one thing that is different from the recording Bà sao lòng is quốc that tế. there definitely seems to be a little bit more Đúng gu rồi, joking đúng gu back mà mình and phải thích forth, chứ. making each other a little uncomfortable since they come from different teams. So great to see that kind of it's the same as any group of friends working on something. And exchange of opinions of what can be done, what cannot be done because of the exchange between the story and the students. Before we go further into details, for anyone who missed, Nhớ chỉ một this đội luôn entire không? Chắc segment có. will be uploaded separately with subtitles, sống but này right luôn. now we just want to make sure that you have at least some brief summary of what they're talking about as you're looking at all Chắc nói về the dead của resources Subakia. on screen. So yes, you will get to see all the details giời. translated one by one as subtitles later on. When it's uploaded, and the memorial is what they say. It's the recollection lobby for the Tsubaki. Subaki cũng to rồi đúng không? Talking about Ghê phết đấy. what the opinion was of Lại the là main lại kia ra ơi. Tsubaki, and they decided that okay, the focus here, the thing that we have to stick to, is going to be the stalking. So Tối that's nay going to be đàn what ngủ we're không ngon kind anh of em. building off of.
And they're even revealing some of the things that maybe they're not supposed to say on stream, but Khi ra hợp thể ông chú. 아주 우리 캐릭터 모델러 팀 사랑합니다. 스타킹만 이틀을 Oh wow. Bắt đầu bắt ráp từ giữa ông Hề. Days dedicated just to designing and drawing out the stockings. just get the texture right. It's because the stockings, it's pretty to get the see-through within the modeling. It can be very tough from the animator Thầy giá trị bây giờ perspective. bằng một em trong BA tôi kiểu Subaki. Giờ giá trị phát triển siêu nhanh. 뽀송뽀송하고 몽글몽글한 분위기를 내고 싶었다고 하셨는데요. 뽀송뽀송 몽글몽글. Kia ra của đại sao như thế này. And they specifically put in a lot of effort Cũng không biết nói gì. kind of show this, slightly soft but dreamy type of Tại sủi mẹ rồi anh em ơi. kind of aesthetic with Nhìn the đâu đầu design. sủi But that's à. something that the design team really wanted to let me know. Yeah, I Nhìn think vào compared không to biết the phải nói như thế original nào. left model, I think that goes for the right SE modeling for a little bit more like mellow, marshmallowy feeling compared to the original model was the request from the team. Kia ra khi về già. 정말 오랜만에 어찌 보면은 그 되게 이격 And even 이격이란 표현을 써도 되나? uh, 캐릭터가 나온 거잖아요. internally, 그래가지고 저희도 Ôi, ôi. we were kind of very curious how Chải the tóc design rồi. 잘 나와가지고 and 아, it chưa. exceeded all expectations. So 자 그러면 Xin yeah, vái biểu. internally, they were very happy with that design. Xin vái biểu. 보여주시죠. 아 이거 Ok, tiếp theo là deck của Umika. Oh, and this 준비한 지 얼마 안 되셨을 때 Deck của em Long nè. lots Waifu of em Long. senseis love this one as well. 진짜 너무 예뻐가지고 저희도 이제 딱 봤을 때 와 이거 너무 That's 잘 gorgeous. 나왔다. Look at Tôi the coi nãy giờ nhé anh em. color scheme. Tưởng sủi. Yeah, and I think they just mentioned that Vâng the là. illustrator hadn't been with the Đây team rồi, that long deck when của they Umika. did Wow, that. So xinh đấy. Okay. that's even more impressive, right? Yeah, Umika seems. Yeah, that Tại sao em Long không thích? actually a 우미카 lot better. 관련해가지고 모델링 이슈가 하나 있었습니다. And it seems like they had some modeling issue. Umika được làm lại ad luôn. Từ đợt trước là cái ad của em khác nữa, giống Nagisa. Bây giờ em làm lại cái ad mới. 많은 선생님 여러분께서 So a lot of times, just for Long nào vậy à? Em Long kia kìa. Không phải Long Kinh đi đâu. Em Long Bảo. so they. They usually kind of cut out certain parts of certain designs or Umika whatnot, độc lập. just for practicality in terms of like time or effort, Hello, etc. cái And kiểu. especially when it comes to kimonos, they're designing, every part of the kimono, right? Both the outside and the inside, the inner side of the kimono, and things like that. And so they used to kind of forego that, but a lot of senseis have requested that they Chắc want là hết rồi anh full em ơi. Tại vì tới sự kiện nào and so chắc chỉ tầm mấy sự kiện thôi chứ nó không nói hết đâu. pull the trigger and we're going all Tôi nghĩ out. hết rồi. Full, even the inside. Tại sự kiện này mới nhất rồi. Ui. 우미카 같은 경우는 처리 작업할 때가 너무 힘들었거든요. 그래서 축제 컨셉. We were going in for the cutting scene, the animation. It was really hard to get the details down for Umika. 먹을 거 이것저것 넣다가 소품으로 Cái ông đã nói về tóc khó lắm nhiều lần rồi. 모델링 팀에서 너무 잘 Chắc là lúc làm tóc khổ lắm ca ơi. Tôi hiểu mà. Because we had the food cart and lots of food. Chắc mấy ỏi gọi là bù đầu nhức óc mẹ mơ mấy cái tóc của mấy em học sinh nữa. Làm cái gì cũng dễ mà tới cái tóc là khó chịu, khó nói. Yeah, all sorts of food. Nè Long nè. Nãy chắc Long thấy hết rồi đúng không? Deck của Umika ấy, Something that we kiểu always giới say thiệu. internally as amongst the modeling team is that wow, I think I've really Hơi tried trễ rồi, building nãy out vô sớm models xíu for rồi. everything I could ever imagine. in Tôi my career tôi làm một just xíu here thôi, at tôi làm một xíu Blue xem là. Everything they asked, they. Không phải lô chắc nha, lâu không gặp rồi. Trời ơi, nhớ dắt quá, dắt ơi. Mày dắt vẫn có hội viên à, mày lâu rồi không gặp nhưng mà vẫn có hội viên à. Mẹ, anh này gì suốt ngày bố hội viên tôi thôi. Xì ba. Getting a little bit ahead of Này, themselves. khẩu but súng của need Umika. to explain a little bit further. 이걸 빼먹고 넘어갈 뻔했네요. Yeah, before we go into the next part. 우미카 같은 Mặc hạt đầy 경우에는 đủ rồi. Wow. 이제 폭죽 Yeah. 뭐라고 하죠. So when it Đúng comes là to Umika, đây là một viewer mẫu mực của kênh tôi nha anh em. Không on nhiều nhưng mà tháng nào cũng nạp thủy tháng. so they À đâu, wanted tháng nào cũng nạp hội viên something a chứ, little nhầm bit thủy different tháng. from Umika, so that's why they designed this card. Tháng nào cũng làm cái gói hội viên á.
Ooh, the 커디는 이제 background. 만드는 데도 있어가지고 Ừ, 엄청나게 đi làm để xem mà ok. I think you can already see. Giờ khi nào mình rảnh thì Just vô look at coi the, vui. you know, the initial design. Tôi vẫn like thôi. Tell just how much detail goes through. Cứ tầm gọi là 5 giờ chiều là tôi like. Initial images to get the concept first, and then into the modeling later on as you pass through the teams. So về gọi là chiều cao. And a big focus was Wow. that we wanted a unique mechanism here for Umika, so that was a big focus on the actual visual design as well. Anh này ai cũng nhớ rồi. 원아팀 사랑해요. Nhớ chú sao mà quên được. Saying praises for the original art team. And And now now Thầy let's nói go ra back buồn quá on tiếng sao không track. làm gói So nữa. what Ơ, we're supposed to do later. thì thầy nói ở đây rồi. that he was most excited for. Ý là thầy nói là gọi là hội viên mẫu mực mà. Một trong những hội viên mẫu mực. Nhờ. I was not trying to Đâu phải là duy nhất đâu. cosplay into Kirara. Thầy ơi. Oh, so Kirara. he wanted to nhìn bên kia xong qua bên này nó lạ lắm. His team, within the dev team, told him that nope. Kirara ở trong game xong rồi qua I đây don't know nhìn which one nó. fits better, or should I say which one is worse? I will say, I mean, I think we can all agree that the Kirara look is definitely impactful. I think all the senseis were very impressed one way or another at the start of this dev commentary. You're very nice, Chopra. Impressed is a very nice way of putting this down. 얼마나 됐어요? Này này vợ tôi. So this modeling has been Wow, out there since mod cũ à? the beginning of since the Stone Age. Đây là deck cũ của Kirara anh em ơi. Even before, Oh they said- shit. before Yeah, the they launch said of 4 the years. Cũng được. Oh wow. So, Đẹp. That's why Không phải là gái that's ca why đúng some không? of Nhưng mà the cũng detail đẹp. looks very different. Đây là Like gái the hiền anh eye em ạ. and Wow. some of the animation. Thì ba. Sao anh em thấy được cảnh này được? yeah, so I think we've had some of those in Mẹ past dev commentaries as vãi well. rồi. Just like past GB tuổi. models that have been around for so long. Có cả animation cũ mà. Vãi rồi. 아 마코토 난 giống anh già. 마코토가 And now, Deck cũ của Kirara. 진짜로 많이 리터칭이 됐습니다. yeah, so talking about you know, which student has kind of gone through the most retouches and changes and you know, within Những cái tê mà. and he's saying Mình chắc về it's sau Makoto tí has gone through đổi lại probably không? more than Không we hợp can lắm. count. Just so many retouches. Sao nhìn ông này. So although we just Vỡ looked tan. at you know, Kara's old model here, explaining that Makoto kind of takes the crown for. Hôm nay thì Yeah, vừa đi he học wants về to và send praises to quá đẹp Makoto luôn. because there's been so many retouches. 이거 예, 선생님 Wow, 여러분 mẹ hội tóc gọi là 크게 là đâu? Hội tóc đỏ. à? This is a scene that Tại sao phải là ba rư xong rồi một Kirara? Kirara with the Arus. Aru. Arararu. All pink. Ông nào mẹ Arararu. oh, and they've all gone through our modeler here on this Như hai giọt nước. Kara cosplay here on the stage. So he's very proud of his work. 네 그러면 이제 키라라 메모리얼 로비에서 Kirara mới là Have a boasting kiểu chắc là họ muốn làm cái kiểu gái Giaru á. 자 일단 And 키라라의 the episode 메모리얼 Không muốn data, rồi gái ngôn hiền the nữa. resource from Kirara's recollection lobby now. Kiểu nó có phong cách đó anh đi. 이 nó to. 말도 민철님께서 요청하신 건가요? So Cũng to phết. did you also Ấy, quả sờ móng specifically sơn móng chân giùm yểm này. recollection? 제가 한 건 아니고 제가 이렇게 No, 하라고 it 강요한 wasn't 건 me. 아니고 이게 Ki야. 비디오에서 이상한 좀 오해가 있는데 그 발 나온다고 다 제가 한 게 아니에요. 제가 Ủa đó cũng khều khều mấy anh em bởi vì quả là 2D này. à. Just because that you see feet in any illustration that I've requested it, because I seem to be tied to a lot of them, but doesn't necessarily mean it's me. 그 제가 문 발만 하면 다 제가 This man right here. 소문이 있는데 여기서 미리 이야기를 해야 되거든. 제가 컴에서 의견 Chắc lúc dead chắc lúc dead Kirara gọi là You know, the final lỡ gặp một cái Giaru nào đó phong cách quá thế là đổi He luôn. wasn't always the one that started the Chứ đâu được, request. tự nhiên Just- có he cảm just hứng wanted to clear khác that rồi up. mình đổi mẹ luôn cái design rồi. He was the Mà one tính ra who got the Kirara check gọi mark là done, gái ngôn but, hiền. Tự nhiên he lại said the thấy một H, em he said the H Giaru word, but Giaru nào They're đó. poking a lot of fun at him. uh-huh. 게 있어요. 네, 가지고 왔는데요. 같이 Devs, this is 보시겠습니다. live. 이게 어떤 내용이죠? Ah, 무슨 내용이냐면은 Real shit, what the fuck. 하는데 이제
Cần phải vậy không? So this was an Nào ghép internal vậy? discussion. Ghép còn ghép bị dư ra nữa chứ. Ghép chán chúa Is it kìa. better to include, like the toes in or the bottom of the feet, or the top of the feet. Yeah, or the sole of your feet, Cái and ông then bà the tóc này mà chưa có mà illustrator said, mấy em well, nào đó. if we do it this way, where she's doing her, because they wanted to have her doing her pedicure, so it was like, well, do we focus on the toes because that's where you Focus paint on the the toe. pedicure, or are we focusing on the feet because that's how you lift your feet Tập up? trung vào They said, well, if we cái do it bàn this way, we chân. can show both. Are you a genius? That's a Okay. great feedback. That was a line, right? Yeah, that was a line in the. You're a genius. We can do both. Cắm cô ông cố đi ra. Ê, So yeah, that's a discussion they've má had. thiệt đó chứ. 저희 허락받고가 아니라 본인이 말씀해달라고 하셔가지고 그래서 말한 거죠. Vừa chơi lúc lót vừa coi Some of the live. other developers back in the office wanted to have some shout outs. 자 이번에 이제 소개할 이벤트는 자 Đây rồi. And now Đây looking rồi at Phi the ơi. so we should be nearing the Phạm end. ơi. We are, a lot of times the dev commentary they kind of look Chúng at ta the tới past. với gọi là Now looking a little bit of event the backstory. mới. This may be the start of something Mới new ở câu lạc to bộ. going from Idle Live into Đâu để others. coi dead đúng đâu. So they are going to try their best to avoid any spoilers, but obviously there Được tiếng Hàn và tiếng might Anh thì still coi be không lộn. some things Ít that ra tôi hiểu được tiếng Anh. some senses might Mà regard tôi as không hiểu tiếng Hàn. spoilers. So please be understanding because the devs want to explain as much as possible without crossing the line, but sometimes the area is a little gray. So just please bear with the devs. Now, this is perfect for any of our global senseis. I just want to take this chance to say that this is all going to be subtitled anyway, right? We're just trying to do our From the best beginning live. to the end. Yeah, to Yes. summarize it for you. So if you want to Đấy không 100% roll, avoid spoilers, buồn ngái. I would say maybe give it like 10 minutes and Ủa then đấy. come back. We do have another part after the dev commentary to share with you. Spoilers. That's a spoiler too. Every spoiler. So devs Đang nói saying bài rule. a lot could be spoiled. Spoilers for Giờ có Idle event Lives, mới là so mình hút. I had a lot of lines to say, but I had to delete a lot of Bài those rule. lines. Yeah, I mean, they're going to do Limited their to what I best. can say. Không Yeah, hiến they've always cho been này very xa good ớt about mẹ. not crossing the line. 방디부 관련된 걸로는 이제 선생님들 기대하시는 거는 나도 한번 했을 법한 그런 이야기. Yeah, and 좀 그런 생각을 많이 Mấy cha bán you tiếng know, I Hàn xong think cút a luôn. lot of 저도 senseis, 한번 해봤고 Tự học tự học thì hơi khó. you know, the requests. Tức là mình Whenever phải có gọi I là was kind chắc of là tôi writing nghĩ là at this nên event, học một I've khó. thought about what would most senseis kind of Chứ want tự học to thì hơi know khó. about, and what would I want to know about. It probably aligns anyway, so I try to kind of go, deep into that thought process. Yeah, the story should be very familiar and Thôi, relatable chú to sẽ all là the cho tôi senseis Ako out à. there. Ê, là Ako chưa một hội viên. Nà. Ơi, chúc ra Ako nhá. Chúc Tuấn ra Ako nhá. Make Khi ra trên sure kênh tôi là that tôi bị trừ một hội viên. everyone can catch on to what's going on and just kind Anh em of vui là follow được. along the flow. But I don't write all the details, so I can Thì leave it hay up ra to nó sư hút hết cả lũ. team's Xong mình không roll trước xong rồi mình hút nát sư xong. even go further. So instead of writing Tao phải chờ tới là ba em lúc đó không có đá ngủ luôn. And then we see where it goes. Dạ. And at the end, there are Sau đó some mày đi details cạn đá or skip some story luôn. that they left for maybe for the future, but just to cut the story in as an impact, to have the Thế thì perfect Quan rất impact, nó condense chịu it buồn down tình so ta. that you can enjoy it. And Học phí để And nghe they're cú saying phát that, thì người yeah, nữa thôi mà mấy cha that nói was a nhanh very, gì very đó. short monologue because we told him we Chết can't luôn. spoil anything, but when we were first rehearsing this, he went on a monologue for 30 minutes. Đây có hai anh talking ngồi nhìn about nè. then the there should upcoming be a event, so- separate video with that monologue. Thấy cái ông bên trái ngồi rì trên trường quay không? Tôi rất giống ông đó. Rồi anh này đang đặt cúp lay à. Mũ. Yeah, so this is a little different, but still Chị just đi as cúp strong. play à. Rời xa đúng không? Đang đặt bộ rời xa. Tôi biết mà. Anh này thế là nhanh. Sắp tới anh em sẽ thấy CD gọi là cosplay Superstar. 특이한 포지션이잖아요. And- 아 그렇죠. Yeah, 아, Kazusa, 이제 고양이가 락도 안 해. uh, 예. Kazusa holds a kind Gì of còn unique tên position à? on the band, 밴 오타쿠예요. playing 그래서 the bass, but 생각을 also 해봤을 being 때 the vocalist. 베이스 보컬은 아,
Cúp Play But đồng nai. you know, he thinks on screen right now, the Kirao cosplay thinks 3 tháng không đô gì that's the way tầm to bao do nhiêu it. đô? That's the way to do Chắc it. cũng còn mười mấy Thinks- ca he đá. believes that the bass 20k vocalist is a có thể lên được normal, 20k. which is very, very rare 3 in tháng. real Yeah. life. Thì 3 tháng không có even mới. 애니메이션의 경우에는 밴드에 관심이 많은 분이 작업해 주셔가지고 좀 많은 도움을 받았어요. Mời ca Yeah, súp when nói it comes chuyện à. to- Ai dạ, mời ca súp anh này mới cúp We Play. had Còn someone lâu anh em ơi. was really into Anh a này band, còn lâu. and Mới có very 7k năm. interested. So they put in a lot of effort and passion into making sure it was portrayed quite accurately. And that person, they had a lot of questions for that person to Thì get the tôi thử band hát feeling YouTube Âu vậy. into the animations, and he was the one helping out a lot in the team. 카즈사와 그 함께 나오는 요시미 Hát ca hát Facebook xong đăng vô trong Discord. 스킬 컨테이너를 보면은 Y bị tôi 처럼 이제 나오더라고요. hối lộ à. 한번 Take a look at- 화면을 이제 보면서 얘기해 Ảo hư ấy chứ. Yoshimi and Iris, Anh này hát EX hát cutscene, YouTube hối lộ. it's Ở almost đây a rồi. full set of Kazusa. Yeah. Design. Yeah, they said, oh, we gotta actually go back and cover a little bit more for Kazusa first, but Wait, cái này là lúc mà so we didn't actually get Victory to talk about this 밴드 같은 animation here. 경우에는 이런 식으로 세 Victory 명이 bay ở trong 편성했을 đội này. 경우에 승리 모션에서 이렇게 함께 마치 기념 사진을 찍는 것처럼 표현을 하고 있잖아요. And so this is when you have Hello, all Hà Việt Giang nhá. in the team. And And the concept chịu xử here lý có is liền. that they just finished performing. Tôi cũng muốn gọi And là so that's the idea here. That's the mua photo tóc Nika về cúp Play à. the performance on Có ta. stage. 잘 불었어. 열심히 수련을 하고 있습니다. 아까도 다 나왔으니까 자 이제 진짜로 아까 얘기하려고 했던 스킬에 대한 부분을 얘기하도록 But now 하겠습니다. returning 자, to 다음 화면 Mèo 보여주세요. xin ác. skills. 자, Đấy, 카즈사의 đẹp chua. 그 Kazusa đẹp chua. So 이 this 부분은 어느 부분이죠? is the cut in here coming with Kazusa. And they thought about this with their kind of roles in the band, right? And when they would be showcased like, in an actual Cậu năm performance. luôn chứ. À 6 tháng nữa, 6 tháng tính từ GB á, thì có. Kazusa Còn was Global meant phải to đợi be năm. the intro of the song, and of course the keys were kind of the middle of the song. 누구 하겠죠? Thằng xấu cỡ tôi nhớ được Ngọc Bang là tầm cuối tháng 4 đúng không? Cuối tháng 4 đổi năm gì á. From all the students. Yeah, from the Sư vàng của skills. tôi đâu. So, obviously you'll see them if Con you đá use, sư à. if you Anh này purchase thì the mấy anh này skills. lười làm đá sư. Hình như mới có chibi thôi, chưa làm chắc là chưa làm bộ ID. skill không? Almost looks like Chắc mới có chibi. waiting for, Cảm ơn Yuki vì 20.000 qua super chat nhá. waiting for the sensei to Đá sư vàng. not be so wet from Chắc the chỉ có rain. chibi chứ chưa có gọi là Trying to shield the sensei from the rain. Yeah, it happens to be a very Khó nhờ. rainy day in Korea today. Actually, yes. Yeah, so this is a perfect image. 아, 네. mà chắc là cũng có thôi Yuki ơi. Right, Chắc just, chắn là I mean, có. similar to the Vì đó là có. Kazusa illustration we Không saw chạy đâu. earlier, kind of more of a everyday look that can be Ây ơi, chắc ai đó tên B sẽ thích nhờ. maybe tug on the heartstrings a little bit of more senseis around the world. So different looks of our students. 이제 모션을 잡아주셨을 때 너무 Đẹp 내심 phết. 감동했습니다. 그리고 참고로 방디부 친구들이 옷이 좀 많이 다 Chứ Ngọc Bang tôi thấy ai cũng đẹp. 애니메이션 And the band students, they Ừ, actually làm rồi have nhưng mà oversized, chưa có tung ra. clothing. 기억이 나는데요. So the Đợi animations, they chờ have đi to rinh work tung ra with đẹp sizes đúng không? on the clothing too. 한마디만 좀 덧붙이자면 Cái gì nó không phải theo thứ tự 되게 mà. 정상적으로 옷을 입고 있어서 정말 좋았다라고 전달해 Oh, and Ừ. one of Đá sư the chibi có trong even one rồi. of the modelers wanted to say that Kazusa was actually the best student to design in the band versions because she was wearing the most normal size clothes and the most Cường thích normal lắm. clothes, so Anh Cường Phạm. it was the easiest to 넘어가도록 하겠습니다. put it all Mày together. ganh kìa. 아이디 같은 경우에 그 Mông mì. 키보드의 포지션을 But let's talk about 담당하고 Irie a bit Ari more. Đức Of Kim. course, 있잖아요. 키보드를 들고 다니죠. is going to be responsible for playing the keys, 그 but 학생들이 she also 악기를 들고 brings 다녔으면 the Thấy Ari dễ keys thương to dễ battle. Ari. And Ủa, this cái này was là a Iri discussion mà. they had where the request was Iri that gì? they wanted the Em này là students Iri to Bang bring nha anh their em. instruments 3 sao nhá. all the time. But it was easy for the other two. But Iri đâu ra? keys are actually the keyboard is usually Có bằng chứng rõ ràng. So there was a practical discussion on like, does this even make sense that a student could be carrying around like a 40-kilo keyboard all Này the là cái bit time? mới à, Nagisa đúng không? Ultimate Nãy có thấy weapon để version, lịch. so I think we need to have some Iri này discussion mạnh on quá anh that em ơi. too. 서울 Ừ. 보고 있는데요. Iri 3 sao được free. 그렇죠. 아이리는 여고생이라서 đã chưa? 라고 합니다. 그렇죠. 3분의 1 전차.
Iri. But yeah, one of the conclusions is that at the end of the day, I mean, listen, like the students are all able to carry their own weapons. Cũng không tin vào mắt mình nữa. So students in Kivotos are generally Ngày pretty nào đầu tiên chúng ta được free 3 sao anh em. They'll find a way. I'm sure they can manage. Xì bá. Yeah, Tự kim tôi yếu. Yoshimi, I think we have a lot to talk Okay. about this one. Nói về deck của Yoshimi. And so originally the concept was having her just on a stool or something as you would normally imagine. Or sit down, just feet crossed. Yeah, but then the new designer said, well, I think it's a more casual look if we are able to just have her sit on the floor, right? Like as if she's Skin thường, here and just dĩ put the nhiên. guitar in her lap. And so there was a bit of a change from the Skin thường từ original mấy năm trước. concept, but that's how the illustration came to be. Xịn mà, trời ơi, anh em Global. Anh em Global có gọi là nhân vật mới luôn. Like the outer cover on Yoshimi is very big compared to the other Đã models. sửa chắc năm sau rồi, chắc chắn rồi. Chắc chắn là năm sau. See why it makes it so difficult when you have Clothes cáo. Oh, so it not only is the clothes baggy, but it's also Không bị rinh all lại sự kiện của asymmetric, cáo thì right? khó So có like deck cáo. the sleeve is off to one side, the badges. Để lấy từ bên chibi. 저는 설정할 때 옷 다 똑같이 했다고 했거든요. 그러니까 옷이 큰 게 아니고 제가 작은 거죠. 요시미가 작은 거예요, 여러분. And so the original student designer just wants to say that it's not that the clothes are baggy, it's just that Yoshimi's small. Cáo hay im rồi. So don't Đâu blame it đang on muốn the nói là giới clothes. thiệu Yeah, deck the cáo. original design, the clothes weren't Qua as camo baggy. sờ bím xuống. Right. From what I remember correctly was what he said. Oh. 힘들긴 한데 솔직히 이쁘잖아요. 이쁘면 하고 싶긴 하죠. And so it is Lâu difficult, rồi, but cái chương trình này siêu I lâu. like the look as well, right? So obviously even the modeling and illustration department saying, yeah, but it does look nice. Like it looks good on her. So okay, fine, we'll make it work, even if it's looking a little too difficult. Yeah, they keep on mentioning that it will work somehow. And they pull out with the quality for the final product, and that's been the main discussion between the teams. And even this live dev comment said they also said, "Oh, it'll work somehow," and they're here on stage. Siêu mà. And it sounds like the Cũng dev không team đến nổ. generally kind of goes with the flow. Kiểu bình thường mà. Because earlier in one of the sections they were explaining that sometimes that leads to all of them. Ok, gọi là cái event này đúng all không? the time. Event trading. Oh, this is the in-game minigame that will be updated in couple In-game days. minigame. Couple 4 days, right? Còn đấy là web minigame. On the 22nd. Wow, look at the pyroxenes. Mẹ nhìn Pyro kìa. Oh, that's what Như everybody's Photoshop. looking at, huh? Too. Yeah. That's what that. Chắc That's chắn là what Photoshop eyeballs đi rolled mà. into immediately. 300. That's not the focus. That's not what the devs are talking about. Just so we're very clear. Okay. 해달라고 하신 거를 Mẹ 310. Vãi rồi. 보다 그게 훨씬 더 많더라고요. 그래서 좀. 작업 기간이 좀 이상하게 돼가지고. Ông nào mà tích được tới đây miễn chỉ nét đít. So explaining the design process. Anh nào giàu thế? 이걸 플레이해주면서 이게 막 기도 있고 그래요. Nào mà So, ông nào mà xin một eo thì tích Go through tới this khi ra video, banner there's like a chỉ lot tích of choices you can make. And there's just a lot of things Nhìn you cái can do. photo. It's pretty intricate. So we hope nhìn that cái số là biết. audiences can really enjoy it and Vì mấy ông bình luận không senseis cười. will appreciate it, and if you enjoy it, then I hope you Đúng là recognize nhân that viên this is nó all rõ thanks rồi. to the systems Đặc team, biệt thì the thế. systems design team Nhưng mà that những was cái able số to nhìn giống bring this Photoshop. video game to fruition. And he can't Nó say mô phỏng more ra because of nữa. spoilers, Yeah. but he just wants to let everyone know that he put in some high demands when it comes to this mini game. And it's Death thì lo gì it's gọi là pretty chơi well game nữa anh em. designed. Death là So. full nhân Yeah, vật even this rồi. week, he was working really hard to get this minigame polished until before it's released next week. Death được So đầu all the tư gọi teams là will put đá in mà. lots of work for this evented game. Yeah, the UI team as well, Rồi. of course. I mean, every time there's a Hết rồi nha. separate mini game, like it's a whole separate thing, right, that you have to design. So. Yeah, let's show some Hết phần này appreciation mà for mất the đi. UI team. Death Cassia. Yeah, and overall, even quá. when it comes to the mini game, Ê, mấy anh này có really DCA ra focused cho on, gọi là showcasing the growth ngày of mốt có gọi là the có band, banner không nhờ? the band. And so Cho this tôi hy was vọng a ấy. big focus of us. List ra cái gọi là cái DCA ra. Okay, Cho so mình hy vọng rồi there cho có are banner. some
hidden challenges as well. And if you meet certain conditions, you can actually review and get the challenges done. 전설이 시작된다. Seems like we have some Anh hidden để anh cắt missions cái server mày in the thua. game. Yeah, okay. So 생방이 계속 진행되다 보니까 Yeah. Chiến luôn á chứ. 나오고 있는데요. you can 부탁드립니다. you can 여기 try to 보시면은 unlock some extra things Cần in the gì mini mà game 캐릭터부터 by accomplishing some challenges. 돌아다니면서 Cái 여러 này chả sợ boy hết chứ. 연주하고 연습하는 모습들을 볼 수 있어가지고 Sắp tới không có And CA. you'll be able to Xong basically rồi. like Chúng ta see lại the có band trừ một in action. gamer And bú we'll luôn. just be walking around like the cafe that we have in game, I Trừ imagine. một player ơi. Practicing going around the Trừ room. một player bú luôn 아kai ơi. 근데 조금 싼 얘기로 새는 거긴 한데 저 때 진짜 바빴습니다. 저 때 시간이 없어가지고 And 단 둘이서 just 주말 talking about 출근으로만 어떻게 trying to get through all of this 저 모션들을 because Try to they get needed through all all this. the motions animated of them kind of interacting within the mini game. So it was actually probably Cũng gọi là khó khăn đúng most không? kind of Quay về. stressful crunch time they had in recent times. 너무 많아 지금. 맞아요. 네 넘어가도록 하겠습니다. Nghĩ không ra Akira tôi cũng nghĩ. 여기서 보면은 Cứ nghĩ thôi, cứ nghĩ thôi. 사람 캐릭터 있다. 하나 하나씩 소개했는데 아직 소개하지 않은 캐릭터가 있죠. Yeah, so as someone might have noticed, Vâng, người chịu. Chúng ta còn là đét. okay, Chúng ta có đến nó xưa đi mà. just for the mini game, right? Dịp mới nhưng mà làm mini game. We'll see, but she wasn't Xì in the ba. pose, right? It was just the three students It's that not we saw available for earlier. pickup, so. Thôi có đét là được rồi em ơi. Mãn nguyện rồi. Ít ra nó cũng một xô đét của người nó xưa anh đi mà. Ồ đây là cái chỗ mà mấy em hát hả? 뭔지는 일단 잘 모르겠는데요. 이거에 Có 대해서 cả mẹ 아, 제가 sàn What's phản going chiếu. on 팀장님께서 here in this 이제 image? Phản chiếu và bầu trời nữa mà. 말씀을 드리고 시작을 Phải không? Ray Tracing. 아, Okay, from the 여름에 modern New Ray Tracing. 가을, 겨울, 봄이 지나서 여름이었다. a bit of a Thì nói chung là có MX 팀 모두 다 có chibi rồi, có thiết kế rồi. Bây giờ chỉ cần ra nhân vật thôi. Chỉ cần làm hoàn chỉnh bộ kích và ra rerun nhân vật thôi. Rerun event là có nhân vật là 사랑해요. chắc chắn là có. 맞습니다. 이게 진짜 장기적으로 보고 Chắc đường. Và đánh bóng này 했던 ổ phết. 프로젝트고요. So 진짜 작업 시간이 거의 this project 방금 말하신 thì was cái chỗ một actually bàn hát á. really long Chỗ một term, bàn luyện tập với hát. about 8 일단 스튜디오 months. 내에서 처음 시도한 작업이었기 때문에 시행착오도 많고 And it was 들어갔지만 one of the first 결국에는 attempts. 손으로 일일이 잡는 Hello anh nay thi xong rồi à. And Ok so- em nhó. 비주얼이었고요. Giờ tính chắc đủ qua môn rồi nên There's- xỏ à. Ok. Ok A rồi em ơi. lot that I Tốt quá. want to share, but Đủ qua môn là ok. I can't share too much right now. As 언젠가 Qua 기회가 môn là bú rồi. 그거에 대해서만 또 따로 but hopefully, 수 있는 maybe giờ sometime in của the con buồn future cười quá, we'll get giá to ơi. hear everything, Này giờ có Aru ấy. everything behind the scenes. Bây giờ có Aru gọi là design Aru cái kiểu bị dắt vô trễ quá. Bây giờ Aru con có Aru con xem được. This project that we can't Giác talk không about, xem được. but every team was so Ừ. hands on. Cái gì em tu lại cái đoạn Dead Aru á, có Dead Aru. 다들 너무 고생하셨습니다. Đẹp mà. This mini game, a lot of teams had spent a whole lot Không of phải là time. một mà They tới tận even ba. had to have a specific member just handling this only for a long duration of À time. chiến động mà, chiến động miền. 입이 부자연스럽지 않게 했던 Wow. RND였고요. Yeah. 다음 거는 So needing to make sure 끈이 The fuck? 분리 효과를 받아서 that 이제 it doesn't look awkward from the 끈이 아니라 sides, 선 아니에요. and then 끈이죠. also 끈입니다. Oh. like string or 아, rope, making sure it's natural. Tôi không hiểu lắm cái này. They Mày get học the- design đâu get hiểu. the natural along with the physics in game. Giống kiểu vật lý à. 저희가 그 R&D를 하는 것들은 사실 당연하게도 이제 저희가 게임에는 넣지 않지만 그냥 그 넘어가기에는 너무 Nên về 아까워가지고 muộn à. Wow. 가지고 Ui em này có câu lạc nhiếp ảnh. 다음으로 보면서 얘기하도록 Wow. 하겠습니다. Đã nha. 이 영상 같은 경우 Ui ui ui. Gì vậy? Gì vậy? Vãi không? Runa đánh đèn. So Bữa Lana đánh trống. 했던 과정이고요. this is something that kind of showcases the Runa đánh special đàn. little something 네, R&D입니다. that R&D. we talked about. Still in R&D, right? Still in research and development. Arona but đánh I chúng just wanted to ta. show you kind of something that we didn't want to throw it away. Yeah, So these were some of the work in progress Okay, for volume the một. band to actually Một cái này ủa ra rồi mà. put in the game. 참네. Volume 1.3 They wanted mắc to 1. show it on the streaming because they had it worked a long time ago. 하겠습니다. 물론 지금까지 공개된 프롤로그와 Arona đánh thầy. 파트까지에 대한 얘기입니다. 자, 다음 화면 넘어가도록 And 하겠습니다. now
Nhìn bài ca chính xanh một vàng. Just up to everything that's been revealed. Vãi không? Chị Chi à. Oh, these are the illustrations to the prologue. Thấy hết rồi anh em ạ, thấy hết rồi. Tôi thấy mấy một số cái ở dưới rồi. Chị anh em ơi, che kiểu này người ta vẫn thấy được á. Ông nào coi TV chắc thấy hết mẹ. Che kiểu này thấy hết. Yeah. But that was over 100. Có cái gì vàng vàng. Shots of the illustrations and that was all the, of course, the rough drafts, and the final versions, of course, decrease. But he thinks probably if you sum up all the final versions, probably still around like 80 shots, 80 pieces that they had to illustrate. So it's a lot. 정말 힘드셨다고 들었는데. Cái gì vậy à? Mấy cái ảnh mấy cái ảnh trong cốt truyện mới á. Nhưng mà Chibi có hết rồi. Rồi, nếu mà em muốn coi lại thì có thể coi lại dịch lõ của anh Quân Trần volume 3, volume 1. Chapter 3 này, phần mấy, phần cuối rồi, phần 3, phần 2 có hết, phần 4, phần 5. Dịch full mẻ thôi. Just a little bit more sympathy for having to do mấy cái hình đó đó. Em thấy màu đỏ đỏ không? Blurred, but còn đỏ đỏ này. I feel like senseis are getting closer to their monitor right now, but just wanted to let everybody know just how much work goes in. Kia làm gì? Đang coi gì vậy à? Đang coi livestream kỷ niệm 3 năm của Global nha. Đây là livestream Blue. Thấy hết mà đúng không? Thấy mấy cái đoạn đó. Hello, Giang Nghĩ nha. And so he just wants to say, you look at the bottom. Thôi rút lại câu nói khi nãy. That's all my work. So just a little modest shout out. Yeah, I want to say a little more, but I personally will also not to spoil it because it's one of the newest not to chapters spoil out there. So make sure to go check it out if you haven't. Thật ra không còn Sbon người ta không biết. And they're wearing those swimsuits for a reason. Ra chậm 6 tháng thì thôi. Sbon luôn cho anh em nhìn cho nó đẹp. Chứ mình che kiểu đó nó hèn. And they just appreciate the swimming suit outfit though. Miệng to phết. Listen, I will say this is me speaking as Chobra, so Masterbeat anh em ơi. For trying to share as much without spoiling. Đây là cái anh em muốn xem đúng không? Because this is a tough line to Ui giời ơi. Cưng cái đi liền. Dead của hai em này. Ôi có dead nha. Có dead là có nhân vật nha. Cũng có thể. 50-50. Không biết khi nào ra không. Okay, so the way this this type of stuff comes together is that Và được tàu vãi cái write the overall scene, and then we give it to the battle team, and the battle team then tries to bring it to life. And they then design their own version of it and bring it back for final confirmation. And the initial reaction in the team was like, wait, what is this? Like, what? This wasn't what happened in the middle. Part of the discussion here. And then after a while they keep on. Đã có đít từ đời nào rồi tới đây chưa có. They watched it again, and then it actually turned out to be okay. Thôi chờ vô nên sỏn cúp thôi. Yeah, and as cúp được nhiều hay bấy nhiêu. Ra em nào bú em đó. He just didn't know what to think because a train drift was never in the imagination of things that they would have to. Không biết năm nay có collab không? Không em ơi. Không đâu. Một năm collab, cách một năm collab một lần. Anh nghĩ là vậy. Also the robot, I made it. I made the robot. Một năm collab một lần. Oh, the turret on the side. 항상 가 모델링을 먼저 제공을 해주시기 때문에 아주 저희가 감사드리고 있습니다. 제가 모델링에 살 조금 재미가 있습니다. 그냥 저희 쪽으로 오시죠.
Mới vào mà quay xe gì thế? Oh, 걸려 지금? Quay that's xe the à? recruiting. Hồi nãy có hai em Live demo. Hay Like, báo why lấy don't you come tàu to ấy. our team? Your model looks really Làm good. quá, Your drift idea xe. looks pretty cool. 같은 거를 이제 요청을 할 때 이미 But talking a 어느 bit 정도 more about 많은 the 탑을 technicalities, 맞췄기 때문에 you know, when 저희가 it 지금 comes 한 to 몇 requesting 년간치 like 한 6년 motions and things like that, 네. obviously it's 그래가지고 been a little 우리는 long 전부 다 time, and 출시 전부터 있었으니까. you know, so, all of us 그래가지고 on this 이제 stage, we've been 이 together for so 부분은 long, 좀더 like 그냥 6 귀엽고 years or so, 사랑스럽고 even 예쁘게 before the launch. So 만들어주세요라고만 요청을 드리는데 sometimes Làm we quá just ít say người like, nốt được cái hey, giờ this is, em you bắn get the laser idea. trong Dragon. Please just make it Misaka. pretty or cute or whatnot, 사실 and then they 작업자분은 actually make it so well. 열받게 만들어 And 열받게 만들고 싶다고 the animation team just wants to say that I just want you to know that it does make our Misaka. blood boil when you request things like that. Giờ Misaka có kho. But at the end of the day, that's how we get, you know, scenes like that. Yeah, and we certainly do want to talk a lot more about this, but because of time limits, let's move on to the next. 예, 제가 말씀드리겠습니다. Furious 세태분호 set. 제약 해제 결전이죠. 저 Nhìn 이거 cái món ăn 정말 bóng đêm của mình 시력이 안 kết 좋아서 hợp với ông cốt này tự nhiên thấy nó hợp. 제 차례이기 때문에 제가 먼저 말씀을 드리도록 하겠습니다. Tôi không lượm được ai cả. It's my turn to speak Wow, first, so I Fury will. Offset nhưng mà là đèn xanh nữa. 하고 싶으셨군요. Ở đâu cái này chắc là review boss thôi. Thiết kế của boss. Sorry for cutting in. Vậy. Okay, we'll see. 제약 해제 See what he 결정 has to 같은 say. 경우에는 그 기존의 전투와는 조금 다른 새로운 조합과 재미를 추구할 수 있는 전투가 어떤 것이 있을지를 So 고민을 하고 we were 그리고 wondering, 이제 how do we 스토리와 make 연출해서 something 이제 new 연계돼서 when it comes to 어떤 these 식으로 battles, 이제 and 그걸 how do 만들어줄 수 we 있을까? kind of bring 에 in 대한 새로운 a new 컨텐츠를 idea, 고민을 하다가 right, or 더 많은 kind of a 학생들과 new Không biết scenario giờ or cũng new ra cái gì ways nữa. to interact with the battle. 시작이 되었습니다. 그리고 거기에서 And 첫 so 번째로 then we 등장하게 focused on 된 the idea that Bây giờ we ngồi coi wanted xong rồi gặp to ông Kirara biết have cú kìa. students involved. 다음 사진 먼저 말을 해버려서 Yeah, those were the 아, initial Đạo em ideas Kirara that chứ. we Sao lại ông gathered first, and then that's how we started working em on this. Kirara? In the next picture, 예. Ở đây, bếp của Fury Offset. 3단계로 이루어지잖아요. So Tệ, designing nhìn this hài á. 다음 녀석 caused Cái đít không nhìn to hài. basically lose so Ủa. much eyesight because 일단은 you had to work 이 on so much of the 맵을 detail, it sounds 펼쳐보면 like. 이제 yeah, there are three 이렇게 different 됩니다. staging, 예, 저거 다 for 이 this. 제가 도트를 찍은 거거든요. and the patterns here on the wings, it was also all dotted by pixels. Yeah. So hand designed. Kira béo à. 제가 최적화에 또 미쳐 있기 에? 때문에 Oh, and he wanted to make sure that it was perfect and there were no Ký tự flaws. à? And so Ký tự của đại. those are all connected. The design is all connected as well. 그러니까 예, 좀 사이즈를 크게 했고 그리고 이제 Because it's just such an important boss, wanted to have some. Kiểu này vậy gọi là nếm thử nó có ngon hay không, ngồi không quan trọng á. So that's why it has to have Mình to có be được, optimized. mình có đi thi Master Chief đâu mà mình phải gọi là quan trọng cái That ngoại hình. was a bit unfortunate. Có ăn là được rồi, ăn ngon là bún. One of the original designers originally designed Quá trình tạo model khó the dữ. death Ừ. animation Kiểu to be chi tiết much của nó more fragmented into smaller tạo ra pieces, những cái chi basically tiết ở trong crumpled, gọi là kind of cái crumbling một animation, but con eventually boss hay là they một changed course, so they were a bit miffed to find nhân out vật nào đó. that the full length Mấy học wouldn't sinh. go out. Yeah, that's what I also imagined when I beat the level. I imagined it would crumble a little more, but it actually did. Ví dụ mấy cái ký tự này nè, chả hạn. What devs were thinking behind. 네, 요건 개발 과정에서 찍어둔 And 이미지입니다만 now this is from the dev build. 전지력 성장 침울을 위해서 그 여기서 얻을 수 있는 재료를 모두 다 때려 넣으세요. 전 무츠키와 새 무츠키에 올인을 해서 이제 1서브는 획득을 했고 한 서브는 곧 획득할 겁니다. 네, 이거는 이제 개발 중인 이미지라서. Tạo Fury Offset thì nó khó. So for the talent, Boss that engine you can have mà. the upgrade, the extra upgrade that we just got. If you get Boss này chỉ để lấy mấy cái nguyên liệu để up get lên that cho học title. sinh. So you can put that into your ID. 캐릭터에 대한 And I believe that said all 25, not just the Đã có specific like rồi à. one. Like từ 4 giờ So rồi. it'll take some time. Được 2 tiếng rưỡi rồi. 자, 그러면 이제 다음으로 넘어가도록. Được 2 tiếng rưỡi anh đi. And another. Dude. And it says Từ này từ gì vậy? all for For now. today, yes. Ca hơi dịch hộ tôi được không?
That's a lot. Yeah, it's a lot to say it's all for now, quite frankly. Obviously, tôi biết biết từ gì we only got to đây, từ jump tiếng hay in từ the ô middle ta. to help Không biết. summarize a couple of these parts, and Thế có học the sinh nào devs mới. definitely did go a little bit Anh off này tương script lai a bit GB à. since it was live. But just a reminder to our global senseis, Là global this mà. entire thing is going to be subtitled officially, so Làm gì có ai that mới will be đâu. uploaded separately. So you Có can catch tôi that. mới You à. don't have to watch through the VOD, but it will be if you just wait for a little bit after a couple of days, hopefully. Đợi Chủ nhật nha, It will be Nít ơi. subtitled, so Chủ any nhật of the cũng có. earlier portions that we didn't get to catch with you, you can check that out for details. And even the parts that we summarize, there's going to be even further things. Yeah, before they go. GB là bây giờ ông đang thấy cái từ bản rồi chứ không phải là thấy mấy ông này ngồi gọi là thiết kế nhân vật cái kiểu. And it's fulfilling from the 3-year development. GB bây giờ tôi chỉ có toàn thấy từ bản thôi. And it's time for the devs to say thank you Nách and trắng goodbye. They'll take turns. Nách ông chú vẫn là một cái gì Just a đó. little farewell message. Mà thề nách trong game bút lưu toàn nách trắng anh đi. It's Có been nách đen 5 nữa years nhưng and mà some months since I've hầu như joined nách trắng nhiều. the MX team. Ơi. It's been a long time, and Hết nói chuyện về dev rồi. students that I got to work Yeah. on. Lên nhạc là hết rồi đúng không? And this miracle only comes true thanks to all of our senseis. So thank you so much. I love all of our senseis around the world. Dịch được đúng từng And với. we will continue to be a team that grows and develops further. 다음에 주시죠. 네, 다음. Yes, and next. 방송이 처음이라 긴장도 많이 되고 It's my first time doing live, so I was very nervous. 블루 아카이브를 사랑해 주시는 선생님들 But 덕분에 because all of the senseis who love Blue Archive, I could get a lot more energy. I wish I could say hello again 감사합니다. for the development. Yes, 감사합니다. 감사합니다. And it was also my first time. GB khả năng cao là lễ hội trường. And so Còn không biết nó ra lễ hội trường không ai biết. Tới đó tính giờ nó mò chán quá, nó mò gì I'll chán make quá. sure that any of the concerns that our Khả năng senseis cao have hơn, that khả năng they cao cho lễ hội don't trường. happen. Tại vì background nhìn nó gọi là đúng là cái mùa này mà để tổ chức cái lễ hội trường luôn. Nhìn nó You quen don't quen. need to worry too much, and I also rồi. give love to all of our Rồi xem senseis. like đúng rồi An ơi. Tôi order hàng Aru à. Wow. Talk about scenario on the broadcast live. There's a lot more to be covered. 90% từ But 20% just with the scenario and the script, I can talk about an hour and a half. Rồi để chủ nhật đi, But I chủ left nhật a chúng lot ta sẽ coi because thử of the time limit, especially doing live. là ai rồi. And I wish with another opportunity, maybe we can talk deeper into the details. And senseis À, out vào there, vote à? keep Thôi on vote gì loving nữa? our students. Vote gì nữa mà They vote? will continue to work on Còn gì đâu đứa mà playful vote. And while we're waiting to hear from our last devs, for Cứ all of vote our thôi. senseis watching Kivoto's live, Kivoto's live isn't ending. It's the dev commentary that's ending. We do Giờ là have vote rồi, cút hết another rồi. part. This is part 2. Như đầu We've got a bữa banger. mày We've làm got vote a xong Part cút hết. 3. Yeah, so Still that's don't coming. leave. Yeah, so that's coming in a little bit. Rồi But tới for còn like now, luôn à, like chứ. Just Bên này cũng chưa again xong, to all tôi of our senseis. tôi We're xong only sao able được. to be up here thanks to all of our senseis who support and love the game. And so once again, big thanks. And last but not least, Để chờ tạm biệt mày dài. giving thanks to the dev team, Xong saying that it's cái này là chỉ là mới hết của bên dev it's all thôi. of their first live Còn bên kia broadcast, so còn sự they were kỳ all very nữa, nervous, còn but quà thanks nữa to, mà anh em. of course, the dev Chưa team nói that quà came mà. up here. But to our senseis, thank you so much for loving Blue Archive and supporting Blue Archive. And Kim Tiên all họ of xin là your chưa love and biết nữa. support really actually fuels us as the Nhiều. dev team Rất to nhiều. work even harder to work on Blue Archive, and that's our goal, to give back to our senseis and your support. So we hope that you'll be able to continue to encourage us as well. Thank you and goodbye. That's it for the dev commentary, and for all of our senseis, we're going to take a quick break. When we come back, it'll be part 3 of Kivoto's Live. Bắt truy nữa anh em ơi. Đợi. Xin anh em gọi là 2 phút tôi đi vệ sinh cái. Xe banner anh đi xấu rồi. Thì sơ.
Đây rồi. Này khúc rồi. Này bị mất hả? Tụi đã quay trở lại đây. Không chơi cái cha lên hình. Hỏi cho luôn. Cứ ghé thôi. Không chơi cái cha nữa. Ông like 2 tiếng rồi à? Ừ, like từ lúc 4 giờ. Gần 4 giờ like. Cái này là 4 giờ nó lên rồi. Đi mà xin quá lâu rồi, đi thế là nhanh rồi. Nhìn với nhau chia làm gì vậy? Ôi, chia nhé lịch sử đi. Cái gì tao đâu về với điếp này. Hello Dương Tâm nhá. Này Dương Tâm này mới on. Cái này là kỷ niệm mà anh em, là kỷ niệm bên này nó lâu. Chịu rồi, đây giải lao mà. Kỷ niệm 2 năm 2.5 đâu, cái này kỷ niệm 3 năm bên của bộ. Rồi bộ ra mắt được 3 năm. Đồ HP với điếc. Chuyện thường mà. Chiều 22 online tầm 5 giờ. Đúng rồi. Chiều 22 gacha Ngọc Ban. Tầm đó tôi gacha Ngọc Ban. Đập đồ khổ ác. Làm riết giờ đồ ngon cũng không dám đập còn 15 giờ đập đại chứ. Bây giờ tôi thấy gọi là đồ ngon. Đồ ngon bây giờ chỉ có cộng 15 thôi chứ. Bây giờ ra cộng 0 nhìn cái đồ ngon đến mấy thì cũng phế. Cộng 15 mà biết nghe mặt nho rồi. Rồi đích nhát sát luôn. Đó cái sách này bữa tôi hy sinh mà. Yếu nhận. Lọc tiếng ồn mà. Sắp làm ảnh viết Ngọc Ban và nhân túi hả? Ông nào cắt đoạn đó ra làm cái viết video short đi. Ra what the fuck. Ghép kiểu gọi là meme một xíu ấy. Kiểu đùng what the hell cái gì. What the fuck. Senseis, welcome back. We now continue with part 3 for the first time. Is it? Ôi, ông Roaco đó à, chết mẹ ơi. Part 3? I don't think so, right? I mean, technically we could just viên ơi. into like 10 parts as well if we wanted. Oh yeah. Chưa gì là một ông Roaco trừ một hội viên rồi. Of Kivoto stream. So yeah, we had a little bit of an intermission, and again, thank you for anyone who stuck around during the dev commentary. Glad we were able to jump in the middle. Trừ 20k nhưng weren't quite prepared since it was live, but we hope you enjoyed it. And for anyone who wants more details, or if you want to know more about the first portion, you can always catch the VOD that's going to be uploaded separately with subtitles. So we hope you look forward to that, because I mean, there's a reason that's one of the favorite segments for all of the senseis around the world. Yeah, you get to see behind scenes of what came down in the process of development of some Thái nha. scenes that's not in game. Đúng lúc luôn Thái ơi. Này đang ngồi coi livestream. They had the resources for that they made, so we got to see some of those. Qua phần 3. Unless we joined the archive team, we would never know if it exists or not, right? Yeah. Họ muốn 2 mét phở hay còn 7 hội viên. Maybe there's a recruitment, not just for the recruitment students. Maybe you can actually
apply Hai bát and phở. go into Hai bát phở. Steam yourself. Hey, you never know. You never know. Hội viên nhiều rồi, mình làm hai bát phở cho nó ăn. But that was Hội viên part có two. gọi là người khác Of course, we lo, look không forward sao. more to the future to hear Kiểu được from chiều hai the bát phở devs. cũng được. And part 3 Mấy hội viên right à? now, the green stage Young PD has returned. Tao toàn 7 hội Of viên course, hay that là hai bát usually means phở. that we're going to have some more things Trời to đi, share. ok. Now, earlier part 1, we focused on basically upcoming updates, right? Like new students, events, Rồi anh returning em xanh events. hết rồi. Part 2 is about Trời dev ơi, nhìn commentary. And now, xanh nguyên một maybe we dàn could rồi. call it a bit more of the practical parts. Practical events section. Nên đầu tư đá cho or- Ako hay hai em Some ban ngọt à? events we've Chắc chắn là got, Ako. special Ê, segment as ban ngọt well. nha. One Ako chịu một hội never viên been á. done before here for Kivoto's Live, so you can look forward to that. À da, bây giờ mình nên khuyên tư bản hay là mình nên khuyên thật lòng mới Oh đi. yeah, let's go ahead. Okay, well, we'll keep things Xì simple. Let's go bye. to the first piece of news that we have for you. If we can bring up the graphic, and we'll take a look at what we have upcoming. And we'll see, because we do have some Tại sao anh em với rewards, I tài ca believe, gì? coming up soon. Rewards. And when we talk about rewards, Mà I Ako think công nhận ngon the hả? best looking Không, reward không, không, is không that phủ nhận là lý do tại sao là với thầy ca. Tôi không phủ nhận được. No, not just the Right here? Bởi vì activity em quá report. ngon. No, that's. Oh yes. Ê ơi, Oh, yeah, you know what? I turned- Definitely Một better ca đá. than Cliff. Definitely better than myself. 1,000 pyroxene special on time pre-registration, and you still have time. You're not late. Even though we started streaming, you can Mà still ngày go 25 mới back to nhận it, được à? as the schedule says, until November 2nd. Yeah, Oh, so- that's no, distribution. the distribution No, schedule. but still, Yeah. you can still go into the site. I remember the Thầy ca dates, xin but nghe căn cước not của cháu. exactly. Yeah, You a still couple have 2 more more days. days. Yeah, a couple 2 or more 3 days. days. Dạ, anh em Three đổ more xô days. lấy căn You're cước. not late, but make Dù sure không you get nó the dù là không lý mịt pre-registration nhưng mà for your vẫn phải luôn. anniversary, and then these will be distributed, starting on October 25th. Thôi để 10 hội viên à. Ai da. And what's better than Sensei G-Clef? It's going to be the 1,000 pyro. Thôi mình đừng roll Ako, mình roll Yeah, mình so roll Ngọc Ban đi, that's tại vì just Ngọc Ban the lý first mịt part mà. I wanted to share with Ako you, but, chắc chắn lệch thôi anh em that's ạ. going to Bữa be, sau lệch nhá. the first piece of Hỏi news we luôn have đi. for you. I told Ê, you it was tụi gonna Ngọc be a little Ban bit Ngọc more Ban practical. không And quay then lại đâu. The next piece of news that we have for you. Oh, Ngọc Ban we have mạnh á. different rounds. Mà đừng Pedro's roll Kayusa, one-day roll class, Yoshimi á, that đừng one. roll Kayusa. Entry periods already open. Roll Yoshimi á, That's mạnh luôn. week 1. We had somewhat similar. I believe it was a picture of your cafe, and then post that up. That was Yeah, last yeah. year, right? So Mm, this time it's Ban Pedro's có one tệ day đó nhỉ? class, and 10 winners each per round, and 600 pyroxene. Okay, so 10 per round. Yoshimi right? á, đừng có roll it's gonna be Kayusa. Bây three giờ này, rounds. there's đầu a tư good tốt là chance, I Yoshimi. think. There's a Đấy. decent chance, and you can see how to participate there on the left side. You can use Yoshimi the là không bị Quora dính template to bên create nào. the whole artwork and then upload it. So this is the web Là mình event, sẽ được chọn right? vẹn So đúng it's không? going to be outside of the game, but to the 3-year Thêm số chấm anniversary đá đúng không? celebration one day Này là class như là section. Make sure even you're going web to à? the right section Để on even the web forums. chắc You chắn. don't want your hard work to be lost Ờ, into một- the web. It's, no, Chỉ it's, cờ it's lắc. not hard. If you Một go to ngày, the forum, lớp- on the lớp học một left, ngày there's a separate của section that you can put Bedoro your của stuff. Hifumi à? And Lớp học I một just ngày wanna Bedoro của say- Hifumi. Sensei G-Clef, Uh-huh. I know you mean it. It's not hard, but sometimes, I know, sometimes their senseis just need a nice reminder. So Cái lời make của sure mình. you go to the right part on the forums. Gì But vậy? again, the Tại sao lại announcement dí schedule dí is vậy on ta? your screen as well, so you know when to expect if you submitted it for round 1. It's the first week of November, et cetera, et cetera. It goes all the way into December, the late December, like almost Ra the week cô of thì không until còn the week lưu of viên. Christmas. So there's a bunch of time, and you don't have to be amazing with the artwork. Cộng 5. Yeah, you don't have never to know. be, you don't have to be a big. Có là được rồi, có là hút rồi. Worse than me, and I'm Không quan trọng đúng Oh, không? he's Có là hút pretty rồi. bad. stick figures. He's pretty bad. Yes, I'm probably at the lowest, the business Ooh. level. Chắc nào vào streaming And look at platform gì? this. We do have the announcement theo for từng streaming volume. platform releases for Oh, the OST. official OST. Oh OST. my god! And so we have volume OST. 1 through 4, and it's all going to be available on the 3 platforms at the Mới tắm bottom xong sao of your rồi? screen. So you Chứ can see có the gì 3 đâu, different đại. ones, YouTube Music, Spotify, and Apple Music. So your choice of platform. But this is coming Trước thêm in 2.6. the winter of Đang có 2024. cuộc chiến So nổ soon. ra, We don't một have bên an rắc exact date, ba. but soon. Con Official kêu nó OST, Bredexin and I'm so xanh sức happy. bền I đón still have tuổi, free còn một bên month đón of con Apple thì đón Music chân sức bền available. Bredexin xanh sức bền. I'm glad. I'm glad. I'm glad. Sao But ta? again, I mean, listen, yes. we always talk Nhưng mà about công nhận how, là you know, 2.6 thì so đáp many ba so ngon good. thật. So, Nhưng mà glad qua to see 2.6 that nó you là một got to câu chuyện enjoy them khác to anh your em. heart's content.
And before that, Qua those tracks 2.6 released, obviously thì there's the rhythm mini Bây game mà on the bây giờ way as nếu mà well. so You với can rap enjoy 3 that, với đó thì while you're 2.6 waiting thì for tôi it. nghĩ là But ngang nhau, that's có thể là the ngang nhau. main announcements that we have so Hoặc là far. có thể là rap But 3 right now, I believe we also have a couple videos to share with you. So let's take a look Thì and đó then we'll thì come back chinh with a chiến mọi special mùa. segment. Rap 3 thì được một mùa thôi. Gì nè đánh đàn, đánh đàn không? Ca slot mấy à? Ca tới slot 1 á. Slot 1 rồi Aco. Để bây giờ mình chia slot không? Dù ông nào muốn roll nó hay thì mình chia. Cho Tâm trước đi góc sâu à. Rồi, anh đang dư slot đúng không? Nó lỡ hơn cả đấu rồi, nhót rồi. Đấy là tiếng Hàn. Tiếng Hàn nghe không quen nhở. Nhiều tôi về tôi slot 1. Slot 1 rồi Aco nhá. Tại tôi chia làm hai bên cho nó dễ. Bên rồi Aco, bên rồi Ngọc Ban. Đấy. Sau đó tới đó mình quay coi thử là bên nào roll trước. Đó, được không? Hợp lý luôn á. Tới đó quay số, quay coi thử là bên nào sẽ roll trước. Lựa bên đó roll trước. Hết bên này thì tới bên kia cho nó khỏi giành. Mà đừng nghĩ sợ bắt Aco. Sợ bắt Aco thì nhớ. Ui. Vãi hồn Galaxy Store. Ui, collab Galaxy Store Ngọc Ban á. Dữ dằn vậy. Wow, nghe collab với Galaxy Store này nè. Galaxy Store Festival đây. Đấy, cả cướp. Sắp tới chúng ta sẽ có điện thoại Ngọc Ban. Bú luôn Vi ơi. And there you have it. Có chứ. I guess we could call it a special appearance from Hina. Yeah, Hina, we là Kazusa phiên bản limited Galaxy Store. Samsung gọi là Kazusa. I said it last time, you have to really put in some time to go through all the practice Okay, nhé, to get the final scene with Hina's final practice with the piano, and then that was it. Really cool. And not just that, we have a thành 10 hội viên. festival coming up. The Sound Archive Hôm nay không biết liệu có ra Festival cáo is không. coming up. So sometime in November, I believe. yeah, xem so như nào. looking forward to that. Biết nó Because I ra remember gọi là collab last year với at the second điện year thoại hay là cái gì. anniversary, we Tai had nghe. some performances and Chắc là tôi nghĩ whatnot. là có. Concert. Yeah, with the senseis. So it sounds like we've got another fun festival coming up in November. So that's something to look forward to. But just a little bit of a tease there. But G-Clef, Ê, nhưng mà được do you đó, not kiểu like ra the đều sensei? chưa. Why are you so far apart? I don't know. Why do we have the middle section? Yeah. Hime ra đều luôn á chứ. There isn't a ghost Đúng here. quá. We're gonna try to. Well, okay. No, All right. no, joking I'm not gonna do aside. that. Joking I'm not aside. gonna do Obviously, that. normally we do like each other. We try to stick closer to each other. But for all of our global senseis, we actually have a special guest joining us today. Can we have the guest? Kêu AV xong là đón với You tin know Jun what? Fugu. I don't think. I think it ruins it Tin if Jun we Fugu. try to Tin do Jun any còn sort of Fugu. introduction. So, to our special guest, we'd like to welcome you Chứ là trước bị vụ to roll. Kivotos Live, the third Đi lời giờ year đuối lắm. anniversary. Đi lời giờ Drum roll, nhóc luôn. please. Đi lời không nhóc. Hello. Wow. What an introduction. No, we wanted the surprise to be real. Well, Aruna phiên bản Shopee. since you're here, please say hello and introduce yourself to all of our global senseis. Hello, senseis. I am your Hello. CM community manager. Hello, and Aruna. MC. You may know me from my live streams where I cosplay as Arona and recently Plana. So if this is our first time meeting, I'm so happy to meet you.
Awesome, Oh awesome. yes, we have finally met RC. This I is know. incredible. It's so crazy to have RC here with us. I chắc know. không đâu nhỉ. The Korean time when I usually wake up is the time when we have the RC stream. So I never knew this was even possible technically. Chắc là không đâu. To have all of us on the same show. RC á. Thì RC chắc chắn là RC, cô đã RC, how are you doing để with the gọi là time zones? có mặt trong chương trình Oh rồi. yeah, that's right. It must be Tại vì cũng là đại diện gọi là your hours. BI cho Blue mà. Let's see. It is almost 5 a.m. for me right now. So Oh, my. I'm okay. We're going strong. This is an exciting moment. I wouldn't miss it for anything. Well, I think all of the global senseis for sure will have to appreciate this because obviously, again, first time we're doing this. But it's just such a joy to have you here, RC. And before we get started, obviously we're here for the third year anniversary for Kivoto's Live. So, do you have any words you want to say to our senseis for the third anniversary? Là bây giờ là Hina với cáo luôn hả? Of course. Well, first of all, I would like to Hina với congratulate cáo our à. senseis. Nhưng mà quan trọng là con Happy cáo third cơ. anniversary, Sensei. I'd like to extend all of my love and the warmth in my heart to our senseis that support Blue Archive, our wonderful students, and everything in between. I really can't wait to see how far we go Quân giúp together. Tuấn Isekai So không biết let's là look forward sao. to sharing À, more hồi nãy Tuấn incredible có Tâm ơi, milestones hồi nãy and Tuấn có nói á, celebrations. là khi mà tôi roll Tuấn 170 đô Oh, á, my thì heart's 30 đô been còn lại racing. Tuấn I've wanted to say ra that for so cái long. nháy thứ 200 là ra Nagisa rồi. Xong Tuấn đối Yeah, Tuki I mean, luôn. we took a look at some records Thế earlier. là for gọi là the 3 years so tôi far, mở and it đường just goes to show how much time I think all of kiến us tạo cho Tuấn have mà. spent together. Yep, and also we do watch your Tuấn stream bố in the rồi, morning Tuấn bố hay mà. oftentimes. And Tưởng là recently tắt you nhưng were mà bố also doing plana action. And many were saying planar Thầy viết từ ngày này C tới ngày as khác a cho viết luôn. meme-ish. And planar model in particular was a great hit during the past two streams over the social channels. Did you have any reactions or positive impressions from the senseis? Honestly, see. first of all, I'm extremely honored that you watch my live streams. I'm almost a little embarrassed about it. So please allow me to thank you for your support. As well as, Anh ấy of đang mà course, all of vâng our tức là senseis that số stay tuned in. tôi nói lúc đó mà When 30 it giấy comes tôi to nghĩ the là Tuấn feedback làm from được. our streams Và Tuấn đã and làm the được different anh kind em. of model we use, it's Đó tôi roll never 170 ceased tôi to kêu amaze me. Uầy, bây giờ Tuấn So, cố cày all đi. of the Nếu mà comments Tuấn across có our động lực social á, tôi media, nghĩ là Tuấn all of sẽ our lấy được community á. platform Công comments, nhận. I'm never Nãy not mới nhắn blown rồi. away by all of the Mới được. positivity. So there's always a million thank yous that I want to say every single day, and all of the love, just like the devs mentioned earlier, all of the love always motivates me to continue to want to work hard. So thank you to everybody in your support. Ok. When it comes to like the fan art that gets shown too, whenever it's Arona Chỉ là or người chỉ Plana, đường. my heart always feels like it's swelling up. Mở đường dẫn There's so many lối cỡ positive đó comments kiến that give tạo me a rồi. sense of confidence and pride. And so for that, I'm always going to be thankful to Quân our 26 tuổi senseis. vẫn cố không mà. Yeah, exactly. And I Ai know xì you bá, feel 26 very còn gì? appreciated from Còn all ấy the quá. feedbacks and all the senseis from the 26 chat. còn hơn 4 But tuổi anh. do have to talk Phải. about the live stream a little bit. I know you haven't been having the most Sao- amount of love. sao nghiệt dữ when này? that comes from the polls. Cứ làm mai cho tôi vậy. Tell me about how your Anh này polls kiến have tạo. been Anh này for kiến many tạo of gọi the là students in the game. mối tình này. Lately it's been rough. We started 2024 doing so Anh nói thôi well. hôm trước còn bảo and người ta then Isekai thì có mà một everything điều. dropped all of a sudden. Ủa So, thì nếu mà always khuyên say, Phật thì if my luck's bad, then thì sensei's luck nhân must vật be, kiểu đó thì right? nó And có that's what Isekai. matters most. Còn cái vấn đề Is that tôi true, mà Sensei còn cái vấn đề If role my thì nó luck khác. is also bad, then Role it thì must nó be you tôi nhắc taking kỹ all the mà. luck, Jobra, I'm right? going to stay silent. Còn cái No vấn đề tôi nhìn comment vô on ạc tôi nói this Isekai segment. nó còn chuyện khác. I think it's a good time for me to move on. Nó to không the có other giống Okay, nhau. someone's been getting lucky. Well, I think our global senseis, I think at Ôi, least some of them vậy. will appreciate that there's someone to sympathize with. But okay, Nói sao tôi why vừa we lòng have you trời. here, because it's not Nói. often that we get to speak with the RC. Vẫn chê luôn. We're sure that senseis who watch the streams regularly would know. I think maybe G-Clef you would know as well. But can you tell us a little bit about this mod sensei that appears every now and then? Oh, I'm so glad you asked. Anh này cứ tì nã viewer. So Mod Sensei is a little bit mysterious at times, right? Isn't he? So in short, there's no easy way to say it, but Mod Sensei is everything. He is the person that plans and directs each of my streams. Kisaki nằm He cương vị wonderfully vui nên designs không biết Arona and skip yểm Plana's luôn. Ở LTD ngoài. models that everybody Khó nhờ. loves on stream. Đó mà He gọi là goes so nhắn nhắn far đưa as tôi to roll là edit đẹp all ơi. of my highlights. He Khó giờ, lúc đó makes không my biết rồi. shorts on YouTube. Not to mention, Sensei is doing the most important Quân task Bill of lâu all lâu by mới có kiến moderating tạo. live chat when I'm streaming. Oh. I think
Làm Sorry, gì cơm not to rang cut phát you à? off. Ok, No, go Giác ahead, go nha. ahead. Chúc Giác ăn cơm ngon nha. This is a little bit sentimental, but most importantly, Mod Sensei is the individual that reached out to Mod me for this Sensei. opportunity to be Blue Archive's North American community manager and content creator a little bit over a year ago now. So I definitely wouldn't be here today if it weren't for Mod Sensei's generosity and his incredible work. Lâu nhỉ? Oh, Đợt này là yes. lâu phết. Oh, sorry to cut you off there. Continue. Chắc cũng tầm 3 tiếng. 3 Just tiếng one rưỡi. last note. I didn't know if he wanted to be blasted with the spotlight, so I'm pretty sure he likes it. I actually think so. I wasn't quite sure because I think I might be looking at Mod Sensei right now because I see a little, maybe a little bit of Hey, a Mod smile. Sensei, I something. actually met Đắt Mod vậy? Sensei last year. Ôi, Oh. bên One of the bên này festivals. I just recognized. Oh my bên này một gosh. bún Yes. bê rồi. I actually met Ui ôi, Mod You know Sensei. more bên about này the thì rõ quá. mystery than any of Bên ở dưới But là I một didn't bún know bê. until this moment, as Mày well đắt as mấy all cái of the miệng. senseis out there. Well, let us kind of, I guess, stand Adona as a vừa làm testament quá to gọi RC là that Mod Sensei Bezel. is mysterious but real to all of our global senseis. Còn He's a rồi. jack of all trades, does everything, and also the modeling, Sắp rồi, sắp rồi. changing all the uniforms into Nạp của Phi different, mà. Klana Nạp and Phi also, trước. Arona has been a treat, and how you always come back with the Anh cũng không ta-da! biết nên soạn nó sao đây. Hai anh đi nữa chắc tới That's always oxy. a signature coming down from RC. Thì tầm đi. Tới đó có nhảy DJ cho anh em mà. Awesome. Well, I'm glad RC you had a chance to kind of give the Nhảy DJ spotlight tí. back over to Mod Sensei a little bit as well. We love to hear that. Now, looking Nói chơi được forward lắm rồi. to some of the things that we've already shared here on Kivoto's Live for the 30th anniversary, Rồi, we chút were ít both thôi, kind chút of nhiều geeking thế. out about the web rhythm game Mm. that's coming out for this Mấy upcoming anh này muốn event. kêu muốn còn tham. I'm curious, are you excited about this? Are you nervous? Like, what's your feeling on rhythm games here? I am so excited. I was Đưa mày vô watching đây along rồi and I nha. couldn't help but, starting to feel a little bit nervous about it coming up and Mấy ông tôi đi ăn not cơm to mà. toot my Ok own khác horn, nha. but generally I'm pretty good at ngon miệng rhythm nha. game. So probably one of the main reasons why I love Blue Archive so much and the music. It reminds me a lot of, other rhythm games that I'm used to and that I love. And so I know that it's going to be great. Okay. Now, do we have any plans to share your skills with the upcoming rhythm game? Is that going to be the future stream? I will totally tune in for that early morning. Kinh I don't nghiệm want to live give anything stream away, mà. Okay. Kỹ but năng này. you might be able to see it on a future live stream. So please look forward to it. Kèo. Okay, all right. Well, I think everyone's going to be looking forward to that. Also, because you can see the high scores in that game, so Cứ kinh maybe nghiệm. a little bit of competition amongst the senseis. I will screenshot my high score somewhere out there, and we can compare that later on. Sợ. Okay. That's That'll be something fun. exciting as well. And did you actually watch Dongmin play on a normal level Nên and the hard level? bên Nhật And mua are you confident cái that gì you mà can được beat the tặng hard la hai level? đầu viên Because Abidot it á. seemed really Như mua hard cái as the difficulty. cái đĩa CD. It did seem really hard. Cái I gì? don't want to make Cái any đĩa gì promises, á mà được tặng but I cái do la want to 2D try có my cái code best. đó. I do think that I have a good Nhập vô shot là at mình getting có a la good 2D high mới. score. Ooh, Okay. that's some high standard. Ooh, all right. RC with the All bold right. words. Okay. All right. We'll look forward to that. In fact, I think there might be reason for us to maybe believe you in what you're saying right now, because Ví dụ you've nhá, mentioned bây giờ mình before that dùng you mô have a đồ degree Kazusa in để làm singing, so YouTuber thì already có kind of tính vi phạm musically bản quyền. attuned. Chắc có And không? we've also seen the shorts cover that really Nhưng mà kiểu really nếu mà touched a làm lot of the senseis' bình hearts. thường thì So ok. we figured Mà there vì might mục be đích kinh something doanh hay you'll là be kiểu gì presenting đó. that's related to IVA Live, since it's a Hơi khó band nhỉ? theme with the students joining a band and the After School Suites Club and their band outfits. Do you have anything you can maybe tell us Mà if you tốt do nhất have thì anything mình planned? cũng hạn chế. Well, Vì cái đó là phải đăng ký. I can't reveal Về mấy cái anything vấn đề VTuber nó cũng phức specifically tạp đó. yet, but Bye. it is something that Mod Sensei and I are working on, and we've been working really Từ hard bảy for một a couple cái of là 2D months. bà cụ. It will be released during my next Nhiều live quá. stream coming up soon. So please Mà look độc out for quyền that and mà. look forward to it. Chắc gì All right, we need our sensei người đã investigators có. in chat to try to guess what's I coming up. hear 'cause that this sounds notification exciting. on YouTube bell going online right Xong now rồi. to get the next streaming Lâu lắm. live immediately. Yeah, no, that sounds exciting. That sounds very, very exciting because we've already kind of known from chắc you that làm mà mua đồ thì you're tính quite chắc là musically tính là kinh attuned, and doanh. you're already speaking confidently about the rhythm game, and now we know that Mod Sensei is this mysterious all being that's Vậy more vì making mình phải all đăng this ký bản work. quyền So, nữa. okay, I'm a little curious. You've got my interest, that's Này for chắc sure. mấy ông mà hay làm về VTuber chắc biết.
Yeah, but actually for the and also got another question to Chỉ mình ask tự you. tạo ra một As một you cái have any nhân not vật on thì không specific nói đúng không? students though? Is there a specific Mình mượn academy hình ảnh nhân vật or khác do thì you have mới a có. specific pattern when you jump in and log into the accounts? Which one do you go into Bán hình first? Do ảnh you go riêng into của like a người ta. cafe first, or do you go just go fully Thì into mọi người the đăng other ký em section quyền and rồi go for đấy. the daily check-in Cái đấy nó first? mới Or khó. what's your like the daily routine when you Nếu mà ông log chịu đầu in? tư thì được chứ. This is a great question. So, I think when I normally start out, I will go straight into my cafe to check all of my students, make sure I give away presents, may or may Một not cái show some anime. favoritism when I'm picking Mua out cái and inviting students. Steam Deck á. But Mua cái Steam cafe Deck is xong always first, and có mod chính then dòng. straight to lessons afterwards too, just to kind of get that Cái through, Steam make Deck chắc sure I tầm have mấy that cũ. done for the day. And then, depending on how much energy I have, I'll probably try to Bấm cái gọi là work on my level a little xin chào bit mọi người, and hôm go nay through mình some sẽ gọi là missions. chơi game rất là But solo nha. that's the basic. If there's ever Trời any ơi. special content, I always try to Nhớ look mấy at bạn that quá. too. Okay. Okay, let's go down to the details though. When you go to your Mũ schedules, there are singles and doubles and triples. So which one do you go for the most? Do you just flip around, go for the maximum amount of Nhìn triples, Aruna get mà the tôi most muốn amount of go. students, or what are your favorite routine in there? Sometimes triples is the way to go, Trời, just trong because thì it's the tán most trai, efficient. nghe nó But I normally kiểu bị keep an eye out rít. for what our senseis are Giống recommending như khủng too. long hoa I anh đào. want to stay in the loop the best that I can, but normally Nhờ. triples. Okay. All right. So we've Vô it bạn nào sounds đó like tên là we've khủng long now hoa anh đào. gotten a little bit of a peer into RC's priorities here overall when it comes Okay. to logging into Blue Archive. You have any other questions you want to ask, Shikla? Oh, for now, I Này think có that's cáo about thì tuần it. sau 10 hội viên với thêm Okay. 20k. I Ôi, do ôi. want to ask when it comes to the After School Suites band members coming up here, Khủng long anh đào is thì there có any nói. one of those students, not necessarily because of the student, but maybe because of the role they have in the band that kind of speaks to you more, or are you going to try Nói to chung là say bây giờ that vẫn you lì love mắt the người. entire band equally? Chưa gọi là I knew you were going Đi to đến đâu ask nữa? me this. We have to. I think by nature, I want to say that our wonderful Kazusa with the vocals has to be my favorite, right? She's talented and không cáo thì she's 4 hội viên. I think you mentioned it earlier, but it's very rare to see a vocalist that Tầm also rồi plays trừ rồi bass. Ê. I think that's something Nhưng that mà really rồi. appeals to me. But there's Bảo so hiểm vẫn many tính à. great Ây da, students chết in the rồi. band. It's hard to pick one out. Đường ra. Sorry to put you on the spot, but I think that's Gì fair, ba. especially because of that Ê, aspect như nãy tôi thấy that có even một the một guys Iron talked about, Ako right? The nữa whole ngồi tâm mà. bassist usually not being the vocalist. Usually it's the guitar or something else. Yeah, usually it's just Nghe giọng như vocal mình or ý the con gái. guitars in the front, Tôi or just solo single-handedly. mấy đứa just nhỏ doing the nhỏ mà vocals giảng only. được nữa. That's usually the band, guitar, bass, drummer, and the vocalist. Không cần That's dùng voice mod usually luôn the casual band as we have in Như đây là game, cũng as we cũng will dùng soon voice have mod in một xíu. Yeah, soon in a couple of days. Chỉnh giọng một xíu Okay, anh all em. right. So seems like this, the next event coming up here, the next event story. It's going to be exciting, and you've already teased quite a bit. We didn't want to push you too hard, RC, but looks like there's a lot to look forward to when it comes to RC's content as well. So we hope that all of our senseis watching, you're looking forward to that. Make sure you turn your notifications on and whatnot to catch all the surprises that RC and Mod Sensei has planned as well. Any last final questions? You don't get this chance every day, Seiji Clef. It's tough. Live show mặt mình mặc bình đẹp không show. Làm cái VTuber làm gì? Okay. Oh, Cho right. những người gọi We do là have to follow certain boundaries. không muốn show mặt thôi. And also, I know you can't reveal it all the way, but do you have any other addresses? Dino 11 that cũ. might be Có đợt cái coming Dino up có for vụ Aurora scam or gọi là Quana? từ thiện Because mà you've đúng không? Not every stream, but almost every other stream. Gọi we là have some quá different, scam. costumes revealing in the stream. So I'm excited for that too. Kêu lên gọi là trung tâm gọi là ủng hộ cái It gì. feels like there's Cái always kiểu something xong new, isn't it? không thấy ông Mod nào. Sensei plans out so many different True. outfits for me to wear. I don't know if we've already released the preview for our next live Trên stream. 500k sub like không but tới 200 mắt. I know that there are some senseis out there that have eagle eyes and wait for book those sub previews rồi. to guess. Chứ 200 sub mà. I guess that's a better question for the Ở đâu mod 200 mắt sensei mà then. like được có 500k sub. But he can't answer. Maybe he can give us an or 500k sub mà or like a được có 200 mắt. triangle. I think we're getting a triangle. We're not getting much from Mod Sensei. Đó là tụi Very, tôi rồi. very mysterious being. But listen, I Kênh think tôi we gọi can là that. người xem cao nhất của tôi là 250 mấy rồi. Then I think
that's all of the kind of big 250 questions người. we had for you here for the 3rd year Chắc là được anh đi anniversary. đúng không But, ta? is there anything xem that anh đi. maybe you want to ask, whether it's us or the global senseis watching or Phúc anything tới like thế that, không RC? ai. Thôi chịu. Well, I do want to ask our wonderful MCs, have you been surprised by anything on the live stream yet? Have we been surprised by anything? Yeah, like has there been anything that stood out to you Vừa that's là really đang bảo vệ toàn được amazing mốt that cái you're Adona looking thì là forward người to, tập or trung đi anything xem that's mua caught về. you by surprise? Anh này bả thế. Ooh. I was Ủa, mình surprised bảo vệ, by mình bảo vệ, the gọi là mini cái nốt game, ấy. the mini game in game and also the web game together. I Anh thought này it hy was sinh just một bên one, này. but it turns out there's Khó vậy? web in game and also the web game, chịu. rhythm game happening at the same time or Kiểu week từ after. thiện lõ luôn. So I think that's a lot of gaming for us to do That's extra. true. Yeah, Ai rồi ai that's cô true. tôi I sẽ think đi vào for số đi. me, in all honesty, the more khó nói vậy. we kind of hear from Rồi tôi the sẽ đi ăn devs à. as Ok, well bye during bye all Tâm of these nhá. Kivotos live broadcasts, it's all the behind Các the bạn scenes. I xong think rồi I'm rảnh with thì a vô lot lại of the coi senses webcam. when it comes to Biết mấy my webcam favorite xong part chưa? being the dev commentary, right? Because like even today's earlier we heard about Hên quá mình you chơi had to do like GB. modular animations for the kimono to make sure the textures are all good and it looks Không pretty. má And một tuần của that, Adona you know, lũng. what we're imagining as senseis Đúng cái about lỗ the ở đâu thì tôi students không and how biết they rồi. look is carried on throughout, whether it's the Khó nói. battles, you know, the other stories and whatnot. So Xong mẹ vô that hỏi. always Con ơi, amazes me on mày- just how much cái work gỗ này is lũng being một put lỗ in hả to con? make sure that Làm the gì world lũng of lỗ? Blue Mẹ Archive thấy bữa is con mới đặt coming xong bây giờ alive lũng mẹ lỗ. together here for Kivotos. Oh yeah, RC. Có cần bị mày lại không? Còn kìa thốn cần bị ơi. Cái lỗ đó để chỗ đó là hợp lý mà mẹ. Có gì đâu mà phải gọi là may làm gì. I saw the preview for it. Hỏi may mẹ. The excitement already is in RC's Nancy's voice. full, yes, she's got the full energy. And are you going to be? Tầm đó Oh, thì okay, okay. nói điếu No gì more vậy? spoilers. Yeah, no more. No more Chịu. spoilers. Let's I not just push wanna, it. I just wanna watch the live stream already. Well, chắc này không that's có my cái goal. rule I think rồi, that's sử going to be dụng the cái thế best giới. way to put it. Có, tí tôi đôn một I think we nè. speak for a lot of our global senseis RC that we're all looking forward to Chắc your còn xong streams rồi. as well. But before we wrap up, do you have any final messages you have for our senseis all around the world? For all of our senseis, and of course to you too, Chobra and G-Clef, thank you for loving and supporting Blue Archive. I hope you enjoy the rest of today's broadcast, and I'm excited to watch it alongside with you. Once again, happy anniversary, Blue Archive. Awesome. Thank Awesome. you so much. Thank you so much for joining us from across you the so world. much. RC. Thank you. That was Cái like này nói nhiều. Shiroko. Not saying you're the terror Shiroko, but that was like Shiroko coming from the other side into our Cái thế side mà of cũng là cơ Shiroko. mà. So we joined all together in one live stream. Thank you so much, RC, for joining our stream. Thank you for having me. Triple All N. right, we'll see you. We'll see you on RC's stream tháng next chip của em đúng time. không? Thank you so In much. chat. Nhưng mà tháng đó tôi tập All tập right. nhanh lắm. Well, hope all of our global Ê ơi, quà senseis chúng ta enjoyed nhá. that segment. Mẹ Never lại thought we'd cam have the chia chance rồi to đi speak mà. directly Đây. with CMRC, but Một I ca get hai to get đá. a little bit of the behind the scenes about Mod thẳng qua thư luôn. Sensei and whatnot. Bắn But of ngoài course, chiu. we can't, let you know Bắn about cái this. chú. But as always, Hai there ca tư is à, going tham to thế. be the 3-year Rồi ca hai được anniversary rồi. Kivotos Sắp tới còn Live quà nữa mà. Quà rewards. một thêm mấy ca một ca đá gì nữa That's mà. something. You're It's frozen. pyroxene time. You're frozen. Pyroxene. This is not the same rồi, that we bố have rồi. seen when they covered my face with an image. That's Tôi that was mua tí tán 1,000 à, and this ui. is extra 1,200 on top Yeah. of that. So you Chị mua have luôn to mua make tỉa tháng sure là that được you're rồi. listening and watching all the way to the end to understand What? all of these because we've thrown a lot of đi information nào. at our senseis today. But this is for the Kivotos live broadcast. So you're here with us right now. This is going out to you. But on top of that, there's the pre-registration reward from earlier to celebrate the 3rd anniversary. And then, of course, there's the web event. And then, of course, all the upcoming updates as well. So Yeah, there's a lot. there's Ba a lỗ lot. luôn à. Yeah, I saw some Chơi cái tầm ba lỗ reports, not just the yellow, Phải, also cứ- the pink. Cái Yeah, lỗ, which cái lỗ I cuối đúc feel ở đâu ấy? about 3 lines of level 90. Đúc cái lỗ cuối ở đâu vậy? More than that? Oh, that's only the striker. Ủa, bình thường mình hai lỗ For the thôi. specials, Gì mà I ba think lỗ? about 4.5 Khổ lines quá. of level 90. And also lỗ 85, cuối. 85, and 65, 65, and 60. I think Cái lỗ we're cuối about thêm to mặn hit lắm anh em ơi. some Cái lỗ cuối chắc maybe chắn là an mặn increase rồi. of maximum level soon enough. Chắc Soon là cái enough. thể We loại haven't ấy rồi. mentioned anything about the increase of Thể maximum loại G. level on this stream, so maybe it'll be the upcoming one. Yeah, it's always crazy how greedy we can get as senseis because I feel like today Ba lỗ Yoha mới có vấn PD đề. explained a lot. No, but I'm with you. No, he shared so much with us.
And yet we're all wondering, like, okay, what else is there though? Like, what else is Luôn on đang the nghĩ được ba lỗ. timeline here? Especially Mẹ. as of course one of our Cái senseis had ông- asked cái ông about gì? directly earlier during the Tea Party Q&A. You know, some Chị people, thấy chị tốn 30k. some people Ui, have mất a 6k. little bit of, Ui. fortune telling 24k skills, and chứ. people are wondering, okay, well, Mất 6 when ngàn is rồi. the timeline gonna be caught up? And of course, that's something that they're looking to try to make work in the future as Yeah, well. with the Pyroxene's new reports, not saying that I have a lot of level maxed out. We still have to pull and look for the extra recruitment. biết lỗ just, cuối ở đâu just rồi. in 4 days with Chết tôi biết with là cái some lỗ band cuối members rồi. and also lots of new students coming in as we go through the weeks. So I think it's a great time to not just save off. Đúng không? Cái lỗ cuối ở đó đúng không? But use up all the reports, and I think it's also actually commissions. Chắc là cái lỗ times two cuối ở right đó now. rồi. So it's great to get the extra reports stacked up, get it ready because it takes a lot of reports to get at max levels. And if you are low, like me on credits, having less than a million credits right now, maybe you can go for that commission right now. We go around the Chịu với anh schedule, này. go for the normal, hard. Phải gọi là làm phép ẩn dụ thôi. Yeah, Không được bóp lịch. I saw the pain, and you have to ask, how much did it pain you earlier to see the dev build, the screenshots from the dev build? I think everyone felt it because not just the Pyroxene. I think Đừng nhờ trong beta chơi bị bót. Yeah. Mẹ giờ Phi cũng thử rồi đúng All không? the materials, I have all the materials and Phi the thử mới biết skills chứ. and all that, but I'm low on credits, and so I can't. Phi level up Phi the gọi là mẫu cho anh em rồi skills. nhá. Even though it's max levels, I just don't have the skills maxed out. Ấy It's always da. something, right? And Bắt then the được. final skill Anh này đã costs từng so thử rồi. much, so much credits. Hello, buồn lai lâu I vậy. keep on Ừ. running out. Lai It's a lâu vậy. costly investment, but is it Bút worth này it? ngồi xàm điên. Yes, For all the students, time. yeah, That's there you go. that's what forces me Còn gì to mới wake mà up muốn xàm early, dữ. get the daily login. Có Also, the nói afternoon hả? login as well to get extra energy. There you go. Man. There you go. Gotta get everything you can. So again, there were Anh a này nói ton câu of này, anh này rewards tự that bóp we rồi. covered here today for Kivoto's Live. We hope that you I'm sure you've tracked it all along. If you missed it, you can always go back and watch the VOD Câu này là to make mình sure that you're mình đi một catching sai. on and figuring out exactly what's out there for you. And then, but Kênh này we bắt đầu talked xuất about it hiện quỷ earlier. rồi. I mean, the Rồi rewards lâu are lâu great, mình but nói there's chuyện so talk show vui much vui in the mà. pipeline in the next like month and a half. Phải lúc nào cũng Until có the gọi first week of content. December that I don't know how we're all gonna fare Ngày here. về There's đã so làm. much content, and if you have not watched all the story yet, there's a lot of Có gì reruns. hết. Maybe that's the time Không that có you gì đâu, enjoy the vì rerun. For the rerun, you mấy also thầy have đây to xàm. go through all the rerun and use the energy for Không có gì it. hết á. So maybe you can, if you have some spare time at the later parts of Nít maybe nôi. December. I think we had the roadmap until the first week of December, right? Yes. So after that, I don't know exactly Kênh what chat will nhờ be thành happening, số but chiến sĩ maybe we'll have vậy. some extra time to hit the story. Along with that, we also have the mini story and tons of new content coming along. So make sure to grab some time, and Phi less cần bạn sleep chị is always 34 better for tuổi your rồi. Muốn heart. sồi. Để coi Phi phải ứng như thế nào. That's not professional advice, just Mà so từ we're tuổi very rồi. clear. Gắt quết đấy. I won't be responsible for your health, but usually it is. For Thôi your thì Blue cũng là tôi Archive chưa student, chưa and trải as sự a đời. sensei, you should always take care and watch the students a little more. You can get some less sleep. Come on. Yeah. Well, From no. a person who has been getting a lot less sleep recently, yes. Yes, exactly. Yeah, I think you might Hai need thầy more quân sleep, rồi. Oh, yes, but me too. of course, Hai obviously, Đức Kỳ I nhá. mean, you know, it's you. Tự you nói là can hai make thầy it. quân. You can figure it out, and again, there. I mean, we have so many Okay. new students. Hello, Đức Right? Kỳ And nhá. again, if you missed it, or maybe you joined Blue Archive late, there's a lot of the reruns as well. So. Yeah, our live stream. Ui ôi, có it's hai bé always kiếm 2 tuổi đang important chờ to à. check Ui it out giời ơi. again. And also, we Có still have nói the hai 3 bé year luôn mà. anniversary pre-registration page, web page. Đã dữ vậy. Forum, Anh or này we also have the link anh này on điệp our điệp YouTube. dai mày hút gái Or dữ. if you Google it, it's the first thing that Có pops cả hai up. bé Click kiếm on hơn it, 2 there's tuổi a rồi. pre-registration. All the events. Hai tay that we 4 hộp just sữa talked nè. about, the Trời pickups, ơi. the roadmap, you can just click on it, and soon enough, it Vua. will also some of the buttons it just says coming up, coming soon. Thầy chỉ gặp But có it non will thôi, be có khôi updated chi. later on for you to enjoy. I think the rhythm game is also in the middle. I believe it was in the middle, and that will also be Tôi updated đã when sắp it's già đầu available. rồi. I don't think it's available right now. I think it will be available Yeah. soon in a couple of days. Okay. Because I tried it out and it wasn't available. Có vụ just gì now. à? I wonder if Chỉ là it's tâm sự maybe tâm just sự because đời it's on thôi the web, đại. so I trying think when the band comes in. Oh, is it with the update? They I mentioned- Chỉ actually gọi là should tâm be sự fine. earlier. tâm that sự should đời. be the mentioned- timing. Yeah, they mentioned that we should be able to play it after the broadcast, but they didn't specify exactly Đúng rồi, when. một So tay mỗi again, tay just gọi là stay tuned for that. ôm như but này.
Yeah, I Mình mean, ôm vậy nè, so ngoái, much coming up. ngồi xong So ôm many, dắt chân lên. updates, whether it's reruns or things like that. There's also Vua. scenes for the web rhythm game. So it's Oh. also available on the Ngồi website. And dắt you guys tay. can check it out. Okay. Day 1, 2, Trời 3, ơi. 4. The day 4, you get extra pyroxene. Oh, they for it. snuck that out on us So- earlier. They didn't, Yonga didn't tell Vua us chúa. that there was a prize on the line here. Mhm. Oh, maybe- that's Thế a là big cũng có một mà chia prize. tay. Maybe that's a spoiler, but Cái gì it's on the ba? webpage. Oh, it's on the already. webpage. I Yeah. already I checked mean- that out 4 days ago. So, and yeah, so Hay lots of là Trần pyroxene, Duy lots Hưng of của Giải extra Phân. goodies that you can grab from. As long as you daily check in all the time, I think you are not Tôi really bao going to rồi. miss out too many. As long as you did the Bả vậy. for the pre-registration, you do have to go to the webpage. That's the thing that you have to be. At least doing it outside of the Mình actual. bắt đầu đi I theo think hướng that's điều the trị only à. one. And the rhythm game, yeah, that's Yeah. the two. Bình Yeah, thường so mà there's some things you need to do on the web, some things obviously. Most of the things in the game is in-game minigame Cũng as không- well. cũng không phải là And theo also, hướng we đó. kind of skimmed over it earlier, but there was the like Sound Archive Festival coming up soon, so that's something to just Chị mới o thấy keep đồ your chị eyes á. and ears peeled. But if it's, if last year's Rồi, anything được to go rồi. by, last year we had the Chúng ta sẽ second chuyển qua year chủ đề khác. anniversary, but that was like with the festival. So this year I Trừ think gì maybe đó. a little separate, but Yeah, on the 2.5, I also Hai went thầy down bốp to sự. Quebec and got to have Oh, the, yeah. the concert quyền and thôi, also cứ làm the mai shop. thôi. I guess it was called the festival. I don't Tôi sống recall không exactly 30 what the Yeah, name was. yeah. Kyoto's Cái bánh Festival rồi 2.5 bỏ year rồi. anniversary. been. I think that was it. And it was basically DJ, some concert, jazz also, some the Chứ Kyoto's ở vừa band bên khó. also right there. Rồi, Yeah, for stop, that one, stop yeah. chủ đề này A nhé. lot of Stop merchandise biết and some events on site. I was there. I was covering Ừ, it. đấy. Also vlogged it. Pretty cool. Okay. It was pretty cool. All right. And I don't actually know for 100% if the festival happening in November will be available for the Gái gú. promos, but usually Thôi để they biết nói chủ đề usually gì. at least Tốt, one tốt, tốt. day. Không biết là tốt rồi. Many if it's many days. Không biết là tốt rồi Especially chưa? if there are Cần phải biết đâu. performances and such. Yes, they do. So hopefully that's something, but it says Mình không it's cần a phải biết Sound đâu. Archive Festival. So I Yeah, for the imagine sound archive, you don't there's need us. music. Yeah, I assume there's music. For Yeah. music, you don't need us. Senseis, we're losing our jobs. We're gonna get Mình kidnapped biết có gì again. lắm. but there will be content. Yeah, my name's G Clef, and I'm not talented musically enough to be in there. That maybe I should pick up my instruments again and try to get into a band. Let me guess. Violin? Hold on, that's not fair. That's not fair. But I did play violin. Oh, yes. But quite seriously, but that's not fair. But I've also played like 6 other instruments. Oh, So 6 other instruments? I've played the violin. I've played every string instrument except the harp. Hai So I ông ngồi played xàm the đấy giờ violin, luôn. viola, bass, Nó không biết cello. chuyện gì Oh, mà that's ngồi a xàm orchestra, nữa. yeah. Vãi. Yeah, and then I've played the tuba. I played the tuba. Just tuba? Yep. And Guys, then the electric 12 ông này bass. xàm quá. I've Can you played do a the little bit vocals? of electric. Xì vãi. The vocals too. I Okay. do vocals too. I can also. Put this guy on stage. Mình tới đoạn kết đâu What's hai he anh? doing here? Oh. Ngồi mình xàm Really, that's mày a lot còn of 1.700 người nè. Just for 1.700 người ngồi có hai ông này xàm á. Remember, to fill in the slot. Khó lắm. You can be the band. by I yourself. could be Trời ơi là Close trời. myself to be Chopper the band. Yeah. The Cho band. The Cho band. But yeah, so jokes aside, Nghe mấy there ông was coi that festival hai ông coming này up as well. xàm. So I just wanted to touch upon that Xì because we ba kind luôn rồi. glossed over it. Đúng là khó. I already have that date marked on the calendar. I will Okay. be there regardless of what happens, unless there's a like No matter what it is. Mother Skip Nature à? attack on. Thôi cứ ngồi on nghe the nhá. exact place, Tôi sẽ vô mua then, player. no sensei should be there, but unless that happens, I will be Là there mạc for không sure. nghĩ ra đẹp anh em. Awesome. À, hôm I nay mean, mua this xàm was nhiều this quá. was it was a very, very fat Kivoto's live broadcast so far today. Yeah, it was. We had a whole lot of things to cover, and lots of roadmaps and everything so on. What was the thing that caught your eye the most today? From today? Xàm phết. Oh. Everything, gonna be but the- something specific because it's in game, and I do okay. like the students. Oh, okay. I do Okay. like I was students. scared that you were gonna say the pyroxenes. That comes first. Yo. No, I was actually very. It was interesting. What's the most interesting part? Xì ba. Rồi like cái chờ mấy ảnh vui. Không rặt mayonnaise tay à. Bả cước. Rồi nha. Hiện thui vậy.
Dắt cha trên nền nhạc stream lo phải chiêu phải cướp cái gì đấy. VL giao hưởng à. Chùa Quả gì mà da cứng xin thưa rằng quả trứng ăn vào thì nó làm sao không sao ăn vào người sẽ thêm cao. Quả gì mặc bao nhiêu áo xin thưa rằng quả pháo bác lấy con Nichigo chơi đi nhìn xinh quá. không dài nhưng mà À điếc hai tai. có chat nữa. Quả gì mà lăn lông lốc xin thưa Chắc bữa thấy thì xinh mà ta. sao mà quả bóng lại lăn do chân bao người cùng đã Từ từ ok. Đừng có mẹ rồi đi cho vả bài nhạc gì nữa à. Phải giao hưởng gọi là tuổi thơ anh em ạ. xin thưa rằng quả đất to bằng quả mít mà không to hơn to bằng đỉnh núi Thái Sơn. Xì bé gọi dắt gửi gì. Wow ngon nhờ. Bún luôn emo. Ôn lại tuổi thơ nhá anh em. Cháu lên ba cháu đi mong giáo, cô thương cháu vì cháu không khóc nhẹ. Nghe buồn ngủ quá. Để mẹ trồng cây trái, cha vào nhà máy ông bà vui cấy cày la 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 la. Rồi yên tâm. Đợt im nào thì mình gọi là ra im nào thì mình đổ bài thôi gì. Nhịp mùa vời vậy. Cô thương cháu vì cháu không khóc nhẹ, không khóc nhẹ để mẹ trồng cây trái, cháu nhà máy ông bà vui cấy cày. VL nó còn giật chập nữa. Vô anh em ơi. Vô. Liệu là hôm nay sẽ là ai đây? Mai còn like không anh nè? Không mai anh không like nhé. Mốt mai anh có việc rồi. Thì thường thứ bảy tôi sẽ không like anh em ơi. Trừ khi có mấy đặc biệt hơn. Bảy thứ bảy giờ nghỉ ngơi. Bài hay thật. Nói bài thì nghe vui vui quá. Là ai đề xuất rồi? Ê, Quỳnh ký rồi. Vui quá Quỳnh ký rồi anh em ơi. Và cái trà ham kia ngồi xàm quá mà. Ngồi xàm với lại IC xong bây giờ hai ông ngồi xàm với nhau. Cái cước. Giờ bài này nhót anh em ơi. Bài tệ quá. Cái gì đây? Vãi 300 kg anh em. 300 kg một lúc rồi. Ba trăm kg. Chị gia đình đầu tiên. Bạn này không phải ta rồi, bạn này nhốt. Bài kẹt gì mà kỳ cục. Này từ GV làm quá bài này.
Bạn này mai ra tím anh em ạ. Liệu hôm nay không có ai sẽ bị NTR. Cứ bình tĩnh. Nếu là tím anh em ơi. 70 roll không ra một tím. Tốt. Thì hôm nay không có ai sẽ bị NTR. Không ra. Anh em xếp bài như cơ cơ. Ui giời ơi. Điều chúng ta có kỷ lục mới. Hết vé rồi. Ơi mày ra rồi. Nghĩ không mê tâm. Sao mà mê tâm được. Nhót đùa vậy chứ. Ui giời ơi. Không đổ. Nhót luôn. Trong người 2 bài rồi nhưng mà không ra. Trời ơi má. Nhót rồi anh em ơi. Chỉ có thể là cút. 120 không một tiếng. Bài có ra thế vậy. Được. Thì có lớn được đâu. Ra tím đâu mà đâu lớn. Tím thì không. Vừa mới ra đi mà mẹ. Thì đây sẽ là mấy tím. Ra rồi. Wow, tím rồi. Cũng bù được một xíu. Tí nữa mà nổi tím gì thì bù được. Rồi xong đi. Hoài luôn á. Mới nãy coi xong bây giờ lại dính rồi. Nãy mới coi gọi là giới thiệu design học sinh. Mika được. Bạn có thích lễ hội không? Ui giời. Ui giời. Hay. Mới vô 2 người cộng 2 rồi anh em ơi. Khó cho homie à. Chỗ nào đi đầu tiên à? Đây. Mà chỗ này đi thứ 2 rồi. Hết chỗ đầu tiên rồi. Vì chỗ thứ 2 là homie á. Quá đã. Confirm luôn mà. Khó nói. Ê, đổi bài chứ. Homie nhá. Homie chọn bài. Tôi nghĩ bài này muốn quá. Chú phải con. Homie chọn cái bài hợp lý. Ủa gì quay lại 2 cháu rồi. Tuyệt vời không? Nãy giờ gọi là sau 130 nháy không nổ tím. Ta đã bắt được 2 người à. Này cay quá không chọn bài luôn rồi. Khó nói rồi. Rồi. Cộng 2 á. Tiếp. Trời trẻ may mắn. Tiếp anh đi ơi. Đây không cho bài. Nổi tiếp à, biết ngay mà. Chết rồi. Điều đây sẽ là ai? Nhạc sở. Tôi đang quay ngại. Ok.
Rời xa. Cộng 3. Vợ. Cứ rời xa thôi. CD. Bài gì đây? CD không mo hả? Super Star. Cứ vẫn là CD à. Quá ngon. Còn 3. Super Star. Nghe tôi roll toàn ra là Super Star đi mà. Chắc mốt này ACD nhờ tôi roll không chừng. Cứ roll phát là nổ. Ô, lại nổ này. Biết ngay mà, cái thế gọi là nổ hũ anh em. Không, nãy giờ không ra, nó dồn vô pha này hết. Ai có nói. Cộng bố à, Candy à. Quá liệt. Nữ sinh hát có rồi. Quá cực. Bộ cái thế nổ liên tục luôn anh em ơi. Anh em đang chết chơi chết mòn. Cộng 4 nha, cộng 4 nha. Anh em chắc đang đi học rồi. Tiếp nha. Đừng nổ nữa chứ. Địt mà nổ tiếp. Mới nhắc là tưởng nổ nữa chứ. Nổ tiếp anh em ơi. Millennium. Mẹ cái xe lăng anh em ơi. Xe lăng thần tốc. Thầy mày ma vậy. Chữ 4 tím. Aniret tôi chơi à. Sâu 130 nhé thì chúng ta có Aniret à. Đừng nổ nữa chứ. Nổ hộ. Nổ hộ một cái. Ai vậy à? Của Phi nha. Không còn căn cước. Chắc là không có căn cước kia đâu. Đã cáo là 4. Có ai bị TR chưa? 4 người rồi. Đúng 4 người luôn chứ. Không lên luôn. Nãy làm pha bùng nổ gọi là liên tục 4 người. Ê, đây rồi. Chắc là không có giác đâu, chưa có giác đâu. Ý giác lo á. Đây. Đây rồi. Ơ kìa, ra ông can rồi. Cái gì ra kia ra, hồi để coi. Để xem. Để xem. Ui, nổ nhiều nhờ. Bắt đầu vô hả? Vãi. Tôi lấy ra Ichika. Này. Unity. Ở kìa, là Millennium. Ai đây? Cộng 100 rồi. Có ai không ơi? Lại là nữa rồi. Lại là anh này rồi. Chạy đâu trời. Lại là cái anh này. Ra mì xanh nữa. Ai không liệu có ở đây để đổi nhạc không? Tôi chưa thấy có ai không ở đây. Ai có ý không? Nãy có rồi. Đi rồi. Đi vô hãy tiếp. Nổ tiếp á. Nổ cho nó nhiều ấy. À đi xem chung kết rồi đúng không? Anh này đi xem chung kết mẹ trông gọi là cái thế NTR ấy. Còn lại cay lắm đây này. Vị trí ca. Cứ chiêu thôi anh em ơi. Hello tại quân của anh em à. Ok. Hello Rino nhá. Được 5 người rồi Rino ơi. Quá nhanh luôn, tốc độ luôn.
Meta mới à? Đây nổi tiếng anh em ơi, bài này meta mới nha. Bài này gọi là gì? Ra phát nào dính phát đó rồi. Chết mày ơi, hên quá anh em ơi. Ra tú sinh à. Hên quá. Đừng ra cái em kia chứ. Đấy. Xém. Hên quá. Tí thì mũ. Còn lâu mới trúng kia ra. Gãy thôi. Không phải với Ichika. Giờ mình đang ngồi là chụp chích lỏ mà, không ghế để tự ra. Nó khác. Đây rồi, nổ anh em ơi. Nổ đầu à. Red Winter. Nodoka. cũng nhiều phết á, nhưng mà ăn này ít đá. Ê, lại nổ nè. Rớt anh đi rồi. Bài này meta chắc anh em ơi. Nữa. Red Winter. Đủ lắm thế. Khó nói. Một đứa bẹp. Đủ quá anh đi thua này. Ui. Rồi. Nổ ít thôi, nổ nhiều anh em ngợp. Ngợp nãy giờ mấy pha rồi. Chị vợ lại nổ anh em ơi. Nổ nhiều thế, cứ 10-20 nhé nổ lần á. Mà đó là mới à. Xuống level Red Winter hoài vậy. Cứ Red Winter thôi. 3 em Red Winter cùng lúc luôn rồi. Nữa bị đúng không? Ui, đã. Cuối cùng. Sao liền đi xuống nước nóng à? Rồi. Nổ nữa mới lạ. Đấy. Bắt đầu chín xanh một vàng rồi. Người ta gọi là có thờ thôi. Người ta nhiều quá anh em ngợp lắm. Hợp lý. Một thì gáy tay rung. Mà không nổi gì hết. Được rồi. Bây giờ chỉ xanh thôi đúng không? Tôi không thấy tại sợ anh đi không dí được. Cứ thế chấp à. Ấy. Không ra nè, tốt. Hết rồi, hết beta rồi. Anh này chưa ghé đã ra. Ôi, hai mò mồi có thể là tím không? Đây là có cà phê thấy chill. Quá chill luôn. Rồi được rồi, nhà meta rồi. Nãy giờ nổi nhiều. Nó chưa mấy mà cuối nó nổi nhiều. Một cc liquid gì nè.
Tôi nghe nhạc opera, nãy có nhạc rồi. Đây rồi. Đổ nhiều lên. Một Ồ, mi bị rồi. Lại với Winter vãi. Ra luôn em này á, vãi cả chuyện. Cái Winter nhiều vãi. Đúng mặt free rồi. Đúng cái phi luôn ấy chứ. Này không tính nha anh em, này không tính này. Không tính thì mình roll tiếp đúng không? Gì ba. Tuần này trường Nga nhiều vãi đá. 4 em trường Nga đi tiếp mà. Bên đi ông có pin ở đâu? Này đã bị đâu. tiếp ăn 15 20k, chắc tầm 20k 15k nữa. Cho mấy nháy à. Hết rồi, mới là hết rồi. Gì mới vô làm gỏi thì năm anh em rồi. Trời ơi. Hết rồi. Thôi ra thêm em nữa cho nó đủ xấu, cho nó đẹp. Ra xấu nhưng mà lại đẹp à. Ôi dồi ôi. Bỏ thêm 3 cháu là vui. Bỏ thêm không? Đó là mẹ nào đó là thỏ anh em. Hãng chưa chị. Này ông anh nhắn à. Đúng rồi, này ông anh chơi. Khó nói. Chắc nốt bạn này tôi nghĩ anh đi. Chủ nhật chúng ta sẽ gọi là ship like. Này chiêu được 5 anh em rồi. 30 nháy, tí ra làm thêm trăm đá nữa. Xin mặt nữa nghĩ à. Thôi mặt thôi, đây là mặt thôi. Chủ nhật này like sớm là tờ xong xem like thôi. Nữa like sớm là tờ đứng. Nói chưa khó. Đặt nữa bù hôm qua gãy rồi. Trời ơi, này like sớm bù rồi gì nữa. Còn bù hôm qua gãy. Đây sớm là được rồi. Mấy anh em mình cứ đồ review mặt rồi. Được rồi. Đây là điểm. Em phát này. Em phát chi này. Chắc tầm 450 430. Chung là tầm cỡ 450. Không ra đi mà. Nhót Việc là chén vải. Chúng ta có bao giờ vui đâu anh em. Chúng ta chỉ gọi là đau khổ thôi. Thôi nghỉ anh em ơi. Này vui rồi. Nghỉ hôm nay được homie ok rồi. Lại về chạy có gì còn lâu họ mới like mà. Nhưng mà nói chung là nhiều người thích coi, nhiều người không thích coi. Thôi chắc bye anh em. Hẹn gặp anh em vào chiều chủ nhật nhá, chiều chủ nhật 5 giờ nhá. 5 giờ tôi sẽ like, có là sớm hơn 5 giờ kiếm vậy đó. Thì nếu mà
về sớm thì like sớm. Rồi, bye bye anh em nha, chúc anh em có một ngày buổi tối vui vẻ nha, bye bye. Gặp lại anh em vào chủ nhật.